Bạn đang nghe chuyện trên kênh Bảy Linh Review. Nếu thấy hay hãy cho mình xin một like và một subscribe nhé. Lâm Vãn Tinh nằm mơ cũng không thể ngờ được, cô chị họ Lâm Phinh Đình lại chính là kẻ muốn lấy mạng mình. Cô ôm chặt bụng đau điếng vì cú đá bằng giày cao gót, cơ thể cuộn tròn lại, trừng mắt nhìn Lâm Phinh Đình. Trong ánh mắt cô ngập tràn sự phẫn nộ và nỗi kinh hoàng không thể tin nổi. Tại sao chị lại làm thế với em? Họ từng là chị em rất thân thiết, thế nhưng năm đó cô bị kẻ vô lại hủy hoại danh tiết. Vị hôn phu Tống Hướng Tiền không thèm nghe bất cứ lời giải thích nào, giận dữ đòi chia tay đã đành. Đáng nói hơn, Lâm Phinh Đình lại tiếp quản Tống Hướng Tiền một cách trơn tru, không hề có kẽ hở dù không xảy ra tranh cãi, nhưng từ đó về sau, hai người họ đã thành người dưng. 40 năm trôi qua như chớp mắt, giờ đây cô chỉ là một nhân viên sắp xếp hàng hóa ở siêu thị nhỏ, nghèo khó, mặt mũi đã hằn lên dấu vết tuổi già. Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền đã sớm là cặp vợ chồng giàu có đứng thứ hai tại Hải Thành. Theo lẽ thường, Lâm Phinh Đình nên khinh thường đến mức không thèm liếc nhìn cô một cái, vậy tại sao lại đột ngột muốn giết cô, hơn nữa còn tự mình động thủ? Lâm Phinh Đình, người khoác lên mình đồ hiệu xa hoa, gương mặt vẫn tinh xảo, dù đã ngoài 60 nhưng nhìn chỉ như 30. Đôi mắt cáo dài hẹp của ả nheo lại, giọng điệu đầy vẻ châm biếm và khinh miệt. Đương nhiên là vì mày bây giờ hoàn toàn không còn giá trị lợi dụng với tao nữa rồi. Vẫn chưa hiểu à? Ha ha thôi, nể tình mày sắp chết, tao sẽ cho mày làm một con ma hiểu chuyện vậy. Lâm Vãn Tinh, tao và Hướng Tiền đã qua lại với nhau từ năm 16 tuổi rồi. Năm đó, sở dĩ Hướng Tiền đính hôn với mày, chẳng qua là bố tao muốn dùng cách này để lừa mày về nông thôn rồi tìm cơ hội thủ tiêu mày một cách thần không biết quỷ không hay. Bố tao muốn mày chết là vì ông ấy đã sớm biết, nhà mày, hay nói chính xác hơn là căn nhà hồi môn của mẹ mày có một tầng hầm, bên trong cất giấu một lượng lớn vàng bạc châu báu. Nhà mày rõ ràng giàu có như vậy, lại không chịu bố thí dù chỉ một chút giúp đỡ nhà tao. Bố tao nói, đã vô tình vô nghĩa thì đừng trách chúng tao ra tay tàn độc. Cho nên, mẹ mày bệnh chết, bố mày bị máy nghiền cán chết, anh cả mày bị vu khống hiếp dâm, vào tù rồi bị đánh chết, anh hai mày bị đẩy xuống vách đá, tất cả đều là do bố tao sắp đặt hết đấy. Còn mày, sở dĩ không chết vào lúc đó. Giữa lúc Lâm Vãn Tinh trợn mắt nhìn đến mức khóe mắt như muốn nứt ra, Lâm Phinh Đình đột ngột dừng lại, nhìn cô chằm chằm một lúc lâu. Sau đó, ả đưa tay vuốt ve khuôn mặt xinh đẹp không một nếp nhăn của mình, đắc ý nói, mày có biết tại sao tao và Hướng Tiền lại trông trẻ hơn người khác nhiều không? Đó là vì cái vòng tay phỉ thúy mẹ mày để lại thực chất là một không gian giới tử có linh tuyền. Năm đó tức là năm 1976, sau khi chúng tao cùng xuống nông thôn, tao và Hướng Tiền tình cờ phát hiện ra, thế là ha ha. Không gian này thật sự quá tuyệt vời, không chỉ có thể trồng trọt, tích trữ đồ đạc, mà linh tuyền bên trong còn có công dụng phi thường, vừa làm đẹp vừa chữa bệnh. Tao thật sự hài lòng vô cùng, điều đáng tiếc duy nhất là không gian cần máu của mày mới có thể nâng cấp, nên tao đành phải giữ mày lại trên đời để chướng mắt tao. À, đúng rồi, gã chồng hiện tại của mày là Lý Thịnh Niên, thực ra là tao cố ý sắp xếp cho mày đấy, ha ha. Mày đúng là đồ ngốc, không những không nhìn thấu âm mưu của bọn tao, mà còn cam tâm tình nguyện, không hề oán hận mà hiến máu cho hắn. À không, thực chất là hiến máu cho không gian của tao, còn toàn tâm toàn ý hầu hạ hắn, ha ha, đúng là ngu xuẩn hết chỗ nói. Máu của mày còn có ích, tao mới miễn cưỡng để mày sống. Ai ngờ năm ngoái mày lại mắc bệnh bạch cầu, máu hỏng của mày không thể giúp không gian nâng cấp được nữa, cho nên mày có thể đi chết rồi. Ồ, đừng dùng ánh mắt oán độc đó chừng tao, dù có chừng lòi cả mắt ra cũng vô dụng thôi. Tiện thể, tao sẽ nói cho mày thêm một bí mật nữa, thực ra, người cứu mày năm đó không phải là Hướng Tiền, mà là Thẩm Việt, ha ha. Thẩm Việt cứu mày xong, đưa mày đang hôn mê đến cửa nhà, vừa hay gặp tao, liền giao mày cho tao. Thế là tao thừa nước đục thả câu, nói người cứu mày là Hướng Tiền. Ha ha, Lâm Vãn Tinh, mày có phải sắp tức chết rồi không? Tức chết là đúng rồi. Lâm Phinh Đình nói xong, mặt đầy vẻ dữ tợn nhìn Lâm Vãn Tinh, nhưng chợt nhận ra, cô đã tắt thở từ lúc nào không hay. Cái này thật sự bị tức chết rồi sao? Lâm Phinh Đình trong lòng dâng lên một trận mừng thầm. Đúng lúc này, Tống Hướng Tiền đột nhiên xuất hiện ở cầu thang, kinh hoàng hét lên với ả, Kinh Đình, không gian đâu mất rồi, em mau xem cái của em đi. Lâm Phinh Đình vội vàng dùng ý thức kiểm tra không gian, lập tức sợ đến tái mét mặt mày. A, của em cũng không thấy nữa. A, tại sao lại như vậy? Tại sao a? Năm 1976, tại nhà họ Tống. Vãn Tinh, dù sao con cũng sắp cùng Hướng Tiền nhà bác xuống nông thôn rồi, nhà con để trống cũng là để trống, cho bác mượn ở tạm một thời gian được không? Ôi chao, Vãn Tinh à, bác biết yêu cầu này hơi đột ngột, nhưng con xem, nhà bác đông người mà nhà lại nhỏ, chen chúc nhau thật sự khó chịu. Bác đảm bảo, đợi con hoặc một trong hai anh con về, nhà bác sẽ lập tức dọn đi, tuyệt đối không làm lỡ việc của các con. Sao mình lại gặp ác mộng nữa rồi? Lâm Vãn Tinh mơ màng mở mắt, kinh ngạc nhận ra mình đang đứng một cách dè dặt trong căn nhà cũ của nhà họ Tống. Trong phòng khách nhỏ ánh sáng lờ mờ, tường loang lổ,
Mẹ Tống thời trung niên đang cười nịnh nọt với cô, trông có vẻ rất đáng thương. Trước đây, cô từng rất thương cảm bộ dạng này của mẹ Tống. Bây giờ, dù là trong mơ, cô cũng chỉ muốn tát bay người đàn bà lang tâm cầu phế lòng lang dạ sói này. Lâm Vãn Tinh vừa nảy ra ý nghĩ đó, đột nhiên bị người ta từ phía sau dùng sức đẩy mạnh một cái. Tiếp theo, trong nhà vang lên giọng nói chói tai, cay nghiệt của Tống Á Lan, em gái Tống Hướng Tiền. Lâm Vãn Tinh, sao mày không nói gì, không muốn cho mượn nhà à, mày không muốn gả cho anh năm tao nữa sao, mày có quên là anh ấy đã cứu mạng mày, hơn nữa vì mày mà đến bây giờ tay phải vẫn không dùng được không? Lâm Vãn Tinh không hề phòng bị, ngã nhào xuống đất, đầu gối vào lòng bàn tay cô đau điếng, nước mắt như lũ vỡ bờ tuôn trào, nhanh chóng làm ướt đẫm khuôn mặt kiều diễm như hoa hồng của cô. Thế nhưng, không chỉ có bi thương, mà còn có niềm vui sướng tột độ trong mơ, cảm giác đau đớn không tồn tại, nếu có, người ta sẽ tỉnh ngay lập tức. Cô bây giờ vẫn còn ở đây, và cảnh tượng trước mắt rõ ràng đến mức này, điều này chứng tỏ cô đã trọng sinh. Trọng sinh có nghĩa là cô có thể báo thù hơn nữa, tuy đã hơi muộn, bố mẹ đều đã bị hại chết nhưng hai anh trai vẫn còn sống. Lâm Vãn Tinh âm thầm siết chặt nắm đấm, cố gắng kìm nén sự hận thù đang cuộn trào, chậm rãi bò dậy, cô mắt đẫm lệ, nhìn Tống Á Lan, cười khổ một cách đáng thương, không phải Á Lan, tôi chỉ lo bà nội tôi không đồng ý, nhưng cô nói đúng, không gì sánh bằng ơn cứu mạng của anh cô đối với tôi. Vì vậy, tôi quyết định, bây giờ sẽ đi thuyết phục bà nội tôi. Chỉ là Á Lan, cô có thể trả lại cái vòng tay của mẹ tôi cho tôi trước được không? Bà nội tôi vừa nãy cứ vì chuyện này mà trách mắng tôi mãi. 3 ngày trước, Tống Á Lan vô tình thấy chiếc vòng này, khóc lóc đòi mượn đeo vài ngày, hứa sẽ trả lại trước khi xuống nông thôn. Thế nhưng, kiếp trước, chính tối nay, ả đã lừa cô rằng không cẩn thận làm vỡ nó. Lúc đó, cô tuy đau lòng, nhưng vì ơn cứu mạng của Tống Hướng Tiền nên không truy cứu, mãi đến trước khi chết mới biết, tất cả đều là lời nói dối. Bây giờ trở về, đừng nói là cô biết chiếc vòng tay này có bí mật lớn, dù không biết, cô cũng sẽ không để tiện nghi cho lũ sói mắt trắng kẻ vong ơn bội nghĩa này nữa. Cái vòng đã đến tay rồi, làm sao có thể trả lại? Tống Á Lan há miệng định mắng. Lâm Vãn Tinh đột nhiên tăng tốc độ nói, tôi chỉ mang về cho bà nội tôi xem thôi, lát nữa vẫn giao lại cho cô giữ. Tôi làm vậy là để tránh bà ấy lấy chuyện này làm cớ, nói đồ vật cho mượn dễ đòi lại khó, rồi không cho tôi mượn nhà cho các người. Kiếp trước, khi mẹ Tống mở lời mượn nhà, Lâm Vãn Tinh cũng đã rất khó xử. Mặc dù anh cả nhập ngũ, anh hai xuống nông thôn, nhà bác cả không thiếu chỗ ở, sau khi cô đi, căn nhà hoặc là để trống, hoặc là cho thuê, quả thật có thể cho nhà họ Tống mượn ở tạm. Nhưng mượn nhà là chuyện lớn, cô không dám tự ý quyết định, định gọi điện hỏi ý kiến anh cả, rồi thương lượng với bà nội và bác cả. Nhưng Tống Á Lan vẫn chê cô trả lời chậm và cũng đẩy cô một cái y hệt như lúc này. Cô của lúc đó, tuy cảm thấy tủi thân, nhưng vì ơn cứu mạng của Tống Hướng Tiền, đã cắn răng đồng ý ngay tại chỗ. Sau đó cô gọi điện cho anh cả. Anh nghe tin cô vì chăm sóc Tống Hướng Tiền bị thương mà lại chủ động đăng ký xuống nông thôn thì vô cùng tức giận, trách cô không nên bốc đồng như vậy. Tuy nhiên, anh không trách mắng cô về chuyện nhà cửa, chỉ dặn dò cô nhất định phải tự chăm sóc tốt bản thân, xuống nông thôn phải đa lưu tâm nhãn cẩn thận, đề phòng nhiều hơn. Ngược lại, bác cả Lâm Kiến Thành lại vì chuyện này mà nổi trận lôi đình, mắng cô không biết xấu hổ, bị đàn ông mê hoặc đến mức hồ đồ. Ông ta còn nói, lo lắng sau này cô cứ thế mà đổ tiền cho nhà họ Tống, yêu cầu cô giữ lại một ít tiền phòng thân, số còn lại tất cả đều giao cho ông ta giữ. Bố cô lúc còn sống có mối quan hệ khá tốt với Lâm Kiến Thành, cô luôn tin tưởng ông ta, coi ông ta như người thân ruột thịt. Cô thấy quả thật không thích hợp mang quá nhiều tiền xuống nông thôn. Hơn nữa Lâm Kiến Thành còn thế thốt, lại còn viết giấy cam kết trách nhiệm bảo quản trước mặt cô. Thế là cô gái ngốc nghếch này đã cảm ơn đội ơn mà giao toàn bộ 3.000 tệ tiền tuất của bố và 5.000 tệ tiền tiết kiệm ban đầu của gia đình cho ông ta. Lúc đó, cô còn tự cho mình là khôn ngoan khi lén giữ lại hơn 1.000 tệ để phòng khi cô, Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình xuống nông thôn có việc cần dùng mà tự đắc ra mặt. Bây giờ nhìn lại, thật là ngu xuẩn hết chỗ nói. Nghĩ đến đủ chuyện đã xảy ra trong hai kiếp, trong mắt Lâm Vãn Tinh là sự hận ý cuồn cuộn không thể kìm nén. Không muốn bị nhà họ Tống phát hiện, cô cố ý cúi đầu, trông vẫn hiền lành, dễ bắt nạt như mọi khi. Tống Á Lan vốn coi thường tính cách quá ngây thơ, thật thà của Lâm Vãn Tinh, càng không chịu buông tha. Cô ta cau mày trợn mắt, khí thế hung hăng, không được anh tao cứu mày ơn huệ lớn như vậy. Hơn nữa mày bây giờ là đối tượng của anh tao, bà nội mày căn bản không có lý do gì để trách mày như thế, mày không tin thì cứ về nói trước đi, lỡ mà không được, cả nhà tao sẽ đi giúp mày nói. Tống Á Lan nói xong định chuồn, nhưng không thành công, bởi vì những người khác trong nhà họ Tống quan tâm đến căn nhà hơn, mọi người cùng nhau chặn cô ta lại. Em út mau trả vòng tay cho Vãn Tinh trước đi, không thì chuyện nhà cửa sẽ đặc biệt phiền phức. Đúng đấy, Vãn Tinh chỉ mang đi làm màu diễn kịch thôi, đâu phải sau này không cho em nữa.
Em út em không thể vô lý như vậy. Đúng như lời mẹ Tống nói, nhà họ Tống quả thật đông người. Tống Hướng Tiền có 6 anh chị em, 4 người anh trai trên đều đã cưới vợ sinh con, và từng người đều là những kẻ xấu xa lòng dạ đen tối. Đây là lý do Lâm Vãn Tinh bây giờ không dám cứng đối cứng. Cô biết rõ, chỉ cần cô có một chút dấu hiệu lật mặt, họ sẽ không ngần ngại dùng thủ đoạn đê tiện bẩn thỉu để hủy hoại danh tiếng của cô, ép cô phải khuất phục. Vợ của Tống Nhị Ca và Tống Tam Ca hiện tại đều là do dùng cách này mà có được. Khó mà chống lại sự giận dữ của mọi người. Tống Á Lan đầy vẻ không cam lòng trả lại chiếc vòng tay xanh biếc bóng loáng cho Lâm Vãn Tinh, còn không quên dặn dò cô, mày tuyệt đối không được làm hỏng đấy, nếu không mày sẽ biết tay. Được, đây là kỷ vật mẹ tôi để lại, sao tôi lại không yêu quý chứ? Lâm Vãn Tinh cẩn thận đeo vòng tay vào cổ tay trái, cười rạng rỡ đảm bảo với Tống Á Lan, rồi ba chân bốn cẳng chạy ra ngoài. Chạy một mạch về đến nhà mình, đóng chặt cửa lớn, cô thở phào nhẹ nhõm một hơi dài. Trong lòng cô rất muốn khóc một trận thật đã, nhưng khi thực sự bình tĩnh lại, cô phát hiện mình không có tâm trạng đó, cũng không có thời gian. 6 giờ sáng mai, cô phải lên chuyến xe lửa xanh xuống nông thôn rồi. Chuyện đã đăng ký, không thể thay đổi, hơn nữa cô cũng không muốn thay đổi, vì điều này tạm thời có lợi cho cô. Không, bây giờ điều quan trọng nhất là xem chiếc vòng tay trên cổ tay có thật sự có không gian không. Cô theo trí nhớ tìm một cây kim thêu, châm đèn dầu hỏa nướng nóng đầu kim, cắn răng, đâm mạnh vào ngón trỏ tay trái. 10 ngón tay liền với tim không phải nói chơi, nhưng chỉ đau có một chút. Sau khi cơn đau giảm bớt, cô bóp mạnh chỗ kim đâm để nặn máu. Thành công rồi, cô lập tức bôi giọt máu đỏ tươi đó lên chiếc vòng tay. Máu vừa chạm vào vòng tay, cô cảm thấy trời đất quay cuồng. Mở mắt ra lần nữa, cô kinh ngạc phát hiện mình lại đang đứng ở tầng 1 của trung tâm thương mại Hỷ Lạc Tuyền mà kiếp trước Lâm Phinh Đình đắc ý nhất. Chuyện này là sao? Trung tâm thương mại Hỷ Lạc Tuyền có đến 20 tầng, nghe nói 4 tầng trên bán quần áo, 2 tầng bán giày túi, còn có rạp chiếu phim, khu trò chơi điện tử, lẩu vân vân, cái gì cũng có. Lâm Vãn Tinh kiếp trước chỉ đến tầng 1 ở đây. Cô biết tầng 1 ở đây có 5 khu, vàng bạc châu báu, mỹ phẩm, thức ăn nhanh, thuốc men, thư viện nhỏ. Nhưng lúc đó cô chỉ đi cùng đồng nghiệp, không mua sắm, không phải là hoàn toàn không mua nổi, mà là không muốn dính dáng đến Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền. Nhưng bây giờ nếu đây là quà tặng kèm khi trọng sinh, cô thật sự quá thích rồi. Nghĩ đến những cuốn tiểu thuyết đã từng nghe kiếp trước, cô tâm niệm vừa động, thầm niệm một tiếng ra ngoài, quả nhiên chớp mắt đã trở về căn nhà cũ của mình. Lại thầm niệm vào không gian, cô lại đến tầng 1 của trung tâm thương mại Hỷ Lạc Tuyền, thầm niệm linh tuyền không gian, cô liền đứng trước một cái giếng cổ đang bốc hơi nước trắng xóa. Xung quanh giếng cổ, ngoài trung tâm thương mại Hỷ Lạc Tuyền, còn có núi, có nước, có ruộng đồng. Lâm Vãn Tinh nhìn cảnh tượng khiến người ta tâm khoáng thần di, tinh thần sảng khoái này, không khỏi nở nụ cười. Nhưng nụ cười của cô nhanh chóng cứng lại, hóa ra cô chỉ có thể hoạt động ở bên cạnh giếng cổ và tầng 1 của trung tâm thương mại, tất cả những thứ khác đều bị màn chắn trong suốt ngăn cách. Không chỉ vậy, toàn bộ tầng 1 của trung tâm thương mại chỉ có một quầy bán đồ ăn sáng, bán bánh bao, màn thầu, sữa đậu nành và sữa bò là có thể tự do sử dụng, những thứ khác cũng đều bị màn chắn trong suốt chặn lại. Đây chính là điều Lâm Phinh Đình đã nói, cần nâng cấp sao? Máu của mình có thể nâng cấp nhưng phải dùng thế nào đây? Không, nếu cần dùng máu của cô để nâng cấp, vậy cô thà không nâng cấp, cô không muốn mắc bệnh bạch cầu nữa. Lâm Vãn Tinh vừa ăn chiếc bánh bao nhân thịt lớn lấy từ quầy đồ ăn sáng trong không gian ra, vừa thử cất đồ vật bên ngoài vào không gian. Cuối cùng cô phát hiện, khoảng đất trống ở tầng 1 không gian không chỉ có thể tùy ý cất giữ vật phẩm, mà còn những thứ trong phạm vi 10 mét xung quanh cô, không cần dùng tay chạm vào, chỉ cần ý niệm là có thể tự do cất lấy. Thế này đã đủ dùng rồi, không gian không cần nâng cấp nữa. Lâm Vãn Tinh đã có quyết định trong lòng. Cô lật từ ngăn kéo bí mật của hộp trang điểm màu đỏ sẫm mẹ để lại ra một chiếc chìa khóa, mắt ngấn lệ chạy đến phòng sau, đi về phía lối vào tầng hầm. Khi Lâm Vãn Tinh còn rất nhỏ, mẹ cô đã tránh mặt những người khác, dặn dò cô lặp đi lặp lại một chuyện: "Nữ nhi, mẹ nói cho con một bí mật, trước khi con chưa đủ 18 tuổi tuyệt đối không được nói cho người khác biết nhé, đó là nhà mình có một tầng hầm, chìa khóa tầng hầm ở đây." Mỗi lần nói xong, mẹ đều mở ngăn kéo bí mật của bàn trang điểm, cho cô xem chiếc chìa khóa đó, còn bắt cô thề, trước 18 tuổi tuyệt đối không nói cho bất kỳ ai, sau 18 tuổi tự mình đi tầng hầm xem qua rồi, mới nói cho hai anh trai. Cô rất nghe lời, bí mật này vẫn luôn không nói cho người khác. Cô xuống nông thôn khi chưa đủ 18 tuổi, 3 năm sau trở về, giữ lời hứa tìm kiếm trong nhà, phát hiện nhà quả thật có tầng hầm, nhưng bên trong trống trơn, không có gì cả. Lúc đó anh hai đã rơi xuống vách đá tử vong, anh cả đã vào tù, cô chỉ có thể nói chuyện này cho anh cả lúc đi thăm nuôi. Vẫn nhớ, lúc đó anh cả nghe cô nói chuyện này, sắc mặt lập tức thay đổi. Đáng tiếc cô không chỉ lúc đó không nghĩ kỹ, mà không lâu sau nghe tin anh cả không may qua đời vì đánh nhau trong tù, cô cũng không hề nghĩ nhiều. Bây giờ, cô nghi ngờ,
Lúc đó anh cả hẳn là đã nghi ngờ Lâm Kiến Thành, cho nên mới mất mạng nghĩ đến những điều này. Cô thật sự hận sự ngu xuẩn của mình trước đây, càng hận sự độc ác của Lâm Kiến Thành, nhưng đã được ông trời cho cơ hội trở về, cô nhất định phải bắt ông ta trả giá. Lâm Vãn Tinh dùng sức lau khô nước mắt, nhẹ nhàng đẩy cửa tầng hầm ra. Cửa vừa mở, ánh đèn pin chiếu vào, hơn 20 chiếc hộp lớn được đặt tùy ý đập thẳng vào mắt cô. Trong đó có 2 chiếc hộp không có nắp, bên trong là những thỏi vàng được xếp ngay ngắn, lấp lánh, đặc biệt chói mắt. Dù đã có chuẩn bị tâm lý, Lâm Vãn Tinh vẫn bị cảnh tượng chấn động này làm cho kinh ngạc và càng thêm tức giận, căm hận Lâm Kiến Thành hại chết bố mẹ cô, cướp đi nhiều bảo bối của nhà cô như vậy, thế mà vẫn chưa thỏa mãn, lại còn hại chết cả 2 anh trai cô. Nếu không phải không gian cần máu của cô để nâng cấp, cô cũng có kết cục tương tự, không nói chính xác hơn, cô còn thảm hơn, cô bị bọn họ tính kế, lừa gạt suốt hơn 40 năm sau đó. Nghĩ đến thôi đã thấy đau thấu tim gan, bọn họ thật sự quá khinh người, tuyệt đối không thể tha cho bọn họ. Lâm Vãn Tinh ngồi yên lặng trong tầng hầm rất lâu, cho đến khi đã vạch ra kế hoạch chi tiết cho những việc quan trọng tiếp theo, cô mới một hơi thu hết các dương báu vào không gian và dùng ý niệm ngụy trang tầng hầm một phen. Xác định tầng hầm không nhìn ra dấu vết từng đặt dương báu, cô trở về phòng ngủ, từ đó tiến vào không gian, mở hộp kiểm tra bảo bối. Cô nhẹ nhàng mở một chiếc hộp hoa, bên trong toàn là các loại trang sức châu báu, có nhẫn đính kim cương khổng lồ, dây chuyền hoa lệ, vòng tay tinh xảo, hoa tai, đều là những bảo bối mà kiếp trước cô không dám nghĩ tới. Lại tùy tiện mở một chiếc hộp, bên trong lại là đồ cổ thư họa. Cô không hiểu những thứ này, lo lắng làm hỏng, lập tức cẩn thận đóng hộp lại, mở thêm một hộp, lại là cả hộp sách y học cổ, mở thêm một hộp nữa, vẫn là sách cổ, nhưng không phải sách y học, mà là về trồng trọt nông nghiệp. Tổng cộng 28 chiếc hộp nhanh chóng được xem xong, 10 hộp là sách cổ, 7 hộp là đồ cổ thư họa, 5 hộp là thỏi vàng, 3 hộp là trang sức châu báu, 1 hộp là bạc nén, 1 hộp là tiền xu bạc, 1 hộp là vũ khí lạnh loại đao kiếm. Lâm Vãn Tinh tập trung xem sách y học cổ và vũ khí lạnh. Cô chọn ra vài thứ hiện tại có thể dùng được, đặt ở khu vực nghỉ ngơi của trung tâm thương mại trong không gian. Cô chất đống tất cả những thứ còn lại ở một góc của trung tâm thương mại, rồi chuẩn bị đi cung tiêu xã, cửa hàng bách hóa trên hợp tác xã, mua một ít đồ gửi cho anh cả và anh hai, tiền cũng sẽ gửi cho họ một ít. Kiếp trước, sở dĩ cô không gửi tiền cho anh cả và anh hai là vì nghe lời bọn họ, tưởng rằng họ không thiếu tiền. Bây giờ, có lẽ họ hiện tại quả thật có thể đảm bảo no ấm, tức là cái gọi là không thiếu tiền, nhưng kiếp này, cô muốn họ sống thoải mái hơn. Mặc dù Lâm Kiến Thành kiếp này không còn lấy được kho báu nhà cô nữa, không có tiền cũng không cần thiết phải hại chết anh cả và anh hai, nhưng vẫn phải nhắc nhở họ, tạm thời không thể nói cho họ tất cả sự thật, kẻo họ bốc đồng làm chuyện dại dột, nhưng nhắc nhở họ đề phòng Lâm Kiến Thành là điều bắt buộc. Lâm Vãn Tinh từ không gian đi ra, nhìn cổ tay trái hiện giờ trống trơn. Cô đang định ra ngoài thì ánh mắt chạm đến chiếc máy may trong phòng bố mẹ, tâm niệm vừa động, quyết định trước tiên cất những thứ nên cất trong nhà vào không gian, tránh để tiện nghi cho những con sói mắt trắng kia như kiếp trước. Vì sáng mai phải lên đường, cô đã dọn dẹp toàn bộ nhà cửa vào buổi sáng. Ngoài những thứ cô cần dùng khi xuống nông thôn, những thứ khác cũng đã được sắp xếp gọn gàng, chuẩn bị một số gửi cho nhà họ Tống, một số để lại cho nhà Lâm Kiến Thành. Trên thực tế, vừa nãy cô chính là mang cái bếp than nhỏ, nồi cồn và mấy cái bát lớn trong nhà đi tặng cho nhà họ Tống. Mình thật là ngốc quá đi, không là bọn họ độc ác, bọn họ không chỉ cướp đoạt tiền tài nhà cô, sát hại người thân cô, còn lừa gạt tình cảm của cô, thật là chăm chết không hết hận. Lâm Vãn Tinh nắm chặt tay, đè nén sự phẫn hận trong lòng, nhanh chóng bắt đầu cất đồ. Trước tiên là phòng của mình, sau đó là phòng bố mẹ, cuối cùng là phòng hai anh trai. Anh cả 3 năm trước nhập ngũ, anh hai 2 năm trước xuống nông thôn, hai người không dễ gì về nhà được. 1 tháng trước mẹ qua đời vì bệnh, họ xin nghỉ về lo tang. Nửa tháng trước bố bất ngờ qua đời, hai người đều không thể về nữa. Căn phòng này chỉ có 2 cái giường tầng gỗ, một ít chăn cũ và một cái bàn học cũ, 2 cái ghế cũ. Nếu không có không gian, Lâm Vãn Tinh nhiều nhất cũng chỉ tặng chăn cho người khác hoặc bán đi. Nhưng bây giờ, cô cất tất cả mọi thứ vào không gian. Cô không sợ lúc đó có người nghi ngờ. Cô đã nghĩ kỹ rồi, đến lúc đó sẽ nói với Lâm Kiến Thành rằng những thứ này bị nhà họ Tống lấy đi rồi. Mẹ Tống tính tình nhút nhát, Tống Hướng Tiền nhã nhặn, nhưng bố Tống và 4 người anh trai cùng em gái của Tống Hướng Tiền đều nổi tiếng là hung hãn. Lâm Kiến Thành không dám xé mặt với nhà họ Tống. Lâm Vãn Tinh cất xong đồ trong phòng, đang chuẩn bị rời đi, đột nhiên nghe thấy một giọng nữ ôn hòa mang theo chút trách móc. Việt Nhi, sáng mai con phải xuống nông thôn rồi, sao đến giờ vẫn chưa chuẩn bị gì cho mình còn nữa? Con lấy đâu ra nhiều tiền thế này? Con không phải là đưa hết tiền cho mẹ rồi đấy chứ? Không được, con nhất định phải tự giữ lại một ít. Mẹ tin con không, nếu tin thì đừng lo lắng những chuyện này.
Mẹ cứ cầm số tiền này đi tìm Văn đại phu mua nhân sâm bồi bổ cơ thể là được. Cùng với giọng nói ôn nhuận thanh nhã của một người đàn ông trẻ tuổi, tim Lâm Vãn Tinh đột nhiên thịch một cái. Cô đã nói mình quên chuyện gì, hóa ra là chuyện này. Kiếp trước, vợ chồng Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình liên thủ, cũng chỉ có thể chịu xếp thứ hai ở Hải Thành. Người giàu nhất Hải Thành vẫn luôn là Thẩm Việt, cô gia quả nhân một mình một cõi. Khác với việc trốn tránh Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình, Lâm Vãn Tinh luôn rất quan tâm đến Thẩm Việt. Không phải cô có tình cảm đặc biệt gì với anh, kiếp trước cô vẫn luôn không biết người liều mạng cứu cô đêm đó là anh. Sau này tuy cùng xuống nông thôn ở Tiểu Tuyền thôn, nhưng cũng không có giao thiệp gì. Sau khi về thành phố thì càng không. Sở dĩ cô quan tâm đến anh là vì có lần vô tình nghe được một đoạn phỏng vấn của anh. Có phóng viên hỏi anh, với tư cách là người giàu nhất Hải Thành, điều tự hào nhất và điều hối tiếc nhất trong đời là gì? Anh trả lời rằng điều hối tiếc nhất của anh là số tiền anh để lại cho mẹ mua nhân sâm núi hoang lâu năm để bồi bổ sức khỏe trước khi xuống nông thôn đã không may bị trụng mất. Mẹ anh sợ anh lo lắng nên đã giấu anh. Kết quả sức khỏe cứ thế mà suy yếu, sớm qua đời vì bệnh tật, trở thành nỗi đau suốt đời của anh. Còn điều tự hào nhất trong đời anh cũng là trong khoảng thời gian xuống nông thôn đó. Đó là lúc cuộc đời anh ở đáy vực, nhưng anh luôn tin vào sức mạnh của trí thức, nên trong thời gian đó anh đã âm thầm học hỏi đủ loại kiến thức và kỹ năng. Nhờ vậy, anh đã đạt kết quả rất cao trong kỳ thi đại học năm 1977. Mặc dù vì có vết sẹo trên mặt mà bị nhà trường khuyên thôi học, cuối cùng không thể học đại học, nhưng nhờ vào y thuật vững vàng, anh nhanh chóng làm giàu. Và sau này việc kinh doanh của anh phát triển tốt có liên quan rất lớn đến việc anh đã âm thầm học nhiều ngoại ngữ trong thời gian ở nông thôn. Lâm Vãn Tinh xem đoạn phỏng vấn này khi đã 30 tuổi, nhưng cô vẫn nhận được nhiều lợi ích từ những lời nói sau đó của anh. Kể từ ngày đó, cô cũng bắt đầu âm thầm học đủ loại kỹ năng, bao gồm tiếng Anh và tiếng Pháp. Y thuật Trung y được thừa hưởng từ mẹ cô càng trở nên tinh thông. Mặc dù vì lý do sức khỏe và sự phá hoại cố ý của Lý Thịnh Niên, để có một cuộc sống tương đối yên ổn, cô không dám bộc lộ tài năng, nhưng nội tâm cô nhờ đó mà trở nên phong phú, đầy đủ. Thẩm Việt đã cứu cô, bây giờ có cơ hội, cô nhất định phải cố gắng cứu mẹ Thẩm. Không cần bắt mạch cho mẹ Thẩm, chỉ cần dùng thuật vọng quan sát, cô đã có thể xác định mẹ Thẩm bị hàn chứng thể hư, cơ thể suy nhược do lạnh đã kéo dài nhiều năm, dùng nhân sâm lâu năm để điều dưỡng, hiện tại là đúng bệnh nhất. Chỉ là làm thế nào để giúp mẹ Thẩm tránh được cái hố của kiếp trước đây, nhắc nhở bà đề phòng trộm cắp nhiều hơn nhắc nhở kiểu gì đây, nhà ai mà chẳng đề phòng trộm cắp mọi lúc, nhưng chuyện này ai cũng không thể đảm bảo vạn vô nhất thất không có gì sai sót. Hơn nữa, cô dám nói người ta cũng không dám tin. Vậy bây giờ cô đi mua nhân sâm bồi bổ sức khỏe cho mẹ Thẩm sao? Nhưng kiếp trước Thẩm Việt đã nói, anh bắt đầu âm thầm làm ăn chợ đen từ năm 1972. Anh tài giỏi như vậy mà còn không mua được ở địa phương, thì cô chắc chắn cũng không mua được. Vậy đợi sau khi xuống nông thôn rồi tìm cách mua một củ gửi cho mẹ Thẩm. Nhưng điều này có đáng tin cậy không? Hay là thử cho mẹ Thẩm uống một chút nước linh tuyển không gian xem sao? Nhưng khoan đã, cô còn chưa kịp thử uống, không rõ công dụng cụ thể của nó. Hơn nữa, dù có khả thi, sáng sớm mai cô phải đi rồi, cái này khó mà thực hiện được. À, cô nhớ trung tâm thương mại Hỷ Lạc Tuyền có bán đủ loại nhân sâm núi hoang lâu năm, đây là thương hiệu của họ. Giá mà cô có thể tự do lấy những thứ đó thì tốt biết mấy. Nếu được, cô nhất định sẽ lấy ngay một củ nhân sâm trăm năm. Không, lấy 3 củ, còn 2 củ gửi cho anh cả và anh hai. Lâm Vãn Tinh đang sốt ruột suy nghĩ, đột nhiên tay cô nặng trĩu, cô kinh ngạc nhìn xuống, lập tức mắt tròn mắt dẹt. Trên tay cô lại chất đống 3 củ nhân sâm to đùng đã hơn 100 năm tuổi. Kỳ lạ, điều này có nghĩa là sao? Có phải bây giờ cô có thể tùy ý lấy tất cả mọi thứ trong không gian rồi không? Cô chợt lóe lên ý niệm, thầm niệm một câu hiệu thuốc không gian, chớp mắt, quả nhiên cô đã đi vào hiệu thuốc không gian. Hơn nữa, đúng như cô nghĩ, cô thực sự có thể tùy ý lấy tất cả mọi thứ ở tầng 1 của trung tâm thương mại. Cô thử ở đây, rồi lại đi nơi khác thử, phát hiện đều được. Cô vui mừng nhảy cẫng lên 3 thước, lập tức đi lấy một ít thức ăn có thể để lâu như gà luộc, vịt quay, bánh ngọt, dưa muối, tương đậu và đủ loại thuốc mà anh cả, anh hai có thể dùng, đặt trên bàn ở khu vực nghỉ ngơi trong không gian, chuẩn bị lát nữa thu xếp xong sẽ gửi cho hai anh. Sau đó, cô cầm một củ nhân sâm 100 năm thoát ra khỏi không gian, mở cửa sổ phòng mình, ngượng ngùng nhìn hai người đối diện, khẽ khàng mở lời, "Dì Tần Mẫn, anh Thẩm Việt." Lâm Vãn Tinh không trực tiếp đưa củ nhân sâm ra cho Thẩm Việt và Tần Mẫn xem, mà giấu nó dưới bệ cửa sổ trước. Thẩm Việt và Tần Mẫn bất ngờ nhìn thấy cô gái nhỏ bình thường luôn tạo cảm giác quá mức ngoan ngoãn này, đầu tiên là sững sờ, sau đó không hẹn mà cùng thả lỏng nét mặt. Nghĩ đến những chuyện bi thảm liên tiếp xảy ra với cô gái nhỏ này trong thời gian gần đây, mất cả bố lẫn mẹ, Tần Mẫn nở một nụ cười hiền hậu, đang định mở lời, thì nghe cô gái nhỏ đột nhiên nói tiếp, "Anh Thẩm Việt, cảm ơn anh đã cứu em hôm đó." Lời nói đã đến miệng của Tần Mẫn đột ngột nuốt ngược vào,
Bà theo bản năng nhìn về phía Thẩm Việt, ánh mắt đầy ẩn ý, hóa ra mấy hôm trước Thẩm Việt không phải đánh nhau với người ta, mà là cứu Lâm Vãn Tinh. Đây đâu phải là chuyện cần phải giấu giếm, nhưng anh lại cố tình giấu bà, thật là bất thường, bất thường. Thẩm Việt vốn định chào hỏi rồi tránh đi, nghe cô nói vậy, lập tức sững sờ tại chỗ. Anh nhìn Tần Mẫn một cái, không trả lời ngay, mà nhìn Lâm Vãn Tinh đầy hứng thú, chờ đợi lời tiếp theo của cô. Anh tỏ ra vô cùng bình tĩnh, thực ra trong lòng khá khó chịu. Tối hôm đó, cô gái nhỏ này bị hai tên côn đồ chặn ở hẻm, có ý đồ bất chính, vừa hay bị anh gặp được, thế là anh đã cứu cô. Ai ngờ cô lại nhát gan đặc biệt, chưa kịp đợi anh đuổi lũ côn đồ đi, cô đã ngất xỉu. Anh từng định dùng cách bấm huyệt nhân trung để làm cô tỉnh lại, nhưng tay vô tình chạm vào đôi môi mềm mại, non nớt của cô gái nhỏ. Anh không dám ra tay nữa, thế là anh bế cô về nhà, định để mẹ cứu người, nhưng sau đó gặp Lâm Phinh Đình ở cổng, liền giao cô cho Anh nghĩ cô gái nhỏ tỉnh lại sẽ tìm cơ hội đến cảm ơn anh, ai ngờ chờ mãi không thấy động tĩnh gì. Ngược lại, mấy ngày nay, trong mơ anh toàn thấy đôi môi mềm mại, non nớt của cô và cảm giác nhẹ nhàng, mềm mại khi ôm cô trong tay, cùng với mùi hương thanh khiết như bùa chú trên người cô. Thật sự như một bùa chú. Kể từ khi anh âm thầm làm ăn chợ đen, thường xuyên có phụ nữ cố ý quyến rũ anh, hành động táo bạo đến mức khiến người ta há hốc mồm, nhưng không một ai có bản lĩnh như cô gái nhỏ này. Anh rất phiền não vì điều đó, mấy ngày nay trong lòng không tự chủ được mà gán cho cô gái nhỏ cái mác vô ơn, chỉ mong có thể đuổi cô ra khỏi giấc mơ của mình. Sáng mai anh phải xuống nông thôn, vốn tưởng chuyện này cứ thế trôi qua, không ngờ cô gái nhỏ lại mở lời ngay bây giờ, thật sự là bất ngờ. Chỉ là không biết cô có sự cảm ơn thực chất nào không ồ. Anh không phải tham lam quả cảm ơn, chỉ là tò mò đơn thuần, muốn biết cô gái nhỏ đã xâm nhập vào giấc mơ của anh rốt cuộc là người như thế nào. Lâm Vãn Tinh lần này không để Thẩm Việt đợi lâu, cô chỉ hơi dừng lại, rồi dùng đôi mắt hạnh tròn xoe nhìn Tần Mẫn, giọng nói mềm mại, ngọt ngào. Hôm đó em vốn định hôm sau sẽ mang chút đồ đến cảm ơn anh Thẩm Việt, nhưng vô tình nghe nói gì Tần Mẫn cần nhân sâm lâu năm để bồi bổ sức khỏe, nên em đã gọi điện cho anh cả và anh hai, được họ đồng ý. Em. Nói đến đây, Lâm Vãn Tinh hơi cúi người, lấy củ nhân sâm trăm năm giấu dưới cửa sổ lên, đưa qua khe song sắt cửa sổ về phía Thẩm Việt và Tần Mẫn. Cứ tưởng cô vô ơn, keo kiệt không chịu bỏ ra một xu, không ngờ vừa ra tay đã là củ nhân sâm trăm năm trị giá bằng cả mấy căn nhà cái này. Củ nhân sâm này tuy là thứ họ mơ ước bấy lâu, nhưng cũng không thể chơi lớn như vậy chứ. Thẩm Việt nhận lấy củ nhân sâm xem xét, rồi trả lại cho Lâm Vãn Tinh, giọng nói mang theo một chút tiếc nuối. Củ nhân sâm này của em quá quý. Hơn nữa, một người bạn của anh đã hứa giúp mẹ anh kiếm một củ nhân sâm núi 50 năm tuổi rồi. Thực ra nếu đủ tiền, anh sẵn lòng mua củ nhân sâm trăm năm này. Mặc dù Văn Đại Phu nói tình trạng của mẹ anh hiện tại, một củ nhân sâm 50 năm tuổi là đủ, nhưng hiệu quả của củ trăm năm chắc chắn sẽ tốt hơn. Đáng tiếc, anh không có nhiều tiền như vậy. Hơn nữa, Triệu Đại Dũng làm việc luôn đáng tin cậy, đã hứa trong vòng nửa năm sẽ kiếm cho nhà anh một củ nhân sâm, chắc sẽ không thất hứa. Tần Mẫn lúc này cũng phản ứng lại, vội vàng cười phụ họa. Đúng vậy, Vãn Tinh, tình trạng của dì nhân sâm 50 năm tuổi là đủ rồi, củ trăm năm này, quá lãng phí. Lời Thẩm Việt và Tần Mẫn nói đều có lý, nhưng kiếp trước, Lâm Vãn Tinh nhíu mày, sau đó cười nói, nhưng mà ngay cả nhân sâm 50 năm tuổi cũng là của hiếm khó tìm, lỡ không kiếm được, dì sẽ phải chịu khổ nhiều hơn. Dì ơi, anh Thẩm Việt, suy nghĩ của em và hai anh trai em là giống nhau, đó là mạng của em đáng giá củ nhân sâm này. Hơn nữa, nhà anh chị không cần thì thôi, bây giờ dì cũng gần như cần củ nhân sâm này để cứu mạng, nên anh chị cứ nhận đi. Lời nói của Lâm Vãn Tinh khiến Thẩm Việt và Tần Mẫn đều im lặng. Quả thật, mặc dù cả hai đều cảm thấy việc kiếm được một củ nhân sâm 50 năm tuổi trong vòng nửa năm không quá khó, nhưng cũng không hề nhỏ. Khả năng không kiếm được cũng rất cao hơn nữa. Thẩm Việt ở Hải Thành thì không sao, nhưng ngày mai anh phải đi rồi. Triệu Đại Dũng tuy đáng tin cậy, nhưng lỡ anh ta có người bạn thân thiết hơn cần củ nhân sâm đó, hoặc có sự cố bất ngờ nào khác thì sao? Bây giờ nhận củ nhân sâm này của Lâm Vãn Tinh, quả thật là lựa chọn sáng suốt nhất. Thẩm Việt không phải là người giả tạo. Hơn nữa, anh không muốn mẹ anh, người đã bị người cha tệ bạc bỏ rơi, gặp thêm bất kỳ tai nạn nào nữa. Anh rụt tay lại, đưa củ nhân sâm cho Tần Mẫn, ôn tồn nói, mặc dù đều là cứu mạng, nhưng anh cứu em chỉ bị thương nhẹ, không thể lấy không củ nhân sâm quý giá như vậy của nhà em. Thế này đi, bọn anh sẽ trả tiền mua, nhưng hiện tại anh không có nhiều tiền trong tay, chỉ có thể trả 1/3, 2/3 còn lại, chỉ có thể viết giấy nợ. Em yên tâm, anh sẽ trả lại em sớm nhất có thể. Nếu sau này có cơ hội kiếm được nhân sâm trăm năm, anh sẽ trực tiếp trả lại em một củ. Thẩm Việt không khỏi cảm thán trong lòng, tiền thật là một thứ tốt, đồng thời cũng rất buồn bực. Nếu có cách, anh không muốn nợ cô gái nhỏ này dù chỉ một xu. Đáng tiếc, anh không chỉ không đủ tiền,
Hơn nữa, vì giá của nhân sâm trăm năm gấp hơn 3 lần nhân sâm 50 năm tuổi, anh hiện tại chỉ có thể trả 1/3. Lâm Vãn Tinh vội vàng cười xua tay, em chấp nhận giấy nợ của anh và em cũng thích đề nghị sau này anh giúp em mua lại một củ nhân sâm trăm năm. Nhưng, hiện tại em không thiếu tiền, nếu anh chị túng thiếu, có thể nợ lại hết. Thật đấy, em nói nghiêm túc, anh Thẩm Việt sắp xuống nông thôn, cần tiền. Dì ở nhà một mình, cũng cần tiền phòng thân. À đúng rồi dì ơi, anh Thẩm Việt, hai người nhớ chia tiền ra để riêng, tránh trường hợp gặp trộm bị lấy đi hết. Thật đấy, nhà em mấy hôm trước vừa bị trộm, em bị mất 10 mấy tệ lận. Lâm Vãn Tinh cuối cùng vẫn không nhịn được, nhắc nhở Thẩm Việt và Tần Mẫn một câu như vậy. Lời nói này của cô quẹo cua hơi gấp, trông có vẻ hơi ngốc nghếch, nhưng càng khiến Thẩm Việt và Tần Mẫn cảm thấy cô gái nhỏ này vừa đáng yêu vừa đáng thương. Tần Mẫn thở dài một tiếng, đang định hỏi cô đã chuẩn bị đồ đạc xuống nông thôn thế nào. Lâm Vãn Tinh đột nhiên lại nói, anh Thẩm Việt, em có một chuyện muốn nhờ anh giúp, có thể nói riêng với anh được không? Đôi mắt hoa đào của Thẩm Việt nheo lại, nhẹ nhàng gật đầu, anh viết giấy nợ cho em trước đã. Mẹ đi hầm nhân sâm đi, con phải thấy mẹ ăn xong mới yên tâm. Tần Mẫn khẽ đánh anh một cái, cười nói với Lâm Vãn Tinh, cảm ơn con Vãn Tinh, con cũng đi sáng mai phải không? Vậy tối nay con qua đây tìm dì một lát, dì chuẩn bị cho con chút đồ ăn mang theo. Ê, con đừng khách sáo, chỉ là một ít màn thầu và bánh nướng thôi, dì đằng nào cũng làm cho Thẩm Việt, tiện thể làm cho con một phần, coi như là chút lòng thành của dì. Nhà bà mới chuyển đến không lâu, nên không có giao thiệp gì với nhà họ Lâm, trước đây quả thật không quen. Bây giờ, bà thật lòng thương cô gái nhỏ được đồn là đặc biệt hiền lành, ngoan ngoãn, mà khi tiếp xúc lại càng thấy đúng như vậy. Lâm Vãn Tinh suy nghĩ một chút không từ chối, cháu thật sự chưa chuẩn bị những thứ này, vậy cháu cảm ơn dì ạ. Tần Mẫn gật đầu, cười đi vào trong. Thẩm Việt đã viết xong giấy nợ và đưa qua. Chữ viết của anh cương kính hữu lực mạnh mẽ dứt khoát, như hành vân lưu thủy mây trôi nước chảy, rất đẹp. Nhưng điều đẹp hơn là số tiền anh viết nợ, lại là 5.000 tệ. Cái này sao nhiều thế, cái này nhiều quá rồi, 5.000 tệ bây giờ, đặt ở đời sau cũng gần bằng 7 triệu tệ. Cái này thật sự quá nhiều. Không nhiều, củ nhân sâm này của em phẩm tướng tốt, đáng giá ngần ấy. Hơn nữa, anh đưa nhiều như vậy là đã tính cả lãi suất vào trong, vì anh ít nhất phải 3 năm mới có thể trả hết. Lâm Vãn Tinh, đại gia quả nhiên hào phóng, nhưng viết như vậy cũng không sao, dù sao đến lúc đó cô cũng sẽ không lấy nhiều như thế. Cô tùy tay nhét giấy nợ vào túi áo, sụ cái mặt nhỏ nhắn đáng yêu xuống, nghiêm túc nói, anh Thẩm Việt, sáng nay em vô tình phát hiện, đối tượng của em là Tống Hướng Tiền, lại đang hôn hít với chị họ em là Lâm Phinh Đình. Em vốn định vạch trần họ ngay tại chỗ, nhưng nhà họ Tống khó đối phó, nên em quyết định giả vờ như không biết, đợi sau khi xuống nông thôn rồi sẽ bắt gian. Chuyện này một mình em khó làm, em muốn nhờ anh đến lúc đó giúp em gọi người. Sở dĩ Lâm Vãn Tinh vội vàng nói chuyện này là vì cô biết, sau khi xuống nông thôn, cô có thể khó tìm được cơ hội lén lút nói với Thẩm Việt. Cho dù có, cũng có thể vì thế mà bị Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền té nước bẩn, không bằng nói ngay bây giờ. Đại lão Thẩm nghe xong, đầu óc hơi mông lung, từng câu từng chữ Lâm Vãn Tinh nói anh đều hiểu, nhưng ghép lại với nhau, anh lại không hiểu. Lâm Vãn Tinh thấy Thẩm Việt vẻ mặt mờ mịt, sững sờ một chút, đột nhiên hiểu ra, vội vàng nói, là thế này, anh, Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền đều xuống nông thôn ở cùng một nơi là Tiểu Tuyền thôn, huyện Mãnh Hổ, thành phố Kiềm. Sở dĩ em và họ cùng đi đến đó là do bác cả em nhờ một người bạn của bố em cố ý sắp xếp. Hôm đó, chú ấy tiện thể nhắc một câu, nói rằng anh cũng ở khu vực đó. Suýt nữa thì lỡ lời. Lâm Vãn Tinh vừa nhanh chóng bịa chuyện, vừa lén nhìn sắc mặt Thẩm Việt, thấy mặt Thẩm Việt càng lúc càng đen. Lâm Vãn Tinh trong lòng hoảng hốt, vừa định nói, nếu anh không muốn, cứ coi như cô chưa nói gì. Anh đột nhiên lạnh lùng mở lời, Lâm Vãn Tinh, Lâm Phinh Đình có phải đã lừa em rằng người cứu em hôm đó là Tống Hướng Tiền không, cho nên em mới đột nhiên qua lại với hắn và muốn cùng hắn xuống nông thôn. Mấy ngày nay, rất nhiều người đang bàn tán về chuyện này. Ai cũng nói cô gái nhỏ Lâm Vãn Tinh ngốc, rõ ràng không cần xuống nông thôn, lại vì chăm sóc đối tượng mà chủ động đăng ký. Thật là vừa ngốc vừa mất mặt. Không chỉ vậy, mọi người còn chê bai bà nội Lâm và Lâm Kiến Thành vô lương tâm. Họ là người thân thiết nhất bên cạnh Lâm Vãn Tinh, vậy mà lại không ngăn cản. Ban đầu, anh không nghĩ nhiều. Trên đời này, quả thật có rất nhiều kẻ ngốc và lòng dạ đen tối. Nhưng bây giờ, kết hợp với việc Tống Hướng Tiền đột nhiên bó bột tay phải, anh chợt hiểu ra. Lâm Vãn Tinh không ngờ Thẩm Việt lại thông minh đến vậy. Ban đầu, cô không định nói cho Thẩm Việt chuyện Tống Hướng Tiền mạo nhận ơn cứu mạng của anh. Một mặt sợ Thẩm Việt bốc đồng đi tìm Tống Hướng Tiền tính sổ, mặt khác cũng không muốn phá hỏng kế hoạch của mình bây giờ. Tuyệt đối không phải lúc xé toạc mặt với nhà họ Tống và Lâm Kiến Thành. Chưa nói đến chuyện khác, chỉ cần nhà họ Tống lật mặt nói cô đã thất thân với Tống Hướng Tiền, cô sẽ không gánh nổi hậu quả đó. Mấy ngày nay,
rất nhiều người đang bàn tán về chuyện nhà họ Lâm và họ Tống. Ai cũng nói, cô gái nhỏ Lâm Vãn Tinh này ngốc quá đi mất, rõ ràng không cần xuống nông thôn, lại vì chăm sóc đối tượng Tống Hướng Tiền mà chủ động đăng ký. Mọi người còn chê bai bà nội Lâm và Lâm Kiến Thành vô lương tâm, họ là người thân thiết nhất bên cạnh Lâm Vãn Tinh, vậy mà lại không ngăn cản. Về những chuyện này, Thẩm Việt ban đầu cũng không nghĩ nhiều. Trên đời này, quả thật có rất nhiều kẻ ngốc và lòng dạ xấu xa. Nhưng bây giờ, nghĩ đến việc Tống Hướng Tiền mấy hôm trước đột nhiên bó bột tay phải, anh lập tức hiểu ra điểm mấu chốt nhất. Tống Hướng Tiền lại mạo nhận công lao của anh để lừa gạt tình cảm và tiền bạc của cô gái nhỏ, thật là quá vô sỉ. Lâm Vãn Tinh không ngờ Thẩm Việt lại thông minh đến vậy. Ban đầu, cô còn không muốn nói cho Thẩm Việt chuyện Tống Hướng Tiền mạo nhận công lao của anh. Một mặt sợ Thẩm Việt bốc đồng đi tìm Tống Hướng Tiền tính sổ, mặt khác cũng không muốn phá hỏng kế hoạch của mình bây giờ. Vẫn chưa phải lúc xé toạc mặt hoàn toàn với nhà họ Tống và Lâm Kiến Thành. Chưa nói đến chuyện khác, chỉ cần nhà họ Tống đột nhiên lật mặt, nói cô đã thất thân với Tống Hướng Tiền, thì mọi chuyện sẽ trở nên tồi tệ. Cô chỉ có thể tính kế lâu dài. Thấy Thẩm Việt tức giận, cô do dự một chút, quyết định thừa nhận, đúng là như vậy, nhưng anh Thẩm Việt đừng giận, người nhà họ Tống đều không biết xấu hổ, em không muốn xé mặt trực tiếp với họ, vì họ rất có thể sẽ vu khống sự trong sạch của em, cho nên em quyết định nhẫn nhịn trước, đợi sau khi xuống nông thôn rồi sẽ bắt gian họ. Như vậy, Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình sẽ mang tiếng xấu, em có thể đứng ở đỉnh cao đạo đức. Đỉnh cao đạo đức, Thẩm Việt lần đầu tiên nghe người ta nói như vậy, cảm thấy rất mới mẻ, cũng khá bất ngờ. Anh còn tưởng cô gái nhỏ này chỉ là một cô ngốc xinh đẹp nhưng vô dụng, không ngờ lại khá tinh danh. Anh không kìm được tò mò nhìn cô, chỉ thấy trên khuôn mặt nhỏ nhắn, dễ thương, mềm mại của cô, vẻ mặt đặc biệt nghiêm túc, đáng yêu đến mức khiến người ta muốn nhéo má cô, bắt nạt cô đến phát khóc. Chậc, thảo nào lại bị người ta bắt nạt thảm đến thế. Anh thầm thở dài trong lòng, nhẹ nhàng gật đầu, em nói đúng, vậy cứ nghe theo em, nhưng anh nhắc em, đề phòng bác cả em một chút. Tuy anh không quen ông ta, nhưng nhiều người nói ông ta đặc biệt gian xảo, cho nên em có chuyện gì thì nên bàn bạc nhiều hơn với hai anh trai em. À đúng rồi, về củ nhân sâm này, em thật sự đã hỏi ý kiến hai anh trai em rồi sao? Thẩm Việt đột nhiên không chắc chắn, không lẽ là cô cố ý lừa anh để anh nhận củ nhân sâm sao? Câu nói sau đó của Thẩm Việt khiến Lâm Vãn Tinh vô cùng cạn lời. Nghĩ một lát, cô quăng lại một câu anh đợi em chút rồi chạy ra khỏi phòng, lấy ra một củ nhân sâm khác từ không gian, chạy nhanh trở lại và đưa củ nhân sâm ra cho Thẩm Việt xem. Anh xem, nhà em thực ra có hai củ nhân sâm như thế này, đều là ông ngoại em để lại cho mẹ em để lại cho bọn em. Cái này mấy anh em đã bàn bạc kỹ rồi, hai củ nhân sâm, một củ cho nhà anh, một củ bây giờ em gửi cho anh cả em giữ. Hơn nữa, em biết phải đề phòng bác cả và bà nội em. Nếu không, em đã không giấu họ chuyện nhân sâm rồi. À đúng rồi, anh Thẩm Việt nói với dì một tiếng, nhất định đừng nói chuyện nhân sâm cho người khác biết. Thẩm Việt ôm mặt trong lòng, anh sẽ dặn dò mẹ anh. Em mau đi gửi nhân sâm đi à, nhớ gói thật nhiều lớp, kẻo bị người ta ngửi thấy mùi mà lấy mất. Bây giờ gửi đồ thường không bị thất lạc, nhưng đối với những thứ tốt có thể cứu mạng thì không thể chủ quan. Lâm Vãn Tinh gật đầu mạnh, em hiểu rồi, em sẽ dùng giấy dầu gói 3 lớp, rồi buộc vào trong quần áo. Đi nhanh đi. Hôm kia cô đã hẹn với anh cả và anh hai, 11h30 trưa nay sẽ gọi điện cho họ ở bưu điện. Cô còn phải thu xếp đồ đạc, đi ngân hàng rút tiền, quả thật không thể chần chừ thêm nữa. Lâm Vãn Tinh cười nhạt với Thẩm Việt, ba chân bốn cẳng chạy ra khỏi phòng. Kiếp trước cô qua đời khi đã là một bà lão 62 tuổi, khi cô cười với Thẩm Việt, nội tâm cô vô cùng bình tĩnh, có thể nói là cổ tỉnh vô ba, lòng không chút gợn sóng. Đáng tiếc, bây giờ cô đang mang khuôn mặt non nớt, còn hơi phúng phính của một cô gái trẻ. Nụ cười này của cô, trong mắt Thẩm Việt, vô cùng ngọt ngào, mềm mại, ngây thơ và đáng yêu. Anh càng nhìn càng thấy cô là một cô ngốc nhỏ. Không phải sao, nếu không phải cô ngốc nhỏ, sao lại bị Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình lừa thảm đến thế? Nếu không ngốc, sao lại dễ dàng giao củ nhân sâm 100 năm cho anh như vậy, còn cho anh xem củ kia nữa? Không, hình như cũng không hoàn toàn ngốc, ít nhất sau khi nhận ra âm mưu lừa gạt của Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình, cô đã không hành động bốc đồng, mà lại suy tính sâu xa. Thẩm Việt vô thức mơ màng suy nghĩ. Lâm Vãn Tinh như một cơn gió lao về phòng mình, chạy được nửa đường, cô chợt nhớ ra một vấn đề, cô quên hỏi Thẩm Việt có quen hai tên côn đồ hôm đó muốn bắt nạt cô không? Hôm đó trời tối, hai tên côn đồ bịt mặt, cô không nhận ra. Trước khi đính hôn với Tống Hướng Tiền, cô đã hỏi hắn vấn đề này, hắn chỉ nói biết hai người đó là côn đồ, không biết tên, còn nói sau này sẽ giúp cô hỏi thăm. Kiếp trước, vấn đề này sau đó chìm xuồng. Trọng sinh trở về, cô nhất định phải làm rõ, vì cô nghi ngờ hai tên côn đồ này cũng là âm mưu của bác cả. Cô vốn định nói xong chuyện bắt gian với Thẩm Việt sẽ hỏi ngay vấn đề này, kết quả bị anh ngắt lời như vậy, lại quên mất. Nhưng không sao, sau này còn có cơ hội nói với anh. Lâm Vãn Tinh thở dài một hơi,
thoát vào không gian, bắt đầu đóng gói đồ đạc cho anh cả và anh hai. Cô gói ghém những thức ăn và thuốc men đã lấy ra từ tầng 1 trung tâm thương mại trước đó. Tiếp theo, cô dùng giấy dầu gói 3 củ nhân sâm 105 lớp trong lớp ngoài thật kỹ, rồi dùng dây gai nhỏ buộc chặt chẽ. Sau đó, cô tìm giấy bút, chép lại 1/3 đầu tiên của 6 bài thuốc đã chọn trước đó, lo lắng bài thuốc không thể đến tay hai anh trai một cách suôn sẻ. Cô quyết định chép bấy nhiêu trước. Phần sau, đợi xác nhận phần đầu tiên đã đến tay các anh, cô sẽ tiếp tục. Cô chép thành 3 bản, mình giữ một bản, hai anh trai mỗi người một bản. Làm xong những việc này, cô không viết thêm thư nào khác, buộc chặt đồ đạc cứ thế xách ra khỏi nhà. Cô không đi thẳng đến bưu điện, mà đi cung tiêu xã cửa hàng bách hóa mua quần áo, chăn bông, giày tất và những thứ mà trung tâm thương mại hiện tại không có. Bây giờ mới là tháng 10 dương lịch, nhưng đối với Ninh Thành nơi anh hai cô đang ở và Kết Thành nơi cô sắp đến, mùa đông đã không còn xa, mà quần áo và chăn bông ở Nam Thành này tương đối dễ mua, cô phải chuẩn bị ngay bây giờ. Nhắc đến chăn bông và quần áo mùa đông, có một chuyện cô đặc biệt hối hận và căm phẫn. Mẹ cô qua đời không lâu, bà nội đã đòi hết quần áo của mẹ đem cho hai cô. Cô cao hơn mẹ, quần áo của mẹ cô không mặc được, chuyện này không quá đáng. Nhưng bố cô vừa mới chôn cất không lâu, bác cả và bà nội lại đòi hết chăn, quần áo, giày tất của bố, nói là một số sẽ đốt đi, một số sẽ cho người khác. Lúc đó cô chỉ lo đau buồn, lại vô cùng tin tưởng bà nội và bác cả, thấy những thứ họ đòi không phải là đồ quan trọng, nên đều làm theo. Nhưng lại quên mất, chăn quần áo thực ra đều có thể gửi cho các anh. Bọn họ thật sự quá lòng dạ đen tối. Lâm Vãn Tinh thầm ghi lại một nét vào sổ đen trong lòng cho bà nội và bác cả, bước nhanh đến quầy quần áo của cung tiêu xã. Nhân viên bán hàng ở quầy quần áo, Hứa Lệ Dung, là bạn thân của mẹ Lâm Vãn Tinh, Phó Văn Phương. Lúc sinh thời, bà vốn có giọng nói sang sảng. Trước đây mỗi lần gặp Lâm Vãn Tinh đều toe toét cười, cất cao giọng chủ động chào hỏi. Hôm nay cũng không ngoại lệ, chỉ có điều trong ánh mắt bà có thêm một chút thương xót. Đợi Lâm Vãn Tinh đến gần, bà thu lại nụ cười, giọng điệu vừa giận vừa thương nói: "Này Tinh Tinh, sao con lại vì đối tượng mà chủ động đăng ký xuống nông thôn thế? Sao con ngốc vậy hả? Bà nội con và bác cả con sao lại không ngăn cản con?" Lâm Vãn Tinh đã sớm biết Hứa Lệ Dung sẽ nói câu này và cũng đã chuẩn bị sẵn lời đối đáp. Cô cúi đầu, do dự một lúc lâu mới ngẩng lên, dùng đôi mắt hoa đào ngấn lệ nhìn Hứa Lệ Dung một cách đáng thương. "Dì Hứa, bên ngoài người ta đồn như vậy ạ, nhưng đó không phải sự thật. Hôm đó, rõ ràng là chị họ Lâm Phinh Đình của con đã giấu con lén lút đăng ký cho con. Chị ấy nói một mình xuống nông thôn sợ hãi, muốn con đi cùng. Sau khi biết chuyện, con đã cầu xin bác cả giúp con hủy bỏ, nhưng bác nói đã đăng ký rồi thì không hủy được, còn nói con đi xuống nông thôn cũng tốt, vừa hay có thể cùng đối tượng và chị họ làm bạn đồng hành. Hu hu hu, con vốn đã không muốn đi, không ngờ cuối cùng còn bị người ta té nước bẩn. Hu hu hu, nói cứ như thể con không gả đi được vậy. Dì Hứa, rốt cuộc là ai cố ý hủy hoại danh tiếng của con đã làm gì cản đường họ chứ? Hu hu hu." Những lời này của Lâm Vãn Tinh chỉ có một nửa là sự thật. Trước khi Lâm Phinh Đình đăng ký cho cô đã vì cảm kích và áy náy chuyện Tống Hướng Tiền vì cứu cô mà bị thương tay phải hơn 100 ngày mới khỏi mà đã đồng ý trước mặt Lâm Phinh Đình sẽ cùng Tống Hướng Tiền xuống nông thôn. Nhưng Lâm Phinh Đình vẫn lén lút đăng ký cho cô trước một ngày, là để đề phòng cô đổi ý. Kiếp trước, trước khi biết sự thật, cô không hề trách móc Lâm Phinh Đình vì chuyện này. Bây giờ, cô thậm chí còn có chút may mắn tình thế này thật sự có lợi cho cô. Nói đến đoạn sau, Lâm Vãn Tinh che mặt, khóc nức nở. Lúc này trong cửa hàng bách hóa không có nhiều khách, thấy một cô gái nhỏ như Lâm Vãn Tinh bật khóc tại chỗ, khách hàng và nhân viên bán hàng ở các quầy khác đều vây lại hỏi han. Hứa Lệ Dung tính tình thẳng thắn, lập tức kể lại chuyện của Lâm Vãn Tinh cho mọi người nghe. Đều là người lớn, mọi người lập tức hiểu ra, Lâm Vãn Tinh đây là bị nhà Lâm Kiến Thành cố ý hãm hại rồi. Tuy nhiên, đúng như lời Lâm Vãn Tinh nói, tên của cô đã có trong danh sách xuống nông thôn, không thể thay đổi được, mọi người cũng không tiện nói nhiều, chỉ nhắc nhở cô đề phòng Lâm Kiến Thành và Lâm Phinh Đình. "Cô bé, cháu phải cẩn thận với bác cả của cháu đấy, họ đang gài bẫy cháu đó." "Đúng vậy, cô bé, cháu nghĩ mà xem, nếu ban đầu người phải xuống nông thôn là cháu, bác cả cháu có nỡ để con gái ông ta đi cùng cháu không? Cô bé, sau này có chuyện gì thì nên bàn bạc nhiều hơn với đối tượng của cháu, ít qua lại với chị họ thôi." Lâm Vãn Tinh biết mọi người đều có ý tốt, nhưng đối với lời khuyên sau cùng, cô có chút cạn lời. 2ZZ mọi người đâu có biết, đối tượng hiện tại của cô cũng là một con ác quỷ. Diễn thì phải diễn cho tròn vai. Cô giả vờ kinh ngạc: "Thật ạ, bác cả cháu thật sự đang gài bẫy cháu sao? Nhưng tại sao ạ? Bố cháu và ông ấy là anh em ruột mà. Hơn nữa trước đây bố cháu và ông ấy quan hệ rất tốt." Mọi người nhìn khuôn mặt ngây thơ, xinh xắn, đôi mắt ngơ ngác của cô, càng thêm bất lực. Ai nấy đều thở dài một tiếng, người đi chàng nguội quả không sai, rồi lắc đầu bỏ đi. Hứa Lệ Dung kéo Lâm Vãn Tinh sang một bên, hạ thấp giọng hỏi: "Tinh Tinh,
chuyện công việc của bố cháu được giải quyết thế nào rồi? Lâm Vãn Tinh giả vờ ngơ ngác, lúc đó nhà máy hỏi cháu là muốn 2.000 tệ cộng thêm một suất làm việc hay là muốn 3.000 tệ. Dì cũng biết anh cả và anh hai cháu đều không ở nhà, bản thân cháu không hợp với nhà máy cơ khí nên cháu đã chọn 3.000 tệ. Hứa Lệ Dung thở dài, không phải như vậy đâu, Tinh Tinh, cháu lại bị bác cả lừa rồi. Chú Vương nhà dì mấy hôm trước có nói với dì, nhà máy cho cháu 3.000 tệ và một suất làm kế toán. Suất kế toán đó là nhà máy cố ý sắp xếp cho cháu. Nhà máy còn nói, nếu cháu không muốn, có thể giữ lại cho anh cả hoặc anh hai cháu. Nhưng bác cả cháu lại nói cháu không muốn làm kế toán, muốn kế thừa công việc của mẹ làm y tá. Còn anh cả và anh hai cháu đều không muốn đến nhà máy cơ khí làm việc. Các cháu tự nguyện bán suất làm việc ở nhà máy cơ khí cho anh họ cả của cháu để anh ta đi làm kế toán. Lâm Vãn Tinh, lại có chuyện như vậy sao? Sớm biết thế này, kiếp trước sau khi đăng ký xuống nông thôn, cô nhất định sẽ tìm cách đưa anh hai về làm công nhân trong nhà máy cơ khí. Nhà Lâm Kiến Thành thật sự quá đáng ghét, cô rất muốn đi giết quách Lâm Kiến Thành ngay bây giờ. Tuy nhiên, hiện tại anh hai không cần vội vàng trở về, mà cô cũng nhờ đó có thêm con bài để thuyết phục các anh đề phòng Lâm Kiến Thành, cũng không phải là chuyện xấu. Cô giả vờ sững sờ một lúc lâu, mới cắn môi đỏ, tức giận nói với Hứa Lệ Dung, dì Hứa, quả nhiên con người đều sẽ thay đổi, bác cả thật là, nhưng mà họ đã tính kế như vậy, dù là cháu hay anh hai, ở lại đây e rằng cũng chẳng được yên ổn, cho nên công việc đó cho họ thì cứ cho họ đi, nhưng mà cháu phải đi đòi tiền họ. Hứa Lệ Dung im lặng một lát, rồi gật đầu, cháu nói đúng, tình hình của cháu bây giờ ở lại không phải là chuyện tốt, nhưng nhà của cháu và công việc của cháu ở bệnh viện, cháu định thế nào? Về công việc ở bệnh viện, Lâm Vãn Tinh trong lòng đã sớm có tính toán. Hiện tại người đang chiếm suất y tá của cô là cô út Lâm Kiến Phương. Sau khi bố cô qua đời, Lâm Kiến Phương đã ngay lập tức đến đòi suất làm việc đó, nói là tạm thời làm thay cho Lâm Vãn Tinh, còn nói lương sẽ chia đôi với Lâm Vãn Tinh. Kiếp trước sau khi Lâm Vãn Tinh xuống nông thôn, từng viết thư cho Lâm Kiến Phương, thương lượng bán lại công việc với giá 500 tệ, nhưng Lâm Kiến Phương luôn lờ đi. 3 năm sau Lâm Vãn Tinh trở về, nhắc lại chuyện cũ với Lâm Kiến Phương, đối phương lại nói đã trả hết tiền mua việc từ lâu rồi. Cho nên, lúc ngồi trầm tư trong tầng hầm trước đó, Lâm Vãn Tinh đã quyết định chiều nay cô sẽ lén lút bán đi công việc ở bệnh viện. Tuy nhiên, để giữ vững hình tượng cô ngốc nhỏ của mình, cô giả vờ do dự một lúc, rồi mới ngập ngừng nói với Hứa Lệ Dung, nhà thì cháu muốn giao cho bà nội giúp cháu cho thuê, còn công việc thì cháu muốn lén bán đi. Dì Hứa có thể giúp cháu tìm người mua không ạ? Cháu không cần 1.000, chỉ cần 800 thôi, nhưng cháu muốn tiền mặt và phải xong xuôi trước tối nay. Bây giờ, nhà nào mà không quý trọng một suất làm việc chứ? Nhà Hứa Lệ Dung vừa hay có một cô con dâu đang cần việc, bà lập tức mừng như bắt được vàng. Tuy nhiên, bà quả thật có lương tâm hơn, bà cười tủm tỉm nói, nhà dì vừa hay đang cần, nhưng dì không chiếm hời của cháu đâu, dì vẫn đưa cháu 1.000, nếu được, chúng ta đi làm thủ tục ngay bây giờ. Đêm dài lắm mộng, chuyện tốt như vậy, đương nhiên phải làm xong ngay lập tức. Hứa Lệ Dung đã chuẩn bị sẵn sàng, định đi tìm chủ nhiệm xin nghỉ phép ngay. Bà tha thiết nhìn Lâm Vãn Tinh, hy vọng cô có thể gật đầu ngay lập tức. Nào ngờ Lâm Vãn Tinh lại cười khổ với bà một cái, rồi kiên quyết lắc đầu, không được ạ. Gặp phải biến cố đột ngột, mặt Hứa Lệ Dung lập tức sợ đến trắng bệch. Lâm Vãn Tinh thấy bà hiểu lầm, vội vàng giải thích, dì Hứa, cháu và anh cả, anh hai đã hẹn, hôm nay 11h30 sẽ gọi điện ở bưu điện, bây giờ sắp đến giờ rồi. Hơn nữa cháu còn phải mua một ít quần áo mùa đông và chăn bông của dì nữa, hay là 1 giờ chiều chúng ta gặp nhau ở bệnh viện, dì bán cho cháu ít đồ trước được không ạ? Hứa Lệ Dung phát hiện ra là một phen hú vía, bà vỗ ngực cười không ngớt, phải rồi, là dì vội quá, dì quả thật không nên vội như vậy, dì còn phải ra ngân hàng rút tiền, còn phải đi tìm con dâu dì, suất làm việc đó là mua cho nó 1 giờ chiều chúng ta gặp nhau ở bệnh viện là vừa đẹp. Mà này Tinh Tinh, dì nghe người ta nói, hôm kia cháu đã mua rất nhiều đồ rồi, bây giờ cháu còn muốn mua thêm gì nữa. Lâm Vãn Tinh, mấy hôm trước cô quả thật đã mua rất nhiều đồ, đều là chuẩn bị cho mình, Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền xuống nông thôn. Tuy nhiên, kiếp trước vào thời điểm này, cô không hiểu rõ cái lạnh của mùa đông ở Kiết Thành, nên mua chủ yếu là đồ ăn và quần áo mùa thu. Mặc dù bây giờ, cô không muốn cho Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền thêm bất cứ thứ gì, nhưng anh cả và anh hai đều cao hơn Tống Hướng Tiền. Những thứ cô chuẩn bị cho hắn, họ không dùng được, chỉ có thể cất vào không gian, sau này tìm cơ hội bán ra chợ đen đổi lấy tiền. Điểm này, Lâm Vãn Tinh không tiện nói với Hứa Lệ Dung, nhưng một lý do khác cũng rất có sức thuyết phục. Cháu nghe nói Kiết Thành và Ninh Thành đều rất lạnh, hơn nữa áo bông và chăn bông ở đó rất khó mua, nên cháu muốn mua thêm một ít để gửi cho mình và hai anh trai. Con bé ngoan, cháu thật là một đứa trẻ ngoan. Hứa Lệ Dung không kìm được lời khen. Sau đó, bà cười tủm tỉm vỗ tay, những thứ cháu cần đều có cả.
đều có cả, nhưng bây giờ không phải mùa bán áo bông, nên chúng đều ở trong kho. Cháu đợi một chút, dì đi nói với chủ nhiệm một tiếng, rồi dẫn cháu thẳng vào kho chọn. Vâng ạ, cảm ơn dì Hứa. Hứa Lệ Dung rất nhanh đã quay lại dẫn Lâm Vãn Tinh ra kho hàng phía sau. Phát hiện trong kho không chỉ có áo bông, quần bông, áo khoác dài, áo khoác thu, mà còn có len và giày bông. Tâm trạng của Lâm Vãn Tinh càng tốt hơn. Cô nhanh nhẹn chọn cho anh cả, anh hai và mình mỗi người 2 chiếc áo khoác quân đội, 2 chiếc áo bông, 2 chiếc quần bông, 1 chiếc áo khoác dạ màu xám đậm, len, giày bông, tất, giày cao su cũng chọn mỗi thứ một ít, chân bông cũng chọn cho mỗi người 2 chiếc giày. Chọn xong đồ, trả tiền và phiếu xong, cô gói phần của mình lại, giao cho Hứa Lệ Dung giữ hộ, còn phần gửi cho 2 anh trai thì dùng xe đạp của Hứa Lệ Dung chở ra bưu điện. Lúc này đã gần 11 giờ, cô vội vàng gọi điện cho anh cả trước. Sau khi anh cả bắt máy, cô lập tức đánh đòn phủ đầu. Anh cả, bác cả muốn chiếm đoạt công việc của bố và nhà của chúng ta, nên đã cùng Lâm Phinh Đình lừa em xuống nông thôn. Lâm Phinh Đình còn lén lút đăng ký cho em. Bây giờ chuyện em xuống nông thôn đã là ván đã đóng thuyền. Anh cả, em hận lắm. Anh cả, bố mẹ không còn nữa, em và anh hai chỉ có thể dựa vào anh thôi. Anh cố gắng vươn lên, được không anh cả? Chúng em cần một người anh mạnh mẽ để che chở. Anh cả của Lâm Vãn Tinh, Lâm Vân Chu, đột nhiên nghe những lời này, như bị sét đánh ngang tai, sững sờ. Một lúc lâu sau, anh mới hoàn hồn, tức giận gầm lên, thằng chó Lâm Kiến Thành đó, em đã nói hắn không phải người tốt, thế mà bố mẹ cứ không tin em, thật là Tinh Tinh em đợi đấy, anh về ngay tìm hắn tính sổ. Lâm Vãn Tinh biết ngay anh cả sẽ phản ứng như vậy, anh cả thông minh, nhưng có một nhược điểm không lớn không nhỏ, đó là quá ghét ác như thù. May mà anh khá dễ khuyên bảo. Lâm Vãn Tinh lập tức hét lên, dừng lại anh cả, nghe em nói sáng mai em phải lên đường rồi, anh về cũng đã muộn, nhưng anh đừng vội, em đã nghĩ ra cách báo thù rồi, chuyện này bây giờ không tiện nói, anh cứ chờ tin tốt của em. Anh cả, lời đề nghị em vừa nói để anh vươn lên là nghiêm túc đấy, hơn nữa, em đã giúp anh nghĩ ra một cách hay, đó là dùng bài thuốc gia truyền của nhà mình để lập công và mở rộng quan hệ. Bài thuốc em sẽ niêm phong trong bưu kiện gửi cho anh hôm nay, bên trong còn có rất nhiều thứ tốt, anh nhớ kiểm tra kỹ. Để đề phòng bài thuốc bị rò rỉ, lần này em chỉ gửi cho anh 1/3 đầu tiên của mỗi bài thuốc, phần còn lại đợi em đến Kiết Thành sẽ gửi tiếp cho anh. Hơn nữa, những bài thuốc này em cũng sẽ gửi cho anh một bản, em nói trước với anh một tiếng. Đầu óc Lâm Vân Chu lại một lần nữa đơ, anh không kìm được hỏi lớn, Tinh Tinh, em có thật là Tinh Tinh không, sao em lại thay đổi nhiều như vậy? Anh bốc đồng hét lên những lời này, hét xong liền hối hận, chỉ trong 1 tháng ngắn ngủi, bố mất, mẹ cũng mất, Tinh Tinh sao có thể không thay đổi mà anh, hình như trước đây chỉ lo đau buồn, quên mất Tinh Tinh vẫn còn là một cô bé, mà bác cả thì luôn giả tạo độc ác, bà nội lại càng thiên vị, vậy mà anh cứ nghĩ bà nội và bác cả sẽ không đối xử quá tệ với Tinh Tinh. Người đàn ông sắt đá ấy, đáy mắt đỏ ngầu, cố gắng kìm nén lắm mới không để nước mắt rơi xuống. Lâm Vãn Tinh không trả lời ngay câu hỏi của anh cả, cô đợi một lúc, đợi hơi thở của anh cả ổn định lại, mới dùng giọng điệu nhẹ nhàng nói, anh cả, tình hình hiện tại, em và anh hai đều không thích hợp ở lại đây. Anh biết đấy, anh hai còn yếu đuối và mềm lòng hơn em, trở về càng dễ bị họ bắt nạt, cho nên em quyết định xuống nông thôn, anh hai cũng tiếp tục ở lại Ninh Thành. Sau đó chúng ta sẽ giao hết tiền bạc và tài nguyên trong nhà cho anh, ủng hộ anh vươn lên rồi bảo vệ em và anh hai. Nhưng anh cả, anh tuyệt đối đừng làm chuyện tà ma ngoại đạo, ý em là anh phải học hành chăm chỉ, dùng dương mưu để tiến thủ, từng bước mạnh mẽ lên, làm chỗ dựa cho chính mình, cũng là chỗ dựa cho em và anh hai. Anh cả, anh có đồng ý không anh cả? Anh đừng từ chối nhé, bây giờ em chỉ có thể trông cậy vào anh thôi. Lâm Vãn Tinh không có ý bán thảm, chỉ muốn khích lệ anh cả, lúc này vẻ mặt và tâm trạng đều rất bình tĩnh, nhưng Lâm Vân Chu lại tự não bổ hoàn cảnh của cô bây giờ, hiểu lầm rằng cô đang nước mắt lưng tròng, cô độc và bất lực. Anh vốn có tính cách chính trực, lạc quan, lập tức khàn giọng hứa hẹn, Tinh Tinh, anh hứa với em, anh sẽ cố gắng, nhưng em không cần phải giao hết mọi thứ trong nhà cho anh không dùng đến những thứ này, anh sẽ dựa vào năng lực của mình để vươn lên. Lâm Vãn Tinh giả vờ im lặng vài giây, nhưng em và anh hai bây giờ đều không thích hợp giữ những thứ này trong nhà. Hơn nữa em đã đóng gói gửi đi rồi, tiền cũng đã chuyển rồi, tổng cộng là 5.000 tệ. Nhưng em không ngốc, em đã giữ lại cho mình 500. Còn nữa, lần này em gửi cho anh hai 200 trước. Anh nhớ sau này mỗi tháng gửi cho em và anh hai 20 tệ. Cũng để người khác biết, em và anh hai luôn có anh cả, anh quan tâm. Chúng em không phải là những đứa trẻ đáng thương không ai yêu. Lâm Vân Chu, được. Lâm Vân Chu cảm thấy, trước đây mình quan tâm đến em trai em gái thật sự quá ít. Cũng phải, trước đây luôn là bố mẹ yêu thương họ. Chính mình cũng vậy, bố mẹ trước đây mỗi tháng đều gửi cho anh đủ thứ. Anh vẫn sống khá thoải mái, không nói đâu xa, trừ khi đi làm nhiệm vụ.
còn lại luôn không lo ăn mặc. Lâm Vãn Tinh thấy anh cả đã vào guồng, lén thở phào nhẹ nhõm, quyết định kết thúc cuộc gọi với anh ngay lập tức chuyển sang dụ dỗ anh hai. Lâm Vãn Tinh hít hít mũi, giả vờ mình vẫn đang đau buồn, nhưng lời nói lại vô cùng dứt khoát. Anh cả, hôm nay em không nói chuyện với anh nữa, không thì anh hai sẽ sốt ruột mất. À, em đoán khoảng thời gian này ngày mốt em có thể gọi điện cho anh ở bưu điện Kết Thành. Chúng ta nói chuyện tiếp nhé. Được. Lâm Vãn Tinh cúp điện thoại của anh cả, lập tức gọi đến số của anh hai Lâm Vân Xuyên. Lâm Vân Xuyên rất văn nhược yếu đuối, thư sinh, nhưng cũng khá tỉ mỉ và dịu dàng. Sau khi nghe giọng Lâm Vãn Tinh, anh chủ động mở lời, Tinh Tinh, em ở nhà có ổn không? Lâm Vãn Tinh cố nén nước mắt, bóp chết tiếng thở dài sâu thẳm trong lòng, dùng giọng điệu 3 phần bình tĩnh 7 phần oán giận nói, em vẫn ổn, nhưng bây giờ em rất thất vọng về bác cả và bà nội, họ lại muốn chiếm đoạt nhà của chúng ta. Anh hai, ở đây không thể ở được nữa nên em quyết định xuống nông thôn. Lâm Phinh Đình đã giúp em đăng ký rồi, sáng mai em và chị ấy sẽ cùng đi Kết Thành. Anh hai, Kết Thành không xa Ninh Thành của anh lắm phải không, đợi em đến đó, chúng ta tìm thời gian gặp nhau nhé. Lâm Vãn Tinh cố ý không nói chuyện Lâm Kiến Thành tính kế công việc của bố, là không muốn Lâm Vân Xuyên quá bốc đồng. Lâm Vân Xuyên cũng là người thông minh, anh lập tức hiểu ra ý tứ trong lời nói của Lâm Vãn Tinh. Lâm Phinh Đình đăng ký cho Lâm Vãn Tinh, điều này cho thấy em gái mình đã bị nhà bác cả gài bẫy. Trong lòng anh cũng lập tức dâng lên ngọn lửa thù hận. Tuy nhiên, anh vốn dĩ luôn bình tĩnh và kín đáo. Anh do dự vài giây, dùng giọng điệu hơi tức giận, trầm giọng nói, Tinh Tinh đừng buồn, mối thù này sau này anh hai nhất định sẽ giúp em báo. Em nói đúng, em bây giờ quả thật không nên ở nhà, nhưng sau này em cũng không thể tin Lâm Phinh Đình nữa. Lâm Phinh Đình là do bác cả nuôi dưỡng, thượng bất chính hạ tắc loạn trên không ngay dưới át sai. Bác cả đã xấu xa như vậy, Lâm Phinh Đình khó mà là người tốt. Lâm Vãn Tinh, cô cứ nghĩ anh hai là một tiểu bạch ngọt ngây thơ, ngọt ngào yếu đuối. Bây giờ nghe anh nói vậy, cô chợt thấy, trong ba anh em, người ngốc nhất thực ra là cô sao. Thôi được, không thể trách cô không hiểu rõ về anh hai. Kiếp trước anh hai xuống nông thôn năm 17 tuổi, 22 tuổi đã rơi xuống vách đá tử vong. Sự hiểu biết của cô về anh, chủ yếu đến từ đánh giá của người khác. Bây giờ, theo cô thấy, anh hai có thể yếu đuối, nhưng tuyệt đối không ngốc. Tuy nhiên, những gì cần nói vẫn phải nói. Cô nghiêm túc cam đoan trước, anh hai nói quá đúng, em hứa với anh, sau này em nhất định sẽ cố gắng tránh xa chị ấy. À đúng rồi anh hai, bố mẹ để lại cho chúng ta rất nhiều thứ, em vừa chia ra, gửi cho anh và anh cả mỗi người một phần. Trong đó có 200 tệ tiền mặt, một ít quần áo, một ít thuốc trung thành phẩm thuốc đông y bào chế sẵn và một ít bài thuốc. Bài thuốc là gia truyền của nhà ngoại, rất quý giá, để tránh thất lạc, em gửi cho anh 1/3 đầu tiên của mỗi bài thuốc trước. Đợi anh nhận được xác nhận không có vấn đề gì, em sẽ gửi tiếp. À đúng rồi anh hai, em nghe người ta nói, bất kể thời đại nào, tri thức và nhân tài sẽ không bao giờ thực sự bị chôn vùi. Anh học giỏi như vậy, em đề nghị anh đợi nhận được tiền và đồ em gửi, sau này cố gắng ít đi làm công, đọc sách học hỏi kỹ năng nhiều hơn. Đợi sau này thời cơ chín muồi, anh xuất đầu lộ diện che chở cho em gái anh được không? Lâm Vân Xuyên, anh cũng cảm thấy sự thay đổi của Lâm Vãn Tinh lúc này rất lớn, phá vỡ nhận thức cố hữu của anh về cô. Phải biết rằng, hôm kia gọi điện cho anh, cô còn biết khóc lóc và nũng nịu. Tuy nhiên, kể từ khi bố mẹ lần lượt qua đời, tâm trạng của bản thân anh cũng thay đổi rất nhiều, nên sự thay đổi này của em gái là rất bình thường. Mặc dù Kết Thành nơi em gái sắp đến và Ninh Thành nơi anh đang ở hơi xa, nhưng nếu cố gắng, không phải là không thể gặp nhau, đặc biệt là trong tình huống không thiếu tiền. Trong lòng anh ổn định lại, ôn tồn nói, tuy anh vẫn luôn âm thầm học hỏi, đặc biệt là y thuật mẹ dạy anh, nhưng đã em nói vậy, sau này anh sẽ cố gắng hơn nữa. À, em đoán khi nào đến Kết Thành, đợi em đến nơi, tốt nhất là gọi điện cho anh ngay ngày hôm sau nhé. Vâng, ngày mốt em đến, trưa ngày kia em gọi điện cho anh được không? Được, Tinh Tinh em nhất định phải đề phòng Lâm Phinh Đình. Vâng, em biết rồi, anh cả cũng nói vậy. Anh hai tạm biệt. Lâm Vãn Tinh nói xong, không đợi Lâm Vân Xuyên trả lời đã cúp điện thoại. Bây giờ phí điện thoại đắt lắm. Cô sẵn lòng nói nhiều với anh cả và anh hai, không có nghĩa là cô sẵn lòng tiêu tiền oan. Cúp điện thoại, cô trả 6 tệ 3 hào tiền điện thoại trên trời dưới ánh mắt cạn lời của nhân viên. Lâm Vãn Tinh đi chuyển tiền cho hai anh trai trước. Theo kế hoạch ban đầu, cô chuyển 5.000 tệ cho anh cả, 200 tệ cho anh hai, sau đó mới gửi bưu kiện. Nhân viên vốn không muốn nhiều chuyện, thấy cô chơi lớn như vậy, cuối cùng không nhịn được, cô bé, sao cô lại gửi nhiều đồ thế? Mắt Lâm Vãn Tinh lập tức đỏ hoe, bố mẹ cháu vừa qua đời không lâu, cháu gửi đồ trong nhà cho hai anh trai hu hu. Nhân viên vốn định lát nữa lén xem Lâm Vãn Tinh gửi những gì, người gửi 5.000 tệ đi, đồ trong bưu kiện chắc cũng không tệ, nhưng nghe nói là di vật của người đã khuất, lập tức cảm thấy xui xẻo,
chỉ muốn nhanh chóng vứt hai bưu kiện này sang một bên. Lâm Vãn Tinh ra khỏi bưu điện, đi vào một con hẻm nhỏ vắng vẻ bên cạnh, chuẩn bị tránh người lấy một cái đùi gà từ không gian ra làm bữa trưa. Nghĩ đến đùi gà, nước bọt cô không kìm được tiết ra, sẵn sàng ăn ngay. Nhưng tại sao ý niệm động đi động lại, đùi gà vẫn không ra. Lâm Vãn Tinh trong lòng hoảng hốt nhìn quanh trái phải, thấy không có ai, thoát vào không gian. Vừa vào, cô mới phát hiện, bây giờ, cô lại chỉ có thể hoạt động xung quanh giếng cổ. Quầy đồ ăn sáng ở tầng 1 trung tâm thương mại và khu vực công cộng những nơi khác của trung tâm thương mại, bao gồm khu thuốc men, khu trang sức đều bị màn chắn trong suốt ngăn cách. Cái này sao đột nhiên lại như vậy? Lâm Vãn Tinh vô cùng buồn bực. Sớm biết thế này, cô đã chia một ít thuốc gửi cho hai anh trai ra cho mình rồi. Phải biết rằng, cô gửi cho họ rất đầy đủ, hoàn toàn có thể làm như vậy. Nhưng bưu kiện đã gửi đi rồi, dù vẫn còn ở bưu điện, cũng không tiện mở ra nữa. Thôi, cô vẫn nên tự mình đi bệnh viện mua một ít thuốc dự trữ vậy. Hiểu rằng không gian rất có thể sẽ lại mở cửa một chút như lần trước, nhưng Lâm Vãn Tinh, người biết rõ sự thiếu thốn vật chất ở Tiểu Tuyền thôn kiếp trước, quyết định đi tìm thuốc ngay lập tức. Dù sao bây giờ, cô không thiếu tiền, không sợ lãng phí. Lâm Vãn Tinh ngậm nước mắt gặm hai cái bánh bao nhân thịt lớn từ quầy đồ ăn sáng không gian, ra khỏi không gian, chuẩn bị đi thẳng đến bệnh viện. Đi ngang qua quán ăn Quốc Doanh, cô lập tức thay đổi ý định. Đồ ăn ở quầy đồ ăn sáng không gian tuy ngon, nhưng cũng không thể ăn mãi được, nên cô phải chuẩn bị cho mình một ít thịt kho tàu, gà quay, sư tử đầu thịt viên lớn và những món ngon khác. Đang giờ cao điểm ăn trưa, người đến ăn rất đông, xếp hàng dài trước quầy. Lâm Vãn Tinh xếp vào đám đông đợi một lúc, trong lúc nhàn rỗi, cô chợt thấy Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền tay phải bó bột đang cười nói đi thẳng về phía này. Cô không muốn chạm mặt họ, mắt đảo một vòng, quay người kéo một nhân viên phục vụ đang mang đồ ăn ra. Trước khi người đó kịp nổi giận, cô nhét vào tay người đó một chiếc khăn lụa đỏ mới tinh. Cô nhân viên phục vụ này khoảng ngoài 20, mặt tròn hơi mập, trông rất phúc hậu. Dường như đây không phải là lần đầu tiên cô nhận kiểu hối lộ này. Cô lập tức hiểu ý dẫn Lâm Vãn Tinh vào bếp sau. Nói đi, muốn ăn gì? Giọng cô nhân viên vô cùng dịu dàng. Cô nhân viên bây giờ thật sự rất vui. Trước đây những người muốn chen hàng chỉ hối lộ cô kẹo sữa, người như Lâm Vãn Tinh, vừa ra tay đã là một chiếc khăn lụa mới, căn bản không có. Tuy nhiên, cô không cho rằng Lâm Vãn Tinh ngốc, cô cảm thấy Lâm Vãn Tinh hẳn là rất có tiền. Nhìn dáng vẻ trắng trẻo, non nớt của cô, hẳn là con gái nhà giàu được nuông chiều. Điều cô không biết là, Lâm Vãn Tinh vốn cũng chỉ định cho cô một viên kẹo sữa đại bạch thỏ. Vô tình nhìn thấy chiếc khăn lụa màu đỏ này mà mấy hôm trước cô đặc biệt mua cho Lâm Phinh Đình, cô quyết định xử lý cái thứ trông ngứa mắt này trước. Lâm Vãn Tinh trước đây không quen biết cô nhân viên này, nhưng người ta có thể hơi mập trong cái thời đại ai cũng gầy gò này, tuyệt đối có lý do của nó. Ví dụ, không nói đâu xa, ít nhất cũng có chút tiếng nói trong bếp sau của nhà hàng này. Quả nhiên, khi cô nói ra yêu cầu của mình, đối phương lập tức cười ngọt ngào chạy đến trước mặt một người đàn ông trung niên nũng nịu nói, bố, bạn con muốn gói mang về 5 phần thịt kho tàu, 5 phần đầu sư tử, 5 phần gà quay, 5 phần thịt xào và 500 cái bánh chèo. Bố có thể linh động một chút không ạ? Người đàn ông trung niên lườm con gái một cái, đang định nói, cô gái kia đã rũ rũ chiếc khăn lụa đỏ trên tay, vô cùng đắc ý nói, cô ấy thật sự là bạn con, không thì bố nói xem tại sao cô ấy lại tặng con khăn lụa. Người đàn ông trung niên bị lời nói của con gái đánh bại, ra hiệu cho đầu bếp một cái, đầu bếp lập tức đích thân đến hỏi Lâm Vãn Tinh, xin hỏi những thứ này cô cần lúc nào? Cô xem bây giờ người ăn cơm khá đông, nếu cô không vội, chúng tôi sẽ giữ lại nguyên liệu, lát nữa làm riêng cho cô. Nếu cô thật sự cần gấp, chúng tôi cũng có thể làm ngay cho cô, nhưng 500 cái bánh chèo thì không làm được. Lâm Vãn Tinh tính toán một chút, cháu không vội, trước 3 giờ chiều đều được ạ. Nếu có thể, cháu muốn thêm một ít bánh chèo được không ạ? Cháu có thể đặt cọc trước, cũng có thể trả thêm một ít tiền công. Đầu bếp lập tức cười, không cần đặt cọc, cũng không cần trả thêm tiền công. Cô là bạn của Điềm Điềm, chỉ cần không quá khó xử, chúng tôi đều có thể làm được. Lâm Vãn Tinh, thế giới này dường như cũng không đến nỗi tệ. Lâm Vãn Tinh và Hứa Điềm Điềm hẹn 3 giờ sẽ quay lại, rồi lén lút rời khỏi nhà hàng Quốc Doanh từ cửa sau. Mười mấy phút sau, cô đã đến trước cửa hiệu thuốc ở đây. Bệnh viện thực ra có mấy người bạn thân của Phó Văn Phương. Lâm Vãn Tinh cũng từng nghĩ đến việc nhờ họ giúp mua thuốc, nhưng khi sắp vào bệnh viện, cô đột nhiên thay đổi ý định. Thôi vậy, vấn đề có thể giải quyết bằng tiền, vẫn là đừng lãng phí nhân tình thì hơn. Lâm Vãn Tinh trực tiếp tặng cho hai nhân viên phát thuốc ở hiệu thuốc mỗi người 2 cân đường đỏ. Đây là một trong những nguyên liệu của quầy đồ ăn sáng trong không gian, có đến 2 vại lớn, đủ để Lâm Vãn Tinh tiêu xài phung phí. Hai nhân viên phát thuốc thực ra có nhận ra Lâm Vãn Tinh, chỉ là không quen thân. Họ ngây người nhìn 2 gói đường đỏ chất lượng cao mịn như cát một lúc lâu, rồi cùng nhau cười gật đầu. Cháu là con gái của Phó Văn Phương phải không? Nói đi, cháu muốn gì chỉ cần có.
Bọn cô xem xét tình mẹ cháu sẽ cố gắng đáp ứng. Đúng, cô nhớ công việc của mẹ cháu vốn là để lại cho cháu. Nếu cháu muốn, bọn cô còn có thể cho cháu giá nội bộ. Đây không phải là vấn đề giá nội bộ, vấn đề là cấp thuốc nội bộ không vi phạm pháp luật. Lâm Vãn Tinh trước đây không nghĩ đến vấn đề này, bây giờ nghe vậy, lập tức hiểu ra. Cô lập tức đỏ hoe mắt. Cháu, bà nội cháu và bác cả cháu đã xúi giục chị họ cháu lén lút thêm tên cháu vào danh sách xuống nông thôn năm nay. Các cô biết đấy, nhà cháu có anh hai xuống nông thôn, cháu căn bản không cần đi. Nhưng họ nói, để chị họ một mình xuống nông thôn, họ không yên tâm, cho nên bây giờ, tên đã có trong danh sách, nói gì cũng muộn rồi, cháu chỉ có thể tìm cách để mình ở đó sống tốt hơn một chút, nên đến mua ít thuốc dự phòng. Cháu thực ra cũng không biết mua gì, hai chị có thể cho cháu chút gợi ý không? Nói đến đây, Lâm Vãn Tinh dùng sức lau nước mắt, ra vẻ kiên cường, nhẫn nhịn. Hai nhân viên phát thuốc lập tức hiểu ra ý trong lời nói của Lâm Vãn Tinh, bà cụ Lâm này chắc chắn là vì muốn để Lâm Kiến Phương tiếp tục chiếm đoạt công việc y tá của Lâm Vãn Tinh, mới bày ra trò này. Lâm Vãn Tinh này thật quá đáng thương. Tuy nhiên, chuyện nhà người khác, họ không thể quản nhiều, cũng không quản được. Lâm Vãn Tinh đã có tên trong danh sách xuống nông thôn, điều này căn bản không thể thay đổi. Vậy bây giờ, họ chỉ có thể giúp cô bé lấy thêm một ít thuốc nội bộ thôi. Người đến đây lấy thuốc cho con em xuống nông thôn không ít. Hai nhân viên đặc biệt có kinh nghiệm, rất nhanh đã giúp cô chuẩn bị đủ thuốc, còn dùng giá nội bộ. Đương nhiên, cuối cùng, họ để cô ký tên mình và điểm chỉ. Những điều này đều không vi phạm quy tắc, bởi vì trong danh sách nhân viên bệnh viện quả thật có tên Lâm Vãn Tinh. Ngược lại, Lâm Kiến Phương mới là danh bất chính, ngôn bất thuận. Cất thuốc xong, Lâm Vãn Tinh cảm kích rối rít tạm biệt hai nhân viên phát thuốc. Hai người cảm thấy đã chiếm hời đường đỏ của Lâm Vãn Tinh, lại không nỡ trả lại. Phải biết rằng, loại đường đỏ chất lượng tốt như vậy, có tiền cũng khó mua được, dù là tự dùng hay gói 2-3 lạng mang đi biếu, đều rất có thể diện. Hai người bàn bạc một chút, vội vàng chạy ra, mỗi người nhét cho Lâm Vãn Tinh một cân phiếu lương thực toàn quốc. Lâm Vãn Tinh, lẽ nào trên đời này chỉ có nhà bác cả và nhà họ Tống là người xấu? Tìm một góc cầu thang kín đáo, cất số thuốc vừa lấy vào không gian. Lâm Vãn Tinh dùng chiếc đồng hồ mẹ để lại xem giờ, thấy sắp đến 1 giờ, lập tức ra cổng bệnh viện đợi người. Cô gần như vừa đứng yên, Hứa Lệ Dung đã cùng một người phụ nữ trẻ trung, thanh tú, tháo vát đi đến trước mặt cô. Hứa Lệ Dung cười tủm tỉm giới thiệu Lâm Vãn Tinh và con dâu mình xong, mọi người cùng nhau đến văn phòng viện trưởng. Viện trưởng là một người đàn ông trung niên trông rất phúc hậu, ông nghe Lâm Vãn Tinh nói yêu cầu, không nói hai lời đã gọi một người phụ nữ trung niên đến giúp họ làm thủ tục. Thủ tục rất nhanh đã xong, Lâm Vãn Tinh nhận 1.000 tệ, tùy tay bỏ vào túi áo, kéo hai mẹ con Hứa Lệ Dung sang một bên thấp giọng nói, "Dì Hứa, chị dâu, con hy vọng hôm nay hai người đừng nói chuyện này ra ngoài, kẻo đến lúc đó, bà nội và cô út con đến tìm con gây chuyện. Hai người biết đấy, con không sợ cô út con gây chuyện, nhưng nếu bà nội con mà làm càn, con thật sự không đối phó được, cho nên, hai người đợi một chút, đợi sáng mai con đi rồi hãy nói." Hứa Lệ Dung gật đầu, không để tâm nói, bọn dì biết, chuyện này bọn dì đã nghĩ đến từ trước rồi. Tinh Tinh, nhà dì cũng có người chống lưng, không sợ ai gây chuyện, con không cần lo cho bọn dì, con cứ nhớ, sau này nhất định phải sống thật tốt. Hứa Lệ Dung nói xong, dẫn con dâu vội vàng rời đi. Lâm Vãn Tinh cười cười, cũng chuẩn bị rời đi, nào ngờ vừa ngẩng đầu, đã bất ngờ chạm mặt Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình. Lâm Vãn Tinh trong lòng hiểu rõ, chuyện nhỏ như chen hàng ở nhà hàng, một viên kẹo sữa là có thể giải quyết dễ dàng, còn việc tặng cả một chiếc khăn lụa mới hào phóng như vậy, không phải là vì cô nắm trong tay bảo vật mà có chút bay bổng, mà là vì vô tình nhìn thấy chiếc khăn lụa màu đỏ này mấy hôm trước đặc biệt mua cho Lâm Phinh Đình, cảm thấy đặc biệt ngứa mắt, muốn xử lý cái thứ xui xẻo này ngay lập tức. Cô trước đây không quen biết Hứa Điềm Điềm, nhưng người ta có thể hơi mập trong cái thời đại ai cũng gầy gò này, chắc chắn có lý do của nó. Ví dụ, không nói đâu xa, ít nhất cũng có chút tiếng nói trong bếp sau của nhà hàng này. Quả nhiên, khi cô giả vờ có chút do dự nói ra yêu cầu của mình, Hứa Điềm Điềm lập tức cười ngọt ngào chạy đến trước mặt một người đàn ông trung niên, nũng nịu mở lời. "Bố, bạn con muốn gói mang về 5 phần thịt kho tàu, 5 phần đầu sư tử, 5 phần gà luộc, 5 phần thịt xào và 500 cái bánh chèo. Bố có thể linh động một chút không ạ?" Bố Hứa lườm Hứa Điềm Điềm một cái, đang định nói, Hứa Điềm Điềm đã rũ rũ chiếc khăn lụa đỏ trên tay, vô cùng đắc ý nói, "Bạn tốt chịu tặng con khăn lụa, bố nhất định phải nể mặt đó nha." Bố Hứa bị lời nói của con gái đánh bại, đích thân đến tiếp đãi Lâm Vãn Tinh. "Cô bé à, những thứ này cháu cần lúc nào cháu xem, bây giờ người ăn cơm khá đông, nếu cháu không vội, chúng ta sẽ giữ lại nguyên liệu, lát nữa làm riêng cho cháu. Nếu cháu thật sự cần gấp, chúng ta cũng có thể làm ngay cho cháu, nhưng như vậy thì 500 cái bánh chèo sẽ không làm được đâu." Lâm Vãn Tinh tính toán một chút, "Cháu không vội, trước 3 giờ chiều đều được."
Nếu tiện, cháu muốn thêm một ít bánh trèo, được không ạ? Cháu có thể đặt cọc trước, cũng có thể trả thêm chút tiền công. Bố Hứa lập tức cười, không cần đặt cọc, cũng không cần trả thêm tiền công. Cháu là bạn của Điềm Điềm, chỉ cần không phải chuyện quá khó xử, chúng ta đều có thể làm được. Lâm Vãn Tinh, thế giới này hình như cũng không đến nỗi tệ. Lâm Vãn Tinh và Hứa Điềm Điềm hẹn khoảng 3 giờ sẽ quay lại, rồi lén lút chuồn khỏi nhà hàng quốc doanh từ cửa sau. Mười mấy phút sau, cô đã đến trước cửa hiệu thuốc ở đây. Bệnh viện thực ra có mấy người bạn thân của Phó Văn Phương. Lâm Vãn Tinh trước đây cũng từng nghĩ đến việc nhờ họ giúp mua thuốc. Nhưng khi sắp đến bệnh viện, cô đột nhiên thay đổi ý định thôi vậy. Vấn đề có thể giải quyết bằng tiền, vẫn là đừng nợ nhân tình thì hơn. Lâm Vãn Tinh không nói hai lời, trực tiếp tặng cho hai nhân viên phát thuốc ở hiệu thuốc mỗi người 2 cân đường đỏ. Đây là một trong những nguyên liệu của quầy đồ ăn sáng trong không gian. Có đến 2 vại lớn hơn 200 cân, đủ để cô tiêu xài phung phí. Hai nhân viên phát thuốc thực ra có nhận ra Lâm Vãn Tinh, chỉ là không quen thân lắm. Họ nhìn chằm chằm 2 gói đường đỏ chất lượng cao mịn như cát một lúc lâu, rồi cùng nhau cười gật đầu. Cháu là con gái của Phó Văn Phương phải không? Nói đi, cháu muốn gì chỉ cần chúng ta có, xem xét tình mẹ cháu, sẽ cố gắng đáp ứng. Đúng, cô nhớ công việc của mẹ cháu vốn là để lại cho cháu, nếu cháu muốn, chúng ta còn có thể cho cháu giá nội bộ. Đây không phải là vấn đề giá nội bộ, vấn đề là cấp thuốc nội bộ không vi phạm pháp luật. Lâm Vãn Tinh trước đây không nghĩ đến điểm này, bây giờ nghe vậy, lập tức hiểu ra. Cô lập tức đỏ hoe mắt, bắt đầu diễn vai đáng thương. Cháu, bà nội cháu và bác cả cháu đã xúi giục chị họ cháu lén lút thêm tên cháu vào danh sách xuống nông thôn năm nay. Các cô biết đấy, nhà cháu có anh hai xuống nông thôn, cháu căn bản không cần đi. Nhưng họ nói, để chị họ một mình xuống nông thôn, họ không yên tâm, cho nên bây giờ, tên đã có trong danh sách, nói gì cũng muộn rồi, cháu chỉ có thể tìm cách để mình ở đó sống tốt hơn một chút, nên đến mua ít thuốc dự phòng. Cháu thực ra cũng không biết mua gì, hai chị có thể cho cháu chút gợi ý không? Nói đến đây, Lâm Vãn Tinh dùng sức lau nước mắt ra vẻ kiên cường, nhẫn nhịn, nhưng trong lòng thì vui như mở cờ cơ hội tuyên truyền tốt như vậy, phải nắm bắt. Hai nhân viên phát thuốc đều rất lanh lợi, lập tức hiểu ra ý trong lời nói của Lâm Vãn Tinh, chắc chắn là bà cụ Lâm vì muốn để Lâm Kiến Phương tiếp tục chiếm đoạt công việc y tá của Lâm Vãn Tinh, mới bày ra trò này. Lâm Vãn Tinh này cũng quá thảm rồi. Tuy nhiên, đây là chuyện nhà người khác, họ không tiện quản nhiều, cũng không quản được Lâm Vãn Tinh đã có tên trong danh sách xuống nông thôn. Điều này căn bản không thể thay đổi. Vậy bây giờ, họ chỉ có thể giúp cô bé lấy thêm một ít thuốc nội bộ thôi. Người đến đây lấy thuốc cho con em xuống nông thôn không ít. Họ đặc biệt có kinh nghiệm, rất nhanh đã giúp cô chuẩn bị đủ thuốc, còn dùng giá nội bộ. Đương nhiên, cuối cùng, họ để cô ký tên mình và điểm chỉ. Những điều này đều không vi phạm quy tắc. Dù sao, trong danh sách nhân viên bệnh viện, quả thật có tên Lâm Vãn Tinh. Ngược lại, Lâm Kiến Phương mới là danh bất chính, ngôn bất thuận. Cất thuốc xong, Lâm Vãn Tinh cảm kích rối rít tạm biệt hai nhân viên phát thuốc. Hai người cảm thấy đã chiếm hời đường đỏ của Lâm Vãn Tinh, lại không nỡ trả lại. Phải biết rằng, loại đường đỏ tốt như vậy, có tiền cũng khó mua được, dù là tự dùng, hay gói 2-3 lạng mang đi biếu, đều rất có thể diện. Hai người bàn bạc một chút, mỗi người nhét cho Lâm Vãn Tinh 1 cân phiếu lương thực toàn quốc. Lâm Vãn Tinh, thế gian này vẫn còn nhiều người tốt mà. Tìm một góc cầu thang vắng vẻ, cất số thuốc vừa lấy vào không gian. Lâm Vãn Tinh dùng chiếc đồng hồ mẹ để lại xem giờ, thấy sắp đến 1 giờ, lập tức ra cổng bệnh viện đợi Hứa Lệ Dung. Nào ngờ ra ngoài không thấy Hứa Lệ Dung, lại thấy cô út Lâm Kiến Phương, Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền tay phải bó bột nhưng vẫn đi lại nhanh như bay. Lâm Vãn Tinh nhìn thấy những người này, đồng thời họ cũng nhìn thấy cô. Lâm Phinh Đình tuy vẫn còn tức giận vì hành động của Lâm Vãn Tinh ở cửa hàng bách hóa lúc nãy, nhưng để tiếp tục lợi dụng Lâm Vãn Tinh, không dám lật mặt. Lập tức cười tủm tỉm chạy đến trước mặt Lâm Vãn Tinh, thân mật khoác tay cô, nũng nịu hỏi, Tinh Tinh, sao em cũng đến bệnh viện vậy, đến mua thuốc dự phòng à? Tống Hướng Tiền do dự một chút, cũng giả vờ ra vẻ đa tình, đi về phía Lâm Vãn Tinh. Lâm Vãn Tinh vốn chỉ muốn lén lút bán đi công việc y tá, không định gây gổ với Lâm Kiến Phương trước khi xuống nông thôn. Tuy nhiên, đã gặp mặt rồi, không gài Lâm Kiến Phương một vố thì cô có lỗi với bản thân quá. Cô liếc nhìn túi thuốc lớn trên tay Lâm Phinh Đình, dùng sức giật tay Lâm Phinh Đình ra, đẩy mạnh về phía Tống Hướng Tiền. Sau đó, trong tiếng la hét đầy mờ ám của hai người, cô sải bước đến trước mặt Lâm Kiến Phương, cười nói, cô út, chị họ sợ một mình xuống nông thôn, nên đã lén lút thêm tên cháu vào danh sách xuống nông thôn ngày mai. Bây giờ cháu không thể không đi, không thể đi làm ở bệnh viện được nữa, hay là bán lại cho cô nhé cô út. Cháu tìm người hỏi rồi, suất làm việc này của cháu giá thị trường bây giờ là 1.000 tệ, nhưng cô là cô út của cháu không lấy nhiều, chỉ lấy 800 thôi, cô thấy được không ạ? Đang là giờ bệnh viện bắt đầu làm việc buổi chiều, gần đó có rất nhiều nhân viên bệnh viện.
Lâm Kiến Phương tính tình không tốt, họ vốn không quan tâm đến chuyện của Lâm Kiến Phương, nhưng Lâm Vãn Tinh lại hét quá to, lời nói ra lại quá chấn động, họ do dự một chút, rồi không hẹn mà cùng vây lại. Những lời này của Lâm Vãn Tinh vừa thốt ra, không chỉ sắc mặt Lâm Kiến Phương lập tức âm trầm vô cùng, mà Lâm Phinh Đình cũng tức đến mức suýt nhảy dựng lên. Con tiện nhân chết tiệt Lâm Vãn Tinh này, lại dám nhắc đến chuyện đăng ký trước mặt bao nhiêu người, nó cố ý muốn làm mình mất mặt phải không? Ả quay đầu nhìn Tống Hướng Tiền, muốn ra hiệu cho hắn ra mặt giúp mình, cho Lâm Vãn Tinh một bài học, nhưng nghĩ lại, Lâm Kiến Phương lúc này chắc còn tức giận hơn, tâm niệm vừa động, quyết định xem kịch trước đã. Lâm Kiến Phương đã sớm mặt đầy vẻ hung tợn, nhưng ngại có đồng nghiệp bên cạnh, bà ta không nổi giận, mà nghiến chặt răng, ánh mắt âm hiểm, giọng điệu bình thản nói, Vãn Tinh à, con biết hoàn cảnh nhà ta rồi đấy, ta không có tiền, con có thể thông cảm cho người cô ruột này của con được không? Lâm Vãn Tinh giả vờ do dự một chút rồi cao giọng hét lên, vậy con chỉ lấy cô 500 tệ được không ạ? Hơn nữa, cô không cần trả hết một lần, cô có thể đưa trước cho con 100 tệ, số còn lại, cô mỗi tháng gửi cho con 20 tệ không? Gửi 18 tệ là được rồi, cô thấy thế nào ạ? Con số 18 tệ này của Lâm Vãn Tinh không phải là nói bừa. Trong đó có ẩn ý, sâu xa tiền lương của suất y tá mà Phó Văn Phương để lại cho cô là 36 tệ mỗi tháng, 18 tệ là một nửa mà cô và Lâm Kiến Phương đã từng thỏa thuận. Khi Lâm Vãn Tinh nói chỉ cần 500, những người xem kịch, bao gồm cả Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền đều hít một hơi lạnh. Nhượng bộ thế này cũng quá nhiều rồi, mọi người không khỏi có chút ghen tị với Lâm Kiến Phương. Phải biết rằng, công việc chính thức ở bệnh viện không chỉ có lương, mà còn có phúc lợi rất tốt, mà 500 tệ chỉ cần hơn một năm lương là đủ. Lâm Kiến Phương thật sự lời to. Mọi người đều nghĩ Lâm Kiến Phương sẽ vui mừng khôn xiết mà đồng ý, nhưng bà ta lại căng mặt, lạnh lùng nói, sau này ta có thể gửi tiền cho con, nhưng bây giờ ta không có tiền, một xu cũng không có. Bà ta nói xong liền định bỏ đi. Phản ứng của Lâm Kiến Phương khiến mọi người kinh ngạc. Họ không thể hiểu tại sao Lâm Kiến Phương lại có thể lạnh lùng, vô tình như vậy. Lâm Vãn Tinh đã sớm đoán được kết quả này, cô bước nhanh lên chặn Lâm Kiến Phương lại, lớn tiếng hét lên, vậy cô có thể trả lại cho con tiền lương tháng trước của con được không ạ? Con nhớ, hôm qua là ngày bệnh viện phát lương, lúc cô nói giúp con làm thay, đã nói rõ, lúc cô làm việc, lương sẽ chia đôi với con. Tháng trước cô làm 10 ngày, 20 ngày trước là con đi làm, cho nên tiền lương tháng trước cô phải chia cho con 30 tệ. Cô út, chuyện bán công việc chúng ta có thể nói sau, nhưng cô trả lại cho con phần tiền lương đó trước được không ạ? Mọi người, dưới ánh mắt kinh ngạc của mọi người, Lâm Kiến Phương lạnh lùng liếc Lâm Vãn Tinh một cái, đưa tay đẩy cô sang một bên, giọng điệu lạnh nhạt đáp, tiền lương hôm qua đã bị chú út con lấy đi trả nợ rồi, bây giờ trong tay ta một xu cũng không có. Mọi người, làm sao có thể không giữ lại một xu nào? Lâm Kiến Phương rõ ràng là muốn quỵt nợ, bà ta cũng quá vô sỉ rồi. Ánh mắt của mọi người đều trở nên kinh hãi, nhưng Lâm Kiến Phương lại như không nhìn thấy. Bà ta nói xong lại định bỏ đi. Lâm Vãn Tinh nhanh tay lẹ mắt túm lấy cánh tay bà ta, cao giọng van xin, vậy cô giúp con kiếm một ít thuốc dự trữ để xuống nông thôn được không ạ? Con nhớ, nhân viên bệnh viện có thể mua chịu một lượng thuốc nhất định của bệnh viện, cô giúp con mua chịu một ít đi, tháng sau lĩnh lương, trừ vào 18 tệ của con được không ạ? Lâm Vãn Tinh cố ý hạ thấp yêu cầu của mình từng cấp một như vậy, là để cho mọi người biết Lâm Kiến Phương đối xử với cô quá đáng đến mức nào. Như vậy, đợi mọi người biết cô đã lén lút bán đi suất y tá này, sẽ chỉ nói Lâm Kiến Phương đáng đời, nói cô có lý. Trên thực tế, khi cô đưa ra yêu cầu nhỏ này, những người xem kịch đều không khỏi cảm thán cô thật sự quá dễ nói chuyện, vận may của Lâm Kiến Phương thật sự quá tốt. Hơn nữa, mọi người đều tin chắc rằng, lần này, Lâm Kiến Phương dù thế nào cũng sẽ đáp ứng yêu cầu nhỏ này của Lâm Vãn Tinh. Đáng tiếc, họ đều đoán sai. Sự việc diễn ra hoàn toàn theo dự liệu của Lâm Vãn Tinh. Lâm Kiến Phương mất kiên nhẫn đẩy Lâm Vãn Tinh một cái, gắt gỏng hét lên, hôm qua ta đã mua chịu một ít thuốc cho mẹ chồng ta rồi, tháng này tạm thời không mua chịu được nữa, ta không giúp được con tự đi mà nghĩ cách, đừng đến làm phiền ta nữa. Cú đẩy này của Lâm Kiến Phương tuy có dùng một chút lực, nhưng không đến mức khiến Lâm Vãn Tinh ngã, nhưng Lâm Vãn Tinh có ý gài bẫy bà ta, không chút do dự ngã xuống đất. Tuy nhiên, cô không nằm ì dưới đất khóc lóc, mà giữa tiếng la hét kinh ngạc của mọi người, cô lồm cồm bò dậy, dùng tay che mặt, tập tễnh chạy đi. Các nhân viên bệnh viện nhìn cảnh này trong lòng đầy cảm khái, nhưng không ai lên tiếng chỉ trích Lâm Kiến Phương. Qua mấy ngày tiếp xúc, mọi người đã hiểu phần nào tính cách của Lâm Kiến Phương. Bà ta quả thực là một kẻ dầu muối không vào, mặt dày vô sỉ, chỉ trích và lên án chỉ là vô ích. Mọi người chỉ có chút thương cảm cho Lâm Vãn Tinh. Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền cũng có chút thương cảm, nhưng không phải thương cảm cho bản thân Lâm Vãn Tinh, mà là thương cảm cho số tiền Lâm Vãn Tinh không đòi lại được. Dù sao số tiền này nếu đến tay Lâm Vãn Tinh, cũng không khác gì rơi vào tay họ. Họ đứng ngơ ngác ở cổng bệnh viện một lúc, rồi thở dài bỏ đi. Lúc này,
Lâm Vãn Tinh đã tình cờ gặp hai mẹ con Hứa Lệ Dung ở ngã tư cách bệnh viện không xa. Hứa Lệ Dung tươi cười giới thiệu Lâm Vãn Tinh và cô con dâu Thanh Tú, tháo vát của mình xong, ba người cùng nhau đi đến văn phòng viện trưởng. Viện trưởng là một người đàn ông trung niên trông rất khoan hậu, ông nghe Lâm Vãn Tinh trình bày yêu cầu, không nói hai lời, gọi một phụ nữ trung niên đến giúp họ làm thủ tục. Thủ tục nhanh chóng hoàn tất, Lâm Vãn Tinh nhận lấy 1.000 tệ, tùy tay nhét vào túi áo, kéo hai mẹ con Hứa Văn Lệ sang một bên, nói nhỏ, dì Hứa, chị dâu, hôm nay hai người đừng nói chuyện này ra ngoài. Hai người biết đấy, cháu không sợ cô út cháu gây rối, nhưng bà nội cháu mà làm căng lên, ví dụ như giả vờ đòi chết chẳng hạn, cháu thật sự không chống đỡ nổi, nên hai người đợi một chút, đợi sáng mai cháu đi rồi hãy nói. Lâm Vãn Tinh vừa nãy đã hỏi rồi, anh cả của cô con dâu Hứa Lệ Dung này là cảnh sát khu vực này, không sợ Lâm Kiến Phương sau này trả thù. Hai mẹ con Hứa Lệ Dung cùng gật đầu. Sau đó, Hứa Lệ Dung cười an ủi Lâm Vãn Tinh, dì biết, chuyện này dì đã nghĩ đến rồi. Tinh Tinh, sau khi xuống nông thôn, cháu nhất định phải tự chăm sóc tốt bản thân, lỡ có chuyện gì khó khăn, ngoài việc tìm hai anh trai, cũng có thể gọi điện cho dì. Hứa Lệ Dung nói xong, đưa cho Lâm Vãn Tinh một tờ giấy nhỏ ghi mấy con số. Lâm Vãn Tinh vốn định từ chối, nhưng nghĩ lại, món quà lớn cô định để lại cho Lâm Kiến Thành cần người ở đây báo cho cô biết diễn biến tiếp theo, nên cô thuận theo ý tốt nhận lấy. Chào tạm biệt hai mẹ con Hứa Lệ Dung, Lâm Vãn Tinh đi đến quán ăn quốc doanh trước, vốn chỉ định xem tiến độ thế nào, không ngờ đã làm xong hết rồi. Cô bèn bỏ ra 1 tệ mua một cái thùng gỗ cũ ở đó, lại dùng 5 hào mua một cái gùi cũ của Hứa Điềm Điềm, đóng gói hết những món ngon đó lại, rồi gùi, xách thùng đi về nhà. Đi ngang qua một con hẻm vắng, cô lén lút cất đồ vào không gian, tay không về nhà. Về đến nhà phát hiện mới 2 giờ 40 chiều, tâm niệm vừa động, quyết định nhân cơ hội này kiểm tra hiệu quả của nước linh tuyển không gian. Lâm Vãn Tinh khóa trái cửa lớn, thử lấy đồ từ khu thuốc trong không gian trước, kết quả thất bại. Xem ra, điều kiện để tầng 1 không gian mở cửa hoàn toàn không liên quan đến việc cô có ở nhà hay không. Cô có chút thất vọng, nhưng lại thầm may mắn ngày mai cô phải rời nhà rồi. Nếu chỉ ở nhà tầng 1 trung tâm thương mại mới mở cửa hoàn toàn thì mới buồn bực chứ. Cô lắc đầu, gạt bỏ phiền não sang một bên, thầm niệm linh tuyển không gian, vèo một cái, cô đã đứng bên cạnh giếng cổ không gian. Nước giếng trong vắt, dường như sắp tràn ra khỏi thành giếng bằng ngọc trắng. Có lời nhắc nhở của Lâm Phinh Đình kiếp trước, Lâm Vãn Tinh không do dự, ý niệm vừa động, dùng chiếc cốc sứ quen thuộc của mình múc nửa cốc nước linh tuyền, đưa lên miệng, nhấp một ngụm oa ngon thật đã, vị ngon tuyệt vời đó khiến cô lập tức nghĩ đến Từ Xương Ngọc Thạch. Tuy nhiên, nước này tuy ngon, cô không dám uống nhiều. Nước linh tuyền trong tiểu thuyết kiếp trước phần lớn đều có công dụng tẩy kinh phạt tủy thanh lọc cơ thể. Một khi uống nhiều, không chỉ toàn thân đau đớn không chịu nổi, toàn thân sẽ thải ra lớp bùn hôi thối dày đặc, mà còn có thể bị đau bụng. Thật ra, cô không sợ đau, cũng không sợ hôi, nhưng cô không muốn bị tiêu chảy quá mức quá thảm hại. Cô nhân lúc cơ thể chưa có phản ứng, ý niệm vừa động, nhanh chóng đến quầy đồ ăn sáng của trung tâm thương mại không gian. Nói ra, cô cũng mới phát hiện ra vào buổi trưa, quầy đồ ăn sáng này có rất nhiều lợi ích. Mặc dù nó chỉ bán vài món ăn sáng, nhưng bên trong ngũ tạng đều đủ nhỏ mà đầy đủ. Toàn bộ bộ nồi niêu song chảo, bếp ga, bếp từ, nồi cơm điện, nồi hấp điện bột mì, trứng, đường đỏ, đường trắng và các loại gia vị. Ngoài ra, phía sau nó còn có một nhà kho nhỏ khoảng 6 mét vuông. Bên trong không chỉ có nấm hương khô, ớt khô, hoa tiêu, gừng, tỏi, rong biển, táo đỏ, lạc, tôm khô mà còn có một tủ đông lớn chứa đầy thịt lợn, thịt bò, thịt cừu. Hơn nữa, ở đây cũng giống như những nơi khác trong trung tâm thương mại, không chỉ có điện cả ngày, mà ngoài nhà kho nhỏ, phía sau còn có một phòng nghỉ nhỏ và một nhà vệ sinh nhỏ. Phòng nghỉ nhỏ khoảng 3 mét vuông, bên trong chỉ có một chiếc giường rộng 1 mét, nhà vệ sinh nhỏ chỉ có 1 mét vuông, trên sàn chỉ có một cái bệ xí xổm, trên tường chỉ có một chiếc gương soi mỏng và một chiếc máy nước nóng trông rất mới. Chiếc máy nước nóng này là loại nhỏ nhất mà Lâm Vãn Tinh từng thấy kiếp trước, nhưng chiếc máy nước nóng trong nhà vệ sinh đơn sơ này là thứ cô yêu thích nhất hiện tại, sau này không cần lo chuyện tắm rửa nữa. Lâm Vãn Tinh vừa đứng vững ở quầy đồ ăn sáng, bụng cô đã đau quặn thắt chưa từng có. Cái này thật sự có thể tẩy kinh phạt tủy, cô không kịp nghĩ nhiều, ý niệm vừa lóe lên, tìm cho mình một bộ quần áo sạch sẽ, rồi nhanh chóng lao vào nhà vệ sinh. Tiếp theo, cô không chỉ phải chịu đựng cơn đau như gân cốt tái tạo toàn thân, mà còn phải lo đi tiêu chảy. Cái cảm giác này thật sự vừa khổ vừa thảm hại, không chỉ cơ thể sống không bằng chết, mà tinh thần cũng bị hành hạ. Nhưng hiệu quả lại vô cùng nghịch thiên. Sau gần nửa giờ bị hành hạ, Lâm Vãn Tinh phát hiện toàn thân cô đột nhiên có sức lực dùng không hết. Cô ý niệm vừa động, từ bên ngoài lấy một hạt lạc sống, nhẹ nhàng bóp một cái. Trời ơi, rõ ràng là hạt lạc sống. Bây giờ, cô bóp, lại giống như bóp bột. Cô trước đây vẫn luôn lo lắng vì sức lực quá nhỏ,
Khi đối đầu trực diện với Lâm Phinh Đình, Tống Hướng Tiền và những người khác dễ bị thiệt thòi bây giờ. Không cần sợ nữa. Lâm Vãn Tinh hài lòng vứt hạt lạc đi, bật máy nước nóng tắm rửa. Sau khi trà rửa sạch sẽ nhiều lần, cô dùng ý niệm lau sạch hơi nước trên gương soi, ngắm nhìn dung mạo hiện tại của mình. Quả nhiên, khuôn mặt nhỏ nhắn vốn đã trắng hồng của cô, bây giờ lại trắng đến mức gần như trong suốt, lông mi vốn đã dày và cong vút cũng dài hơn một chút, mái tóc đen như thác nước vốn có bây giờ không chỉ đen hơn, mà còn đặc biệt suôn mượt. Cô trong gương, thoạt nhìn vẫn là cô, nhưng nhìn kỹ, đẹp đến mức gần như không giống người phàm. Cái này Lâm Vãn Tinh có chút lo lắng, không kìm được nhớ lại sự thay đổi của Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền sau khi xuống nông thôn kiếp trước. Lâm Phinh Đình nói, cô ta và Tống Hướng Tiền sau khi xuống nông thôn, vô tình phát hiện ra bí mật của chiếc vòng tay. Theo lý mà nói, sau khi hai người phát hiện ra bí mật của không gian, sẽ uống nước linh tuyền ngay lập tức, chắc cũng sẽ trắng da, đẹp da. Tuy nhiên, lúc đó, bao gồm cả cô, dường như không ai phát hiện ra sự thay đổi của họ. Chuyện này là sao, họ đã dùng cách gì hay để che giấu sự thay đổi nghịch thiên này? Lâm Vãn Tinh không nghĩ ra, nhưng cô nhanh chóng nghĩ ra đối sách cho mình dùng kem nền để làm da mặt đen đi. Hơn nữa rất may mắn, trước đó tầng 1 trung tâm thương mại không gian mở cửa hoàn toàn. Khi cô chọn xà phòng và dầu bảo vệ cho anh cả và anh hai, cô đã tiện tay lấy cho mình một ít kem chống nắng và kem nền cách ly. Bây giờ, ít nhất là hiện tại, cô không lo thiếu kem nền để thay đổi màu da. Mặc quần áo xong, dùng kem nền màu sẫm để làm da mặt tối đi một chút, xác định mình trông không khác biệt nhiều so với trước đây. Lâm Vãn Tinh thở phào nhẹ nhõm, thoát ra khỏi cửa, chuẩn bị đến nhà Lâm Kiến Thành gây chuyện. Thật ra, nếu không phải cách cô trả thù, Lâm Kiến Thành cần phải đến nhà ông ta một chuyến. Cô hoàn toàn không muốn đi một chuyến này, nếu cô không đi, người sốt ruột sẽ là họ sẽ tự tìm đến cửa. Nơi Lâm Kiến Thành đang ở bây giờ là một sân nhỏ do tổ tiên nhà họ Lâm để lại. Khi ông nội Lâm qua đời, Lâm Kiến Thành đã kết hôn, nhưng Lâm Kiến Trung chưa kết hôn. Ông nội Lâm để tránh hai anh em sinh hiềm khích, đã để lại di chúc, trịnh trọng nói rõ, căn nhà này do hai người họ chia đều. Bà nội Lâm được quyền ở suốt đời, nhưng không có quyền định đoạt. Sau này, Lâm Kiến Trung cưới Phó Văn Phương, theo yêu cầu của Phó Văn Phương, hai vợ chồng cùng nhau chuyển đến ở một trong 3 căn nhà của nhà họ Phó. Lâm Kiến Thành và Lâm Kiến Trung quan hệ luôn rất tốt. Trước khi Lâm Kiến Trung qua đời, hai anh em chưa từng đỏ mặt, chưa từng nhắc đến quyền sở hữu của căn nhà tổ này. Lâm Vãn Tinh chỉ nghe một số hàng xóm nói về chuyện này. Về điểm này, Lâm Vãn Tinh kiếp trước kiếp này vốn đã quên sạch. Bây giờ đứng trước căn nhà tổ, không biết tại sao, đột nhiên nghĩ đến điểm này, trong lòng không khỏi thịch một cái. Theo di chúc của ông nội, một nửa căn nhà này là của bố, sau khi bố qua đời, sẽ do 3 anh em họ thừa kế. Cô là con gái gả đi, theo công tự lương tục phong tục tốt đẹp lúc đó, có thể bỏ qua, nhưng hai anh trai có quyền thừa kế tuyệt đối. Nếu hai anh trai qua đời, vậy thì tất cả sẽ là của nhà Lâm Kiến Thành. Cái quái gì thế này? Lâm Vãn Tinh lập tức mặt đen lại, không khỏi âm thầm quan sát căn nhà mà cô từng vô cùng quen thuộc này, muốn ước tính giá trị của nó. Cô vừa đi chậm vào trong, vừa quan sát kỹ, phát hiện căn nhà cũ thô sơ không có gì đặc sắc này, bề ngoài nhìn, giá trị không cao lắm. Tuy nhiên, căn nhà có kho báu dưới tầng hầm của nhà cô, bề ngoài nhìn cũng rất bình thường, cho nên căn nhà có niên đại lâu đời này, không chừng cũng có mật thất kho báu gì đó. Lâm Vãn Tinh nghĩ vậy, đang chuẩn bị sử dụng chức năng cất giữ đồ vật của không gian để tìm kho báu. Bà nội Lâm và Lâm Kiến Thành đột nhiên một trước một sau từ nhà chính phía đông đi ra. Tuổi 14, bác cả âm hiểm. Bà nội Lâm và Lâm Kiến Thành nhìn Lâm Vãn Tinh, đều nở nụ cười nhiệt tình. Kiếp trước khi xuống nông thôn, Lâm Vãn Tinh cảm thấy hai người họ hiền từ, ôn hòa. Bây giờ, cô chỉ thấy trên mặt họ sự tính toán và độc ác. Chỉ là, cặp mẹ con có tướng mạo giống hệt nhau này. Trong sự tính toán của Lâm Kiến Thành mang theo vẻ hung tợn, còn trong sự tính toán của bà nội Lâm lại mang theo sự xảo quyệt giả tạo. Lâm Vãn Tinh đột nhiên cảm thấy buồn nôn, nhưng nghĩ đến mục đích của mình, cô lập tức cười ngọt ngào chào hỏi, bà nội, bác cả, cháu còn tưởng hai người không có nhà. Bà nội Lâm cười tủm tỉm đi đến trước mặt Lâm Vãn Tinh, tự cho là hiền từ nhìn cô, miệng nói rất thân mật, có nhà, bà đang định đi tìm cháu đây. Nếu là kiếp trước, Lâm Vãn Tinh sẽ không cảm thấy phản ứng này của bà nội Lâm có vấn đề gì. Nhưng bây giờ, cô cảm thấy vấn đề rất lớn. Ngày mai cô phải xuống nông thôn rồi, trong tình hình bố mẹ không còn, bà nội Lâm chẳng lẽ không nên chuẩn bị cho cô chút đồ ăn khô mang theo sao? Hơn nữa, bà già độc ác này, không chuẩn bị thì thôi, nhưng kiếp trước, bà ta có làm bánh thịt cho Lâm Phinh Đình. Mặc dù đã sớm hiểu rõ sự giả tạo của bà nội Lâm, nhưng lúc này đối mặt trực tiếp, Lâm Vãn Tinh vẫn cảm thấy lạnh lòng. Cô mỉm cười, không chút do dự nói, bà nội tìm cháu có chuyện gì ạ? Có phải muốn hỏi cháu ngày mai thích loại đồ ăn khô nào không à? Không cần hỏi đâu, bà chuẩn bị gì cho chị họ thì cứ chuẩn bị cho cháu như vậy là được rồi. Lâm Vãn Tinh chắc chắn, dù cô có nhắc đến,
bà nội Lâm cũng sẽ không làm gì cho cô. Nhưng, chắc chắn không dám làm cho Lâm Phinh Đình quá ngon. Như vậy, cô coi như đã lời rồi. Quả nhiên, bà nội Lâm không tiếp lời Lâm Vãn Tinh. Bà ta cười ha ha, chuyển sang chủ đề khác. Vãn Tinh à, bà muốn hỏi xin cháu chìa khóa nhà cháu. Bà sợ lát nữa chúng ta đều quên mất. Lâm Vãn Tinh giả vờ do dự một chút, kiêu tự tin nói. Bà nội, bác cả, mẹ của Tống Hướng Tiền hỏi cháu mượn nhà ở. Hai người thấy thế nào ạ, có thể cho mượn không? Kiếp trước, cô đã gọi điện cho anh cả, chạy đến đây, trực tiếp nói với Lâm Kiến Thành. Bác cả, mẹ của Tống Hướng Tiền hỏi cháu mượn nhà ở. Cháu thấy không có vấn đề gì, nên đã đồng ý rồi. Lập tức chọc giận Lâm Kiến Thành nổi trận lôi đình. Lúc đó, cũng coi như Lâm Vãn Tinh tiền trảm hậu tấu. Lâm Kiến Thành có lý do để nổi giận. Bây giờ, Lâm Vãn Tinh đang xin ý kiến, nhưng vẫn nhận lại sự mắng chửi như kiếp trước, phủ trời lấp đất của Lâm Kiến Thành. Lâm Vãn Tinh, sao mày lại không biết tự trọng như vậy? Tuy Tống Hướng Tiền đã cứu mày, nhưng mày không nhận lễ hỏi của hắn, còn chuẩn bị xuống nông thôn chăm sóc hắn. Thế đã đủ để trả ơn cứu mạng của hắn rồi sao? Mày có thể đổ tiền cho hắn không ngừng nghỉ như vậy? Mày nói đi, có phải mày sinh ra đã xương cốt tiện không? Mày nói đi, có phải mày định đem cả tiền tuất bố mày để lại và tiền tiết kiệm trước đây của gia đình đều cho nhà họ Tống không? Nhà cũng cho nhà họ Tống. Mày nói đi, có phải mày đã hoàn toàn quên mất hai anh trai của mày rồi không? Mày muốn chiếm hết tài sản thuộc về họ làm của riêng, rồi đổ hết cho nhà họ Tống. Lâm Vãn Tinh từ nhỏ đã được bố mẹ cưng chiều, hai anh trai cũng luôn yêu thương cô. Kiếp trước lần đầu tiên bị người ta sỉ nhục đến mức này, cô không khỏi xấu hổ, tức giận đến mức muốn chết. Đáng nói, đối phương lại là trưởng bối mà cô luôn tin tưởng và kính trọng. Cô không dám tức giận, chỉ có thể kiên nhẫn giải thích. Không phải đâu ạ, cháu không có, cháu chỉ là cảm thấy bác và bà nội đều không thiếu nhà ở. Nhà này để trống cũng là để trống, hơn nữa họ đã nói bất kể lúc nào nhà cháu cần nhà. Lúc đó Lâm Kiến Thành không đợi cô nói xong, đã gắt gỏng ngắt lời cô. Hư, nhà cửa lớn như vậy mà nói cho mượn là cho mượn, số tiền trong tay mày chắc chắn cũng sẽ dần dần bị họ mượn hết. Hừ, Lâm Vãn Tinh, mày thật sự làm tao quá thất vọng. Không là mày làm bố mẹ mày quá thất vọng, nếu họ biết mày xấu xa như vậy, sẽ đau lòng biết bao. Lúc này, bà nội Lâm giả vờ khuyên giải. Không Kiến Thành, bà tin Tinh Tinh không ngốc như vậy, nó dù có cho mượn, cũng nhiều nhất là vài trăm, sẽ không cho mượn hết mấy ngàn đâu. Không, bà đột nhiên cảm thấy, lâu ngày, quả thật không đáng tin. Hay là Tinh Tinh, cháu đưa số tiền đó cho bác cả cháu giữ hộ. Lâm Vãn Tinh lúc đó vô cùng tin tưởng bà nội Lâm và Lâm Kiến Thành, để tự chứng minh trong sạch, cũng là lo lắng mang tiền xuống nông thôn sẽ bị mất, chỗ anh cả, anh hai cũng không an toàn, nên đã ngốc nghếch giao ra 8.000 tệ. Nhưng bây giờ, họ đừng hòng lấy được gì. Cô lập tức nói, nếu bác cảm thấy không nên cho mượn, vậy thì không cho mượn nữa. Nhưng mà, bác cả, tiền tất của bố cháu đều bị cháu lấy đi trả nợ mẹ cháu trước đây chữa bệnh rồi. À đúng rồi, bác cả, bây giờ nhà cháu vẫn còn một ít nợ chưa trả, hay là bác đưa trước cho cháu tiền anh họ cả mua công việc của bố cháu. Lâm Kiến Thành trước đây không đòi Lâm Vãn Tinh tiền tuất của Lâm Kiến Trung là vì nghĩ rằng hai anh em Lâm Vân Chu sẽ về bất cứ lúc nào. Vừa nãy nói đến tiền tiết kiệm, cũng chỉ là cố ý gài bẫy Lâm Vãn Tinh. Chuyện Phó Văn Phương chữa bệnh thiếu nợ bên ngoài ông ta cũng biết, nên ông ta lập tức tin lời Lâm Vãn Tinh nói không có tiền. Nhưng, ông ta không thể ngờ được, Lâm Vãn Tinh lại nhắc đến tiền con trai ông ta chiếm suất kế toán ở nhà máy cơ khí. Ông ta muốn mắng chửi Lâm Vãn Tinh, nhưng đáng nói, vì Lâm Vãn Tinh vừa nãy đã hét quá to, một số hàng xóm láng giềng tò mò vây quanh cổng nhà ông ta. Dưới con mắt của bao nhiêu người, ông ta không dám nói dối, chỉ có thể bán thảm. Ông ta vẻ mặt khó xử cười khổ, Tinh Tinh, nhà ta khó khăn thế nào cháu còn không biết sao, nhưng cháu yên tâm, đợi anh họ cả của cháu tháng sau lĩnh lương, ta lập tức gửi hết cho cháu. Lâm Vãn Tinh giả vờ suy nghĩ một chút rồi cười nói, được ạ, nhưng anh em ruột thịt, tiền bạc phân minh, bác viết cho cháu một tờ giấy nợ được không ạ? Như vậy, cháu cũng dễ ăn nói với anh cả và anh hai. Lâm Kiến Thành bên ngoài xây dựng hình tượng người trung hậu, thẳng thắn. Đương nhiên, đó là ông ta tự cho là vậy. Cho nên, trong tình huống có một đám đông người xem như hiện tại, ông ta không chút do dự đồng ý yêu cầu của Lâm Vãn Tinh. Cháu nói đúng, ta viết cho cháu ngay. Ông ta nói xong, lập tức lấy giấy bút ra viết một tờ giấy nợ, còn tìm hàng xóm láng giềng ký tên làm chứng. Lâm Vãn Tinh xem kỹ giấy nợ, xác định không có vấn đề gì, tùy tay cất vào không gian, cười tủm tỉm nói với Lâm Kiến Thành, bác cả, có một chuyện cháu muốn nhờ bác. Nhà cháu bây giờ, nếu bà nội chuyển đến ở hoặc để trống, thì thôi, nếu có người muốn thuê nhà, xin bác giúp cháu xử lý các công việc liên quan, rồi đưa tiền thuê cho bà nội giúp chúng cháu tích góp. Đáy mắt Lâm Kiến Thành lóe lên một tia âm hiểm, nhưng lại giả vờ nói đùa, sao tiền thuê đó chỉ để bà nội cháu giúp tích góp, không phải là hiếu kính bà nội cháu sao? Tinh Tinh à, cháu đừng quên, tuy bố mẹ cháu không còn, nhưng cháu và hai anh trai cũng phải phụng dưỡng bà nội cháu đấy.
Lâm Vãn Tinh cười hì hì, nhà máy không phải đã phát cho bà nội 500 tệ tiền tuất riêng sao, hơn nữa bác cả, căn nhà này có một nửa là của nhà cháu. Trước đây thì không nói, bây giờ, vì nhà cháu không ở đây, ba anh họ không cần ra ngoài thuê nhà, tiết kiệm được không ít tiền thuê nhà. Chưa kể, bà nội những năm nay vẫn luôn giúp nhà bác nấu cơm, trông con, cho nên, bác cả, bác thật sự muốn tính toán với cháu khoản này sao? Mất mặt trước đám đông, Lâm Kiến Thành hận không thể đánh chết Lâm Vãn Tinh. Nhưng để giữ vững hình tượng, ông ta chỉ có thể ngậm bồ hòn làm ngọt. Ông ta cười ha ha, lớn tiếng nói, bác cả chỉ đùa với cháu thôi, ha ha, Tinh Tinh, bà nội có chuyện muốn nói riêng với cháu mau cùng bà nội vào nhà đi. Lâm Kiến Thành nói xong liền đi đóng cổng sân. Bà nội Lâm cũng phụ họa, đúng vậy, Tinh Tinh, cháu chưa từng đi xa, bà có một số việc cần phải dặn dò cháu, đi, chúng ta vào phòng bà nói chuyện. Ban ngày ban mặt, Lâm Kiến Thành và bà nội Lâm vốn rất coi trọng danh tiếng bề ngoài. Lâm Vãn Tinh không sợ họ đóng cửa lại sẽ ra tay với cô. Cô thuận theo ý tốt đi theo bà nội Lâm vào phòng ngủ chung của bà nội Lâm và Lâm Phinh Đình. Vừa vào đã nhìn thấy trên dây phơi trong phòng treo chiếc áo khoác dạ len màu xanh lam đậm dài vừa mà mẹ cô đã bỏ ra 50 tệ mua cho cô vào đầu xuân năm nay. Còn có một số quần áo đẹp khác. Kiếp trước những bộ quần áo này đều bị Lâm Phinh Đình lén lút mang xuống nông thôn, cô nhìn thấy tuy có chút không thoải mái, nhưng vẫn không dám đòi lại. Trọng sinh trở về, cô hoàn toàn quên mất chuyện này. Nhưng bây giờ đã nhìn thấy, chắc chắn phải lấy lại. Cô nhanh chóng vơ những bộ quần áo đó vào tay, cười tủm tỉm nói, hi hi, chị Đình Đình lấy những bộ quần áo này ra, là định hôm nay trả lại cho cháu sao? Vậy thì tốt quá, không cần chị ấy phải đặc biệt mang trả lại, cháu tự mình mang về là được rồi. Hành lý của Lâm Phinh Đình cũng đã thu dọn xong, những bộ quần áo này sở dĩ treo lên, là không muốn chúng bị nhàu, lại bị Lâm Vãn Tinh nhìn thấy còn muốn lấy đi. Làm sao có thể được? Bà nội Lâm vội vàng ngăn cản, nhưng lời đến miệng, đột nhiên thay đổi ý định, dù Lâm Vãn Tinh bây giờ có lấy những bộ quần áo này về cũng vô ích, nó ngốc như vậy, đợi đến Tiểu Tuyền thôn, những bộ quần áo này vẫn là của Đình Nhi. Bà ta khinh miệt cười một tiếng, đang định trách mắng Lâm Vãn Tinh vừa nãy thái độ với Lâm Kiến Thành quá tệ. Lâm Vãn Tinh đột nhiên lớn tiếng nói với bà ta, bà nội, Kết Thành lạnh lắm, bố và mẹ cháu có tổng cộng 3 chiếc áo khoác quân đội, bà bảo bác cả dù thế nào cũng phải cho cháu một chiếc. Lâm Vãn Tinh lại muốn lấy lại một chiếc áo khoác quân đội. Bà nội Lâm kinh ngạc đến mức mắt sắp rớt ra ngoài. Tuy nhiên, chiếc áo khoác quân đội đó chắc chắn sẽ không trả lại. Chỉ có 3 chiếc, nhà cả còn không đủ chia, làm sao có thể cho Lâm Vãn Tinh một chiếc, chưa kể, chỉ cho nó, không cho Đình Nhi chắc chắn sẽ buồn. Bà ta lập tức nghiêm mặt, cháu là con gái, cần gì áo khoác quân đội? Bà nhớ năm ngoái cháu không phải có 2 chiếc áo bông dày sao, thế đã đủ rồi. Chị Đình Đình của cháu cũng chỉ chuẩn bị 2 chiếc áo bông dày thôi. Lâm Vãn Tinh chỉ là trêu chọc bà nội Lâm, không có ý định thật sự lấy lại áo khoác quân đội. Cô nghe vậy lập tức ngoan ngoãn gật đầu. Bà nội nói không cần thì thôi. Đúng rồi bà nội, cháu hỏi bà một câu, đó là căn nhà tổ này của chúng ta bây giờ trị giá bao nhiêu tiền ạ? Lâm Vãn Tinh vừa nói, vừa cuộn những bộ quần áo vào trong chiếc áo bông mỏng màu đỏ hoa xanh, tùy tiện đặt lên chiếc ghế bên cạnh giường của bà nội Lâm. Sau đó, lén lút thầm niệm trong lòng, vàng bạc châu báu trong vòng 10 mét đều vào không gian đi. Cô đã thử nghiệm trước đó, tốc độ cô dùng ý niệm thu đồ vật cực nhanh, mắt thường không thể nhìn thấy, người khác không nhìn thấy, chính cô cũng không nhìn thấy, chỉ có thể sau đó vào không gian kiểm tra thành quả. Bà nội Lâm không ngờ cô sẽ hỏi câu này, không chỉ kinh ngạc mà còn cảm thấy cô có ý đồ xấu. Lập tức xa sầm mặt, cháu hỏi cái này làm gì? Lâm Vãn Tinh đã kiểm tra được thành quả của chuyến tìm kho báu nhà tổ lần này, lại thu được 2 chiếc dương gỗ lớn màu đỏ đã rỉ sét ổ khóa và một số trang sức vàng bạc lẻ tẻ, cùng một xấp tiền và phiếu. Dùng ý niệm mở 2 chiếc dương đó ra, trời ơi, lại là một dương vàng thỏi, một dương trang sức châu báu. Cái này hóa ra tổ tiên nhà họ Lâm cũng có bảo bối sao? Tuy nhiên, nhìn màu sắc của ổ khóa và chiếc dương này, đây hẳn là bảo bối đã thất truyền. Nói cách khác, bà nội Lâm và Lâm Kiến Thành phần lớn là không biết. Còn những món trang sức vàng bạc lẻ tẻ và tiền phiếu đó hẳn là tiền riêng của bà nội Lâm. Lâm Vãn Tinh tùy tiện xem qua, phát hiện tiền chỉ có hơn 20 tệ, phiếu cũng không phải loại hiếm. Trang sức vàng bạc chỉ có một đôi hoa tai là vàng, còn lại đều là bạc. Tuy nhiên, đôi hoa tai vàng đó, rõ ràng là đôi mà mẹ cô đã từng làm mất. Lâm Vãn Tinh do dự một chút, cất đôi hoa tai đi, còn lại trang sức bạc và tiền phiếu đều đặt lại như cũ. Làm như vậy, không phải là mềm lòng với bà nội Lâm mà là cố ý tung hỏa mù. Lại thu hoạch được một đống bảo bối, tâm trạng Lâm Vãn Tinh tốt, quyết định thay đổi kế hoạch trước đó, không chấp nhặt với bà nội Lâm. Cô giả vờ hiền lành, ngoan ngoãn nói, không phải cháu muốn hỏi, mà là anh cả và anh hai nói, nếu mấy anh họ cần, thì cứ bán rẻ một nửa căn nhà thuộc về nhà cháu cho bác cả là được. Đương nhiên, họ chỉ có ý nghĩ như vậy, chưa thực sự quyết định.
Bà nội Lâm không ghét câu hỏi này, nhưng về giá cả, nhất thời có chút khó xử. Không phải là không biết giá thị trường hiện tại của căn nhà này, mà là không biết nên nói cao hay nói thấp. Nói cao đi sau này nếu thật sự bàn chuyện mua bán nhà, Lâm Kiến Thành sẽ bị thiệt. Nói thấp đi mất mặt. Bà ta đang khó xử, Lâm Kiến Thành đang nghe lén bên ngoài lớn tiếng nói, căn nhà này hiện tại trị giá 2.000 tệ, nhưng bây giờ không cho phép mua bán nhà riêng, ta muốn mua cũng không mua được, hơn nữa, ta tạm thời không có tiền mua. Hi hi. Lâm Vãn Tinh giả vờ quên mất túi quần áo, tay không đi ra ngoài, cháu cũng đã nói với các anh như vậy, họ nói, họ chỉ nghĩ vậy thôi, dù có bán, cũng phải 3 năm sau. Lâm Kiến Thành có chút tò mò, tại sao lại phải 3 năm sau? 3 năm sau mới có thể xác định anh cả là xuất ngũ hay là gì khác. Còn anh hai vốn dĩ cháu xuống nông thôn, có thể đổi anh ấy về thành phố. Nhưng, anh ấy nói bố mẹ không còn nữa, anh ấy tạm thời không muốn về thành phố. Hu hu hu. Lâm Vãn Tinh nói xong, lại nước mắt lưng tròng khóc nức nở. Tiếng khóc của cô thu hút một trận la hét ngoài cửa. Lâm Kiến Thành, ông đang làm gì đấy, ông đừng quá đáng, cháu gái ông đã đủ thảm rồi, ông không được bắt nạt nó. Lâm Kiến Thành, mau mở cửa không thì chúng tôi đi báo ủy ban khu phố. Lâm Kiến Thành tự cho rằng danh tiếng của mình còn tốt hơn Lâm Kiến Trung một chút. Trên thực tế, qua nhiều năm tiếp xúc, mọi người đã sớm nhìn thấu phẩm chất của ông ta và Lâm Kiến Trung. Lâm Kiến Trung là người thật sự trung hậu, Lâm Kiến Thành là một con hổ mặt cười. Mọi người vừa nãy nghe những lời hỗn láo của Lâm Kiến Thành, đều lo lắng cho Lâm Vãn Tinh, nên sau khi ông ta đóng cổng sân, mấy người bạn thân của Lâm Kiến Trung và Phó Văn Phương lúc sinh thời không rời đi mà âm thầm đợi bên ngoài. Vốn định dạy dỗ Lâm Vãn Tinh một trận, tiện thể lấy được giấy tờ nhà của căn nhà của Phó Văn Phương. Lâm Kiến Thành nghe thấy tiếng của mọi người, lập tức hoảng hốt. Ông ta vội vàng mở cổng sân, cười giải thích với mọi người, không có, tôi không bắt nạt nó. Lâm Vãn Tinh muốn tiếp tục tìm kho báu và thực hiện kế hoạch trả thù, cũng cười phụ họa, đúng vậy, bác cả không bắt nạt cháu chỉ là nhớ bố mẹ thôi. Cô nói xong, lớn tiếng nói với Lâm Kiến Thành, bác cả, cháu có thể đi dạo quanh nhà được không ạ? Nói ra, căn nhà này tuy có một nửa là của nhà cháu, nhưng cháu còn không biết nó có mấy phòng nữa, bác có thể thỏa mãn sự tò mò này của cháu không ạ? Chỉ là một căn nhà rách nát, Lâm Kiến Thành không quan tâm đến điều đó. Ông ta cười tủm tỉm gật đầu, để bà nội dẫn cháu đi xem, ta làm xong chút việc trong tay, sẽ ra ngoài mua ít thịt, tối nay làm tiệc tiễn cháu và Phinh Đình. Vâng ạ, cảm ơn bác cả. Lâm Vãn Tinh nói xong, thân mật khoác tay bà nội Lâm, đi tham quan khắp nơi. Tuy nhiên, cô không vào thêm bất kỳ phòng nào nữa, mặc dù mỗi phòng đều đã xem, nhưng đều chỉ đứng ở cửa nhìn vào. Lâm Kiến Thành và bà nội Lâm rất hài lòng về điều này. Những người xem náo nhiệt cũng không kìm được mà khen ngợi cô một phen, thật là ngoan ngoãn, lễ phép. Nhưng họ không biết rằng, dưới mắt bao nhiêu người, cô đã lén lút làm 3 việc lớn. Thứ nhất, tuy không thu được thêm kho báu nào bị chôn sâu, nhưng trong phòng ngủ của Lâm Kiến Thành, cô đã thu được đến hơn 3.000 tệ tiền mặt, một đống lớn phiếu mua hàng, còn có một số trang sức vàng mà bà ngoại để lại cho mẹ cô, và một chiếc đồng hồ cổ. 10 năm trước nhà họ từng bị trộm một lần những món trang sức và đồng hồ cổ này, cùng với đôi hoa tai mà bà nội Lâm giấu, và hơn 1.000 tệ tiền mặt, cùng một số tiền và phiếu, đều đã biến mất vào lúc đó. Bố mẹ cô cứ nghĩ là trộm bên ngoài, không ngờ lại là giặc nhà. Vốn đã hận chết Lâm Kiến Thành, phát hiện ra điều này, Lâm Vãn Tinh càng hận hơn. Cô không chút do dự lấy sạch những thứ này. Còn chiếc áo khoác quân đội và một chiếc chăn bông mới mà ông ta vừa lấy từ nhà cô không lâu trước đó, cô cũng lén lút cất vào không gian. Dù cô không dùng đến, cũng tuyệt đối không để ông ta được hời, dù sao cô cũng có chỗ để. Thứ hai, cô lén lút đặt những cuốn sách cũ như Liêu Trai, Tam Ngôn Nhị Phách, Ma Y Tướng Thư, Hồng Lâu Mộng mà cô tìm được trong thư viện của Trung tâm Thương mại Không gian, cùng với vài cuốn sách cũ hiện đang bị cấm nghiêm ngặt, tất cả đều đặt dưới gầm giường của ông ta. Thứ ba, hơn 1.000 cân gạo và bột mì trong hầm rượu của nhà tổ, cô đã cười nhận. Điều duy nhất đáng tiếc là ba anh họ và Lâm Phinh Đình đều không có tiền bạc hay đồ vật gì để ở nhà. Nếu có, cô tuyệt đối không khách sáo. Nhìn cái cách họ khinh miệt, coi thường cô mỗi khi gặp mặt kiếp trước, họ không hề vô tội, họ cũng là đối tượng báo thù của cô. Làm xong những việc này, Lâm Vãn Tinh ném một chiếc chìa khóa cho bà nội Lâm, dứt khoát rời đi. Bà nội, bác cả, hành lý của cháu vẫn chưa thu dọn xong, cháu về trước đây. Bà nội, đây là chìa khóa nhà cháu, bà giữ cẩn thận nhé. À đúng rồi bà nội, túi quần áo của cháu, bà đừng quên ngày mai bảo bác cả giúp cháu mang ra ga tàu. Túi quần áo cô vừa nãy đã lén lút cất vào không gian rồi, để lại cho bà nội Lâm và Lâm Phinh Đình, chỉ là một cái vỏ rỗng. Bà nội Lâm liên tục đồng ý. Lâm Kiến Thành giả vờ níu kéo, đừng, Tinh Tinh cháu ăn cơm tối xong hãy đi. Lâm Vãn Tinh xua tay cười, nhanh chóng rời đi như một cơn gió. Những người đứng đợi bên ngoài thấy vậy thở phào nhẹ nhõm, cũng đều rời đi. Sau khi về nhà,
Lâm Vãn Tinh sắp xếp lại hành lý. Trong hành lý trước đây, có quá nhiều thứ cô mua riêng cho Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình nhìn thôi đã thấy đau lòng. Cô vội vàng ném những thứ đó vào không gian, đóng gói lại hành lý. Có vũ khí gian lận lớn là không gian. Cô chỉ buộc một chiếc chăn, tùy tiện bỏ vài bộ quần áo không quan trọng vào một chiếc túi du lịch màu xám, nhiệm vụ đóng gói coi như hoàn thành. Đồ ăn khô cho ngày mai đã có Tần Mẫn chuẩn bị, cô không giống như kiếp trước, dành cả buổi chiều này để luộc trứng, làm bánh gạo, chiên cá khô cho mình, Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình. Cô sắp xếp phòng nghỉ của quầy đồ ăn sáng không gian thành một cái ổ nhỏ thoải mái, chuẩn bị tối nay sẽ ngủ ở đây. Làm xong, Lâm Vãn Tinh thuận thế nằm xuống chiếc giường nhỏ, vốn chỉ muốn trải nghiệm sự thoải mái của chiếc giường này, không ngờ lại nhanh chóng ngủ thiếp đi. Giấc ngủ này rất sâu, cho đến khi Tống Á Lan đập cửa bên ngoài thật mạnh, đánh thức cô dậy. Cô biết người nhà họ Tống sẽ đến một chuyến như vậy. Dù sao lần này, vòng tay của Lâm Á Lan vẫn chưa đến tay, chuyện mượn nhà ở cũng chưa nói xong. Cô lấy một ít nước linh tuyền thoa lên mặt, giả vờ nước mắt lưng tròng, khổ sở mở cửa, tiên phát chế nhân, lớn tiếng khóc lóc. Hu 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 dì Lưu, làm sao bây giờ, bác cả cháu không cho cháu mượn nhà cho nhà dì, hu hu ông ấy vừa nãy còn đánh cháu, còn làm vỡ vòng tay của cháu, hu hu ông ấy còn nói cháu muốn chiếm tài sản của hai anh trai, hu hu. Nghe nói vòng tay bị vỡ, Tống Á Lan chỉ cảm thấy tim mình cũng tan nát. Cô ta tức giận không kìm được lao về phía Lâm Vãn Tinh, đưa tay định túm cổ áo cô. Chỉ là cô ta vừa đến trước mặt Lâm Vãn Tinh, một giọng nữ dịu dàng và một giọng nam trong trẻo đồng thời vang lên sau lưng cô ta. Các người đang làm gì vậy? Các người có chuyện gì vậy? Đây là Thẩm Việt và mẹ anh ta. Tống Á Lan kinh ngạc quay đầu lại, nhìn thấy người đàn ông trong mộng, trái tim lập tức đập loạn xạ, muốn nói gì đó nhưng lại không nói nên lời. Mẹ Tống cũng biết người cứu Lâm Vãn Tinh hôm đó vốn là Thẩm Việt, bà ta bây giờ tốt nhất nên giữ im lặng, không thì sẽ bị lộ tẩy, cũng nhất thời không nói gì. Lâm Vãn Tinh không ngờ Thẩm Việt và Tần Mẫn lại chọn lúc này đến nhà, cũng sững sờ, nhưng cô nhanh chóng hoàn hồn, cười khổ nói, họ muốn thuê nhà cháu đã đồng ý, nhưng bác cả cháu không cho. Hóa ra là chuyện này à, tôi còn tưởng ai đến gây sự chứ. Nếu là các người, vậy thì tôi yên tâm rồi, chúng tôi về trước đây. Tần Mẫn cười nhạt, kéo tay áo Thẩm Việt quay về. Đồ ăn vốn định mang cho Lâm Vãn Tinh bây giờ cũng mang về, chuẩn bị đợi người nhà họ Tống đi rồi hãy nói. Mặc dù Tần Mẫn và Thẩm Việt đã đi, nhưng nhà người ta ở ngay bên cạnh, mẹ Tống và Tống Á Lan không dám gây sự nữa. Tống Á Lan mặt đen lại không nói gì. Mẹ Tống nhỏ giọng bán thảm. Cái này làm sao bây giờ, cháu trai lớn của tôi đã nói chuyện này ra ngoài rồi, cái này ngày mai làm sao mà thu dọn đây. Tinh Tinh, cháu có thể đi cầu xin bác cả cháu một lần nữa không? Lâm Vãn Tinh thở dài một hơi. Cháu vừa nãy đã cầu xin rất lâu rồi, nhưng bác cả cháu nói, tuy Hướng Tiền đã cứu cháu, nhưng cháu không nhận lễ hỏi của nhà dì, còn tự nguyện xuống nông thôn cùng anh ấy, còn cho nhà dì nhiều tiền bạc và đồ vật như vậy, những thứ đó đã đủ nặng rồi. Ông ấy còn nói, nhà là của hai anh trai cháu cho nhà dì mượn ở, là muốn chiếm làm của riêng. Ông ấy nói, ông ấy nhất định phải giúp hai anh trai cháu giữ lại căn nhà này, không thì sẽ có lỗi với bố cháu dì Lưu. Á Lan, nói thật, trong ấn tượng của cháu, bác cả cháu luôn là người hiền lành, độ lượng, thông tình đạt lý, cháu cứ nghĩ ông ấy sẽ không có ý kiến gì, không ngờ ông ấy lại có phản ứng như vậy. Tống Á Lan tức đến bật cười, bác cả cháu hiền lành, độ lượng hừ. Lâm Vãn Tinh giả vờ không hiểu sự mỉa mai của cô ta, vẻ mặt ngây thơ, lo lắng bênh vực, thật đấy, bác cả cháu thật sự rất tốt, ông ấy rất có học vấn, rất thích đọc sách, còn hay giúp đỡ người khác, thật đấy, cô đừng không tin, cháu thường xuyên thấy ông ấy tối đến nhà chị Tú Quyên, kể chuyện cho con trai chị ấy nghe, chuyện đó hay lắm, đều là chuyện về hồ ly tinh và thư sinh. Cháu nghe bác cả cháu nói, đó là chuyện liêu trai, ông ấy còn nói, nhà ông ấy có rất nhiều sách loại này. Lâm Kiến Thành tối đến nhà góa phụ Vương Tú Quyên kể chuyện. Tống Á Lan và mẹ Tống lập tức trợn tròn mắt. Tống Á Lan khó khăn lắm mới hoàn hồn, khóe miệng giật giật mấy cái, cuối cùng không nhịn được mà nói bóng nói gió với Lâm Vãn Tinh. Lâm Vãn Tinh, mày nói xem, có khả năng bác cả mày thực ra và Vương Tú Quyên có một chân không? Lâm Vãn Tinh giả vờ bị sốc đến mức há hốc mồm một lúc lâu, cuối cùng cô kiên quyết lắc đầu. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào, nếu bác cả cháu và bà ấy có một chân, sao không cưới bà ấy luôn đi? Cháu nghĩ, bác cả cháu chỉ đơn giản là thích trẻ con thôi. Thật đấy, ông ấy không chỉ thường xuyên kể chuyện cho con nhà chị Tú Quyên nghe, mà còn thường xuyên kể chuyện cho cháu trai, cháu gái của dì Phượng Vân, bác Hạnh Hoa nữa. Cháu và chị Đình Đình của cháu đã gặp mấy lần rồi, nếu thật như các người nói, những người đó đều là bồ nhí của bác cả cháu, chị Đình Đình của cháu chắc chắn sẽ tức giận, các người nói xem có đúng không? Tống Á Lan và mẹ Tống càng kinh ngạc hơn, hai người mà Lâm Vãn Tinh nhắc đến, Phượng Vân cũng là góa phụ, Hạnh Hoa thì có chồng, nhưng chồng bà ta là thợ mỏ, quanh năm không ở nhà, nếu nói
Lâm Kiến Thành và họ không có quan hệ mờ ám, ai cũng không tin, không chỉ có loại ngốc nghếch thiếu não như Lâm Vãn Tinh mới tin. Còn về việc Lâm Phinh Đình không để ý, chắc chắn là không dám để ý rồi. Lâm Kiến Thành là bố ruột của lại có tính cách hổ mặt cười, dù là Lâm Phinh Đình cũng không dám có ý kiến. Nghĩ đến đây, mẹ Tống đột nhiên cảm thấy đây là một tin tốt trời cho đối với nhà bà ta. Chỉ cần tính toán tốt, họ có thể nhân cơ hội này tống tiền mấy người này một phen, nói không chừng còn có thể khiến Lâm Kiến Thành cho họ mượn nhà của Lâm Vãn Tinh nữa. Mẹ Tống càng nghĩ càng phấn khích, hận không thể lập tức quay về bàn bạc với các con trai của mình. Nhưng Tống Á Lan vì mất vòng tay, trong lòng rất không cân bằng, muốn nhanh chóng đòi Lâm Vãn Tinh chút lợi lộc, không thì đợi Lâm Vãn Tinh ngày mai xuống nông thôn, cô ta sẽ chẳng vớt vát được gì. Cô ta trợn mắt, mặt dày vô sỉ nói, Lâm Vãn Tinh, cái vòng tay đó không thể cứ thế mà mất được, mày phải đền cho tao thứ khác. Cô ta vừa nói, vừa như một con sói nhỏ lùng sục khắp nhà. Mẹ Tống được nhắc nhở, cũng không kìm được mà nhìn quanh nhà. Trước đây, họ nghĩ, nếu có thể mượn được nhà, thì những đồ đạc bằng gỗ đẹp đẽ có sẵn trong nhà Lâm Vãn Tinh cũng sẽ là của họ. Bây giờ nhà không có, nhất định phải vớt vát lại chút đồ đạc. Cũng chính lúc này, hai mẹ con này mới phát hiện, những đồ đạc bằng gỗ đẹp đẽ mà nhà Lâm Vãn Tinh trước đây dùng, bây giờ lại không còn một món. Tống Á Lan lập tức sốt ruột, đồ đạc đâu Lâm Vãn Tinh, đồ đạc nhà mày sao lại không còn một món nào, còn giường của mày nữa. Mày đừng nói với tao, tối nay mày không ngủ trên giường không phải, hành lý của mày đâu. Cả căn nhà, ngoài một tấm ván gỗ mục và một bộ chăn ga gối đệm cũ kỹ đặt trên đó, lại không có gì cả. Lâm Vãn Tinh cười khổ, bác cả cháu tối qua đã chuyển hết đến nhà ông ấy rồi, các người biết đấy, cháu có 3 anh họ, đều đã kết hôn, bao nhiêu đồ đạc cũng không đủ, còn hành lý, cháu để ở nhà bác cả rồi. Lát nữa cháu sẽ đến đó ngủ cùng chị Đình Đình, cũng tiện sáng mai cùng nhau ra ga tàu. Lâm Kiến Thành chết tiệt, lại dám phá hỏng chuyện tốt của nhà mình. Tống Á Lan và mẹ Tống tức đến điên người, nhưng cũng không có cách nào. Họ thầm quyết định, đợi bắt được bằng chứng Lâm Kiến Thành làm bậy, nhất định phải khiến ông ta lột ra. Tống Á Lan và mẹ Tống tức giận bỏ đi. Họ đi được vài phút, Tần Mẫn xách một chiếc túi vải nhỏ màu xám đậm giống như cặp sách màu xanh lá cây đến. Thấy phòng khách nhà Lâm Vãn Tinh trống trơn, bà sững sờ một chút, nhưng không hỏi nhiều. Bà cười tủm tỉm mở túi vải ra, để lộ 3 túi giấy và 2 lọ thủy tinh bên trong. Tinh Tinh, trong 3 túi giấy này, một túi là bánh trung thu, một túi là bánh thịt, một túi là màn thầu, đều là gì tự làm. Bánh thịt và màn thầu nhiều nhất có thể để được 3 ngày, bánh trung thu có thể để được nửa tháng, cháu tự xem mà ăn. 2 lọ tương đậu này cũng là gì tự làm, có thể để được nửa năm, cháu ăn trực tiếp hoặc dùng làm gia vị đều được. Dì lại biết làm bánh trung thu và tương đậu sao, dì khéo tay quá. Cháu nếm thử tương đậu này trước đã. Lâm Vãn Tinh cười tủm tỉm nếm một chút tương đậu rồi lại khen Tần Mẫn một trận, ngon quá dì Tần, dì thật là lợi hại. Ai mà không thích nghe lời hay ý đẹp, huống chi, tương đậu của bà quả thật ngon. Tần Mẫn lập tức mặt mày hớn hở, cháu thích là được rồi, sau này có cơ hội, dì làm thêm cho cháu một ít. Sau khi Tần Mẫn đi, Lâm Vãn Tinh nghĩ sẽ không còn ai đến nữa, chuẩn bị đóng chặt cửa, vào không gian uống thêm nửa cốc nước linh tuyền thử xem. Không ngờ cửa vừa đóng, bên ngoài lại vang lên một giọng nữ trẻ trung vừa lạ vừa quen. Tinh Tinh, đợi đã, đừng đóng cửa vội. Lâm Vãn Tinh sững sờ một chút, lập tức nhớ ra, giọng nói này là của người bạn thân một thời của cô, Vu Tiểu Thu. Lâm Vãn Tinh mở cửa, dưới ánh đèn ngắm nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn, gầy gò, rụt rè đó một lúc, rồi cười chào hỏi, Tiểu Thu, sao cậu lại đến đây, là cố ý đến tiễn mình sao? Mình và bà nội mình đã luộc cho cậu mấy quả trứng, cậu mang theo ăn trên đường nhé. Vu Tiểu Thu nói xong, nhét một chiếc giỏ tre nhỏ đựng 10 quả trứng gà luộc vào tay Lâm Vãn Tinh. Bố của Vu Tiểu Thu 2 năm trước qua đời vì tai nạn mỏ, mẹ cô mang theo tiền tuất và em trai biến mất trong đêm. Bà nội cô vì thế mà tức giận sinh bệnh, những người thân khác đều tránh xa. Chính Lâm Kiến Trung và Phó Văn Phương đã đưa bà nội Vu đi chữa trị. 2 năm nay Vu Tiểu Thu và bà nội nương tựa vào nhau, cuộc sống vô cùng khó khăn, vậy mà họ vẫn nhớ đến việc mang đồ ăn khô cho cô. Nghĩ đến kiếp trước nửa năm sau, Vu Tiểu Thu vì để gom đủ 300 tệ chữa bệnh cho bà nội Vu, đã tự nguyện gả cho một người đàn ông trung niên góa vợ vũ phu. Sau khi kết hôn chưa đầy 1 năm đã bị đánh chết, bà nội Vu cũng vì thế mà tức giận qua đời. Lâm Vãn Tinh thở dài một tiếng, cười mở lời. Cảm ơn hai người Tiểu Thu, trước khi mẹ mình qua đời đã dặn mình, nói rằng lúc anh hai mình chào đời, may mắn có bà nội Vu giúp đỡ đẻ, mẹ mới không phải chịu khổ nhiều. Mẹ còn nói, nếu chúng ta là bạn tốt, nếu các cậu có khó khăn, mình có thể giúp được thì nhất định phải giúp. Cô nói xong, lấy ra 30 tệ từ túi áo đưa cho Vu Tiểu Thu. Tiểu Thu, bà nội cậu lớn tuổi rồi, khó tránh khỏi có lúc đau đầu sổ mũi. Số tiền này cậu cầm lấy để phòng khi cần gấp. Tiểu Thu đừng từ chối, vì bệnh của mẹ mình, bây giờ mình không có nhiều tiền trong tay,
nhưng cũng còn 400-500 tệ, cậu đừng từ chối, cứ coi như là vì bà nội cậu. À đúng rồi, đợi mình đến Tiểu Tuyền thôn, mình sẽ viết thư cho cậu. Cậu nhận được rồi, nhất định phải trả lời thư cho mình nhé. Nói không chừng đến lúc đó, mình sẽ nhờ cậu giúp mình gửi đồ từ đây qua. Vu Tiểu Thu nhíu mày do dự một lúc lâu, rồi đưa tay nhận tiền. Sau đó, cô lấy ra một chiếc nhẫn buộc bằng dây đỏ từ cổ áo, nhìn kỹ một lúc, rồi tháo ra đưa cho Lâm Vãn Tinh. Tinh Tinh, đây là mình nhặt được ở ngoài đồng lúc nhỏ, tuy không lớn, nhưng là bạc thật, mình tặng cậu làm kỷ niệm nhé. Lâm Vãn Tinh, thấy Vu Tiểu Thu vẻ mặt thành khẩn, Lâm Vãn Tinh nhận lấy chiếc nhẫn xem xét, phát hiện quả thật rất bình thường, quyết định nhận, nhưng không định nhận không. Cô tùy tay ném chiếc nhẫn vào không gian, cười nói với Vu Tiểu Thu, Tiểu Thu cậu đợi đã, mình cho cậu xem vài thứ. Lâm Vãn Tinh nhanh chóng quay về phòng ngủ của mình một chuyến, rất nhanh đã mang ra 2 cân đường đỏ và một túi bột mì tinh 10 cân. Tiểu Thu, đường đỏ này là người khác tặng trước đây, tổng cộng có 5 cân, mình vốn định mang đi hết, nhưng mà, cậu đã đến đây rồi, cậu cầm 2 cân về, coi như giúp mình giảm bớt gánh nặng nhé. Vu Tiểu Thu vội vàng xua tay, cái này mình không thể nhận được. Lâm Vãn Tinh giả vờ tức giận phồng má, nghiêm túc nói, phải nhận còn túi bột mì tinh này, là nhà mình trước đây ăn không hết, mình không thể mang đi, nhưng cũng không muốn để cho bác cả và bà nội mình được hời. Đang lúc đau đầu đây, cậu đến, vừa hay giải quyết được vấn đề của mình. Thật đấy, nếu cậu cảm thấy ngại, đợi sau này cậu có tiền, cứ coi như là mình cho cậu mượn, đợi sau này có cơ hội, cậu trả lại cho mình. Cái này, Vu Tiểu Thu càng thêm bối rối, chớp mắt một lúc lâu, mới nhỏ giọng hỏi, bác cả và bà nội cậu đã làm gì khiến cậu đột nhiên không ưa họ vậy? Lâm Vãn Tinh chính là chờ câu này, vội vàng tuyên truyền, bà nội mình lén lút luộc cho chị họ mình rất nhiều trứng gà, còn làm rất nhiều bánh thịt, nhưng lại không chuẩn bị cho mình dù chỉ một cái bánh ngô, còn dặn chị họ mình lừa mình nói đó là do chị dâu chị ấy làm, còn bác cả mình, càng đáng ghét hơn, ông ấy lại giấu chuyện nhà máy cơ khí để lại cho nhà mình một suất làm việc, lén lút để anh họ cả mình thay thế mình nói cho cậu biết, sau này mình sẽ không bao giờ tin họ nữa, cũng sẽ không để họ chiếm thêm một chút lợi lộc nào, nói thế này đi, những thứ này nếu cậu không nhận, sáng mai mình sẽ mang ra vứt ở góc phố. Vu Tiểu Thu, cô không tin Lâm Vãn Tinh nỡ vứt những thứ này ra góc phố. Hơn nữa, dù không nỡ để cho bà nội Lâm và Lâm Kiến Thành được hời, tùy tiện tìm một người là có thể bán đi đổi lấy tiền, Tinh Tinh là cố ý giúp đỡ mình. Cô cười gật đầu, mình nhận, đợi cậu trở về mình sẽ trả lại cho cậu ngay lập tức. Được trời không còn sớm nữa, cậu mau về đi, kẻo bà nội cậu lo lắng. Lâm Vãn Tinh nói xong, ôm chặt Vu Tiểu Thu một cái. Vu Tiểu Thu đột nhiên bị đuổi đi, vốn không thoải mái, đột nhiên được ôm, bỗng nhiên cười, cậu nhất định phải viết thư cho mình nhé. Mau về đi. Nhà họ Vu cũng ở trên con phố này. Lâm Vãn Tinh tiễn cô đến cửa nhà họ Vu, mới quay người về nhà. Lâm Vãn Tinh đóng cửa lại không khỏi chìm vào suy tư kiếp trước. Vu Tiểu Thu cũng đã đến tiễn cô đồ ăn khô phải không? Tuy nhiên, kiếp trước ngày này, cô đã sớm ở nhà Lâm Phinh Đình rồi, cho nên cô ấy đã đến vào lúc này nhưng không gặp được cô. 2ZZ kiếp trước lúc này mình thật sự bị nhà Lâm Phinh Đình lừa thảm quá đi, nhưng cũng trách mình thiếu não. Lâm Vãn Tinh cuối cùng đi kiểm tra lại một lượt trong nhà, xác định không có gì bỏ sót, từ phòng ngủ đi vào không gian. Vốn định làm thí nghiệm nước linh tuyền ngay lập tức, không ngờ sau khi vào lại lẩm bẩm một câu, nếu có thể, xin cho tôi một hộp dạ ba phân. Lại thật sự nhận được một hộp gì ba phân. Trời mới biết cô chỉ là gọi cho vui, không ngờ lại thành công. Cô lại thử thầm niệm tôi muốn vịt quay Bắc Kinh. Giây tiếp theo, đồ vật đã đến tay. Cô mừng như bắt được vàng, không kịp suy nghĩ nguyên nhân, không gian đột nhiên mở cửa hoàn toàn, lập tức càn quét một trận dữ dội. Đầu tiên, cô lấy gấp đôi một phần thuốc men và đồ ăn ngon mà cô đã lấy cho các anh trai trước đó. Sau đó là kem nền, kem chống nắng, dầu gội, sữa tắm, nước hoa, tiếp theo là một số sách công cụ. Cô đặt hết những thứ mà cô đã ao ước từ lâu này bên cạnh giếng cổ, rồi đến hiệu thuốc không gian, bổ sung hàng hóa chính xác từng quầy một. Băng vệ sinh có thể lấy thêm một ít, khẩu trang y tế và găng tay cũng có thể chuẩn bị một ít, thuốc trợ tim, thuốc huyết áp, nhiệt kế, các loại vitamin cô bây giờ không cần, nhưng sau này nói không chừng có thể cứu mạng người, cũng lấy một ít, kỳ tử, nhân sâm Mỹ, thái tử sâm, đảng sâm, la hán quả, những loại dược liệu trung y này cũng lấy một ít đi, không sợ hết hạn. Cô đã thử nghiệm trước đó, tốc độ thời gian ở khu vực mở cửa tầng 1 của trung tâm thương mại giống như bên ngoài, nhưng bên cạnh giếng cổ và không gian ở trạng thái đóng là tĩnh, cho nên bây giờ cô tích trữ hàng, phải tích trữ ở bên cạnh giếng cổ. Xung quanh giếng cổ bán kính 100 mét đều là khu vực mở, đủ để cô đặt đồ. Kiểm tra lại toàn bộ hiệu thuốc một lượt, cảm thấy gần đủ, lo lắng những nơi này đột nhiên đóng lại, cô vội vàng đến khu vực thức ăn nhanh của trung tâm thương mại không gian. Nói là khu vực thức ăn nhanh, thực ra là cách nói tương đối với lẩu thành, các loại nhà hàng ở các tầng trên.
Ở đây cũng có quán ăn nhỏ, cũng bán thịt kho tàu, thịt luộc, cá kho tàu và các loại cơm niêu. Lâm Vãn Tinh đến mỗi quầy không chỉ lấy rất nhiều món ăn cô muốn ăn, mà còn lấy một ít nguyên liệu, bộ đồ ăn, dụng cụ nhà bếp mà cô muốn trong các quầy đó. Than củi của quầy nướng và than tổ ong của một số quầy cô còn lấy sạch. Sau khi hoàn thành sơ bộ nhiệm vụ, cô thở phào một hơi dài, chuẩn bị đi đến hiệu thuốc tìm kiếm thêm, không gian lại bị trục trặc. Mặc dù điều này đã nằm trong dự liệu, và cô cũng đã lấy được hết những thứ muốn lấy, nhưng tại sao lại không thoải mái như vậy? Cô buồn bực một lúc lâu, mới bắt đầu suy nghĩ quy luật mở cửa hoàn toàn của không gian đương nhiên là không tìm ra. Ngay cả suy đoán cũng chỉ có một liên quan đến thời gian nó mở cửa vào một thời điểm cố định, hay cách một khoảng thời gian cố định mới mở cửa. Chắc là vậy có phải hay không? Ngày mai sẽ biết. Cô nghĩ vậy, lại uống thêm nửa cốc nước linh tuyền, kết quả không có cảm giác gì. Uống thêm nửa cốc vẫn vậy, uống cả một cốc vẫn vậy. Uống nữa không uống được nữa, bụng không chứa nổi, ngày mai thử lại vậy. Lâm Vãn Tinh nhanh chóng tắm rửa, sau khi lên giường vốn định đọc sách một lát, kết quả đầu vừa chạm gối đã buồn ngủ. Tỉnh lại, đã là 5 giờ sáng hôm sau, đây là thời gian cô thường thức dậy sớm. Qua cửa sổ phòng hai anh trai, có thể thấy đèn bếp và phòng khách nhà họ Thẩm đều sáng, xem ra Thẩm Việt cũng đã dậy rồi. Lâm Vãn Tinh khẽ nhếch môi, quay lại không gian kiểm tra xem lúc này không gian có mở cửa hoàn toàn không. Thử một lần phát hiện, lại mở cửa rồi. Thật là quá tuyệt vời, cô lập tức lại một trận càn quét điên cuồng. Lần này cô để ý đến bộ đồng phục công sở bằng vải nỉ màu đen ở khu vực mỹ phẩm của trung tâm thương mại không gian, nếu sửa lại một chút, có thể mang ra ngoài mặc, vừa hay cô biết sửa, mà máy may trong nhà đã được cất vào không gian. Lâm Vãn Tinh bận rộn tích trữ hàng, quên mất thời gian, cho đến khi nhân viên văn phòng thanh niên trí thức đến đón họ ra ga tàu gõ chiêng đánh trống đến. Cô vẫn chưa ăn sáng, cô do dự một chút, gùi chân, xách túi du lịch, khóa cửa lại, lấy ra một cái bánh ngô lớn, vừa gặm, vừa lao vào đội ngũ xuống nông thôn. Lúc này, Lâm Phinh Đình, Tống Hướng Tiền đều đã ở trong đội ngũ rồi. Lúc này tay phải của Tống Hướng Tiền đã không còn bó bột, nhưng lại cố ý dùng băng gạc treo lên. Họ nhìn thấy chiếc bánh ngô cứng ngắc trên tay Lâm Vãn Tinh, ánh mắt đồng loạt lóe lên. Sau đó, Tống Hướng Tiền bước nhanh đến, không chút khách sáo nhét chiếc túi du lịch lớn trên tay vào tay cô. Lâm Vãn Tinh chưa bao giờ thực sự thích Tống Hướng Tiền. Hôm đó, bị Lâm Phinh Đình lừa, tưởng rằng người giúp cô đánh đuổi hai tên côn đồ là Tống Hướng Tiền. Cô không có ý nghĩ ơn cứu mạng, lấy thân báo đáp. Mặc dù, trước khi hôn mê cô từng bị vẻ ngoài anh dũng, phong trần của Tống Hướng Tiền làm cho kinh ngạc. Lý do rất đơn giản, bố và 4 anh trai của Tống Hướng Tiền đều có tiếng xấu. Bố mẹ và hai anh trai cô luôn kính nhi viễn chi kính trọng nhưng giữ khoảng cách với nhà họ Tống. Cô cũng vậy. Dù trong lòng kinh ngạc Tống Hướng Tiền sinh ra trong một gia đình tai tiếng như vậy, lại có phẩm chất tốt đẹp xả thân cứu người. Điều đầu tiên cô nghĩ đến là tặng quà hậu hĩnh và giữ khoảng cách. Sau này cô đính hôn với Tống Hướng Tiền là do Lâm Phinh Đình từng chút một lừa gạt cô. Lâm Phinh Đình trước tiên nói với cô, Tống Hướng Tiền vẫn luôn thích cô, cho nên anh ta, một người thật thà, hôm đó mới dám anh hùng cứu mỹ nhân. Sau đó lại nói, anh ta đã có tên trong danh sách xuống nông thôn, nhưng cánh tay bị thương phải 100 ngày mới khỏi. Nhà anh ta nghèo, sau khi xuống nông thôn, khó mà sống nổi, thậm chí tính mạng cũng khó bảo toàn. Hết lần này đến lần khác khuyên cô, bố mẹ cô đều đã qua đời, hai anh trai không ở bên cạnh, cũng không có người đàn ông nào vừa ý, không bằng qua lại với Tống Hướng Tiền, xuống nông thôn chăm sóc anh ta, không thì anh ta thật sự xảy ra chuyện ở nông thôn, tội lỗi của cô sẽ rất lớn. Cô vốn nhát gan, lập tức lo lắng, nhưng cũng không đồng ý ngay. Cho đến sau này mấy lần cùng Lâm Phinh Đình đến nhà họ Tống tặng quà, nhà họ Tống đều tỏ ra rất hiền lành, cô cảm thấy cả nhà họ không xấu như lời đồn, cuối cùng đã mắc bẫy của họ. Cô không chỉ cho nhà họ Tống rất nhiều lợi lộc trước khi xuống nông thôn, mà sau khi xuống nông thôn còn như một kẻ đại ngốc chăm sóc Tống Hướng Tiền hơn 100 ngày. Điều duy nhất đáng mừng là Lâm Phinh Đình canh chừng Tống Hướng Tiền rất chặt, họ thường không có lúc nào ở riêng, cô chưa từng bị anh ta đụng chạm, không thì cô không thể tiếp tục giả vờ với anh ta dù chỉ một giây. Lâm Vãn Tinh nhận lấy túi du lịch của Tống Hướng Tiền như kiếp trước, nhưng không ôm chặt như kiếp trước. Cô nhét miếng bánh ngô cuối cùng vào miệng, tâm niệm vừa động, dùng ý niệm thu đi đường chỉ may dưới đáy túi du lịch của anh ta. Đây là kỹ năng mới của không gian mà cô vô tình phát hiện ra hôm qua khi thu đồ vật. Chỉ cần là đồ vật trong phạm vi 10 mét của cô không chỉ có thể thu toàn bộ, mà còn có thể thu cục bộ. Đương nhiên, loại thu có tính chất phá hoại này không thể phục hồi. Ví dụ như bây giờ, cô có thể tháo chỉ trong nháy mắt nhưng không thể may lại trong nháy mắt. Sau khi đường chỉ may biến mất, chiếc túi du lịch xoẹt một tiếng bung ra, loảng xoảng mấy tiếng, đồ vật trong túi du lịch đều rơi xuống đất. Mà mọi người chưa kịp kinh ngạc về chuyện chiếc túi du lịch đột nhiên bị rách, đã bị 2 viên gạch xanh lớn bên trong làm cho kinh ngạc. Lập tức bàn tán xôn xao. Không phải chứ Tống Hướng Tiền,
túi du lịch của cậu cũ đến mức không dùng được nữa thì thôi, sao bên trong lại có 2 viên gạch? Làm gì vậy, cậu định mang theo 2 viên gạch à? Đây không phải là gạch báu hay gạch vàng gì chứ, nhưng tôi thấy nó rất bình thường, không giống bảo bối. Ê, không phải, sao trong cái túi du lịch lớn như vậy của cậu lại chỉ có một chiếc áo khoác cũ rách và víu? Đúng vậy, cậu bỏ 2 viên gạch vào, không phải là để che giấu chứ? Mọi người nói gì cũng có. Tống Hướng Tiền lập tức đỏ mặt tía tai. Lâm Vãn Tinh thì vẻ mặt không thể tin nổi, vẻ mặt này của cô không phải là giả vờ. Cô thật sự ngơ ngác. Kiếp trước chiếc túi du lịch này của Tống Hướng Tiền là do cô xách suốt đường đến Kiết Thành. Sự giáo dục của cô không cho phép cô tùy tiện xem xét, lục lọi. Cô cứ nghĩ bên trong là áo khoác bông cũ, áo thu cũ, quần bông cũ, giày bông cũ của Tống Hướng Tiền. Kiếp trước họ xuống nông thôn không lâu, Tống Hướng Tiền bị trộm. Cô bèn lấy tiền mua cho anh ta một bộ quần áo mùa đông và giày mùa đông đầy đủ, còn âm thầm nguyền rủa tên trộm đó rất lâu. Không ngờ, thật sự không ngờ, nhà họ Tống lại tính toán đến mức này. Thật là thương cho bản thân, kiếp trước đã vác 2 viên gạch xanh lớn đến Kiết Thành. Nhưng bây giờ, coi như đã trả lại món nợ này cho họ. Lúc này, Tống Hướng Tiền đã nghĩ ra lời đối phó. Cái này cháu trai tôi tối qua nghịch ngợm, tôi đã dạy dỗ chúng nó vài câu. Đây chắc là trò đùa của chúng nó. Ha ha, bây giờ đã không kịp về nhà lấy hành lý thật rồi. Tôi sẽ bảo bố mẹ tôi gửi sau. Tống Hướng Tiền nói xong, nhận lấy chiếc túi du lịch rách và chiếc áo khoác bông rách mà một số người nhiệt tình nhặt lên cho anh ta, đỏ mặt tía tai dưới sự giúp đỡ của nhân viên văn phòng thanh niên trí thức, lên chiếc xe tải đưa tiễn. Lâm Vãn Tinh trong lòng vui như nở hoa, nhưng vẫn giữ vẻ mặt kinh ngạc đến mức không nói nên lời, xếp hàng leo lên xe tải đưa tiễn. Cô vốn đã quên mất Thẩm Việt, sau khi lên xe ngồi xuống mới phát hiện, người vừa nãy giúp cô nhận hành lý lại chính là Thẩm Việt. Tuy nhiên, anh không chào hỏi cô. Sau khi đặt hành lý của cô dưới chân cô, anh ngồi vào chỗ của đám thanh niên trí thức nam. Lâm Vãn Tinh vốn định mỉm cười lịch sự với anh, nhưng xe tải vừa khởi động, cô chỉ lo giữ chặt hành lý của mình để giữ thăng bằng trong thùng xe mui trần. May mà ga tàu không xa nhà cô, mà đón cô, rõ ràng là trạm cuối cùng. Chưa đầy 5 phút, họ đã được đưa lên tàu hỏa. Có kinh nghiệm của kiếp trước và không muốn chăm sóc Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền nữa, Lâm Vãn Tinh nhanh chóng tìm một vị trí cạnh cửa sổ ở toa số 6 có thể nhìn thấy toa số 5. Rồi quan sát xung quanh. Kiếp trước, họ ngồi ở toa số 5. Bên trong có một tên trộm dê sồm đáng ghét. Không chỉ khiến cô mất 100 tệ mà còn khiến cô bị Lâm Phinh Đình trách mắng rất lâu, thật là một trải nghiệm đau khổ. Tuy nhiên, cô cũng không muốn ở quá xa nơi đó, nếu có thể, cô sẽ tố cáo tên xấu xa đó. Lâm Vãn Tinh liếc mắt một cái đã nhận ra tên trộm đang ngồi ở toa số 5 lúc này. Đồng thời cũng phát hiện, toa số 6 về cơ bản đã ngồi kín. Không Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình đi theo cô ngồi qua đây thì thôi. Sao Thẩm Việt cũng ngồi qua đây, lại còn ngồi lưng tựa lưng với cô? Đại lão, anh đã có ý cùng đi Tiểu Tuyền thôn, sao không ngồi đối diện luôn đi, như vậy cô sẽ không phải đối mặt trực diện với Tống Hướng Tiền. Bố và anh trai của Tống Hướng Tiền cùng Tống Á Lan đều cao to, nhưng Tống Hướng Tiền lại chỉ có vóc dáng trung bình và rất gầy. Anh ta mặt mũi thanh tú, vì cận thị nên đeo kính, tạo cho người ta ấn tượng hiền lành, yên tĩnh. Vẻ ngoài này của anh ta không phải là mẫu người Lâm Vãn Tinh thích, nhờ vào vầng hào quang ơn cứu mạng, cô mới cảm thấy anh ta trông cũng được. Nhưng bây giờ, anh ta không phải là ân nhân, mà là kẻ thù. Lâm Vãn Tinh đột nhiên cảm thấy anh ta không chỉ xấu, mà còn đặc biệt nhờn nhụa. Ánh mắt dê sồm đó không chỉ thường xuyên lướt qua người cô, mà những hành khách nữ trẻ tuổi xinh đẹp gần đó, anh ta cũng không tha. Một người đàn ông đê tiện như vậy, Lâm Vãn Tinh không hiểu nổi tại sao Lâm Phinh Đình lại qua lại với anh ta từ năm 16 tuổi. Chẳng lẽ đây chính là cái gọi là ngưu tầm ngưu, mã tầm mã, sói cùng lang thang? Trong lúc Lâm Vãn Tinh đang não bổ, từng tốp hành khách lại tràn vào toa xe. Rất nhanh, không chỉ không còn ghế trống, mà lối đi cũng đã đứng kín người. Một số kẻ côn đồ nhân cơ hội bắt đầu sàm sỡ. Cũng giống như kiếp trước, Lâm Phinh Đình vì để bảo vệ cánh tay phải bị thương nặng của Tống Hướng Tiền đã để hắn ngồi ở vị trí cạnh cửa sổ. Kiếp trước, Lâm Vãn Tinh vì phải chăm sóc họ, lên xe chậm, không giành được ghế bên trong, ngồi đối diện với Lâm Phinh Đình, bên cạnh lối đi. Bây giờ, bên cạnh Lâm Vãn Tinh là 2 nữ thanh niên trí thức gầy gò, 3 người gầy gò ngồi sát nhau, không quá chật chội, nhưng cũng không còn chỗ trống. Lâm Phinh Đình có vẻ ngoài quyến rũ, là mục tiêu hàng đầu của một số người, nhưng ả lại có tính tình nóng nảy, bị sàm sỡ ngực, ả không chút do dự đưa tay lên, bốp một tiếng tát cho đối phương một cái thật mạnh. Tầng 1 của trung tâm thương mại không gian vẫn đang trong trạng thái mở cửa hoàn toàn. Lâm Vãn Tinh đang lén lút mua sắm không đồng trong không gian. Nghe tiếng động, cô nhìn qua, lập tức kinh ngạc, trời ơi, đây không phải là tên trộm ở toa số 5 kiếp trước sao? Lần này sao hắn lại đối đầu với Lâm Phinh Đình nhanh như vậy? Tên xấu xa có vẻ ngoài thô lỗ này kiếp trước ban đầu nhắm vào tiền của cô. Cô, một người chưa từng trải sự đời, lúc đó sau khi lên xe, không ngừng cung cấp cho Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình trứng gà,
bánh bao nhân thịt, bánh hoa quế, kẹo sữa, hết thứ này đến thứ khác. Lâm Phinh Đình giả vờ khuyên cô tiết kiệm, kẻo không còn gì cho bữa sau. Cô ngốc này lại lớn tiếng trả lời, em mang đủ tiền, không sao đâu. Cô có chút đề phòng, không nói cụ thể có bao nhiêu tiền nhưng vẫn bị tên trộm này nhắm đến. Cô ngốc này ban đầu không hề hay biết. Lâm Phinh Đình phát hiện ra liền kinh hãi kêu lên, kết quả đối phương bị dọa, trực tiếp bắt cóc Lâm Phinh Đình rồi uy hiếp cô đưa tiền. Cô đành phải dùng 100 tệ để đổi lấy Lâm Phinh Đình. Dù vậy, Lâm Phinh Đình sau này vẫn luôn dùng chuyện này để nắm thóp cô. Nhưng lần này thì Lâm Vãn Tinh quan sát địa hình có lợi của mình, lén lút thu hết tiền bạc, phiếu mua hàng, trang sức, một chiếc đồng hồ mà cô đã tặng cho Tống Hướng Tiền trước đây, cùng với những thứ có giá trị như bánh thịt, màn thầu, trứng gà luộc mà họ mang theo vào không gian. Sau đó liều mạng đứng dậy, lớn tiếng la hét với tên trộm kia, mày lại dám trộm đồ của chị họ tao, mau trả lại đây. Tên trộm lập tức hoảng hốt, hắn vừa lên xe còn chưa kịp trộm gì, con nhóc chết tiệt này đang làm gì vậy? Hắn đưa tay định lôi Lâm Vãn Tinh ra, đáng tiếc cách hai người, không với tới. Lúc này, Lâm Vãn Tinh vừa cố gắng ép mình vào cửa sổ, vừa hét lớn về phía đầu xe. Đồng chí cảnh sát đến rồi, nhanh đồng chí cảnh sát mau đến bắt trộm, người mặc áo xám này là trộm, các người mau bắt hắn. Tên trộm này không dám để người ta bắt, hắn lên xe chưa kịp trộm, nhưng đồ trộm được trước khi lên xe đều ở trên người, đủ thứ, không cần chủ nhân đối chất, ai nhìn cũng hiểu. Hắn không kịp xác minh xem Lâm Vãn Tinh có đang giở trò hay không, vội vàng chạy về phía cuối xe. Trước đó có một số hành khách không tin lời Lâm Vãn Tinh, nghĩ rằng cô cố ý nói bừa để giúp Lâm Phinh Đình. Thấy tên trộm bỏ chạy, họ vội vàng kiểm tra tài sản. Một số người đã bị mất trộm trước khi lên xe, lập tức khóc lóc thảm thiết. Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền lén lút sờ vào tài sản mang theo, không sờ thấy, cả hai đều sợ đến tái mặt. Lâm Phinh Đình khóc trước tiên, tiền của tôi, trang sức của tôi, phiếu của tôi đều không thấy đâu cả, hu hu không được, tôi phải đi tìm cảnh sát. Tống Hướng Tiền mặt như đất sét, tiền bạc và đồng hồ của tôi cũng không thấy đâu cả, tên trộm chết tiệt, tôi phải đánh chết hắn. Lúc này, những người bị trộm khác đều đứng dậy đi tìm cảnh sát. Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền do dự một chút quyết định đi theo. Họ muốn Lâm Vãn Tinh đi cùng, nhưng hành lý cần người trông coi, đành phải để cô lại. Sau khi họ đi, Lâm Vãn Tinh nhân lúc mọi người không để ý, lén lút nhét một túi thức ăn cho Thẩm Việt. Thời gian tiếp theo, cô không thể công khai ăn đồ ngon được nữa, không bằng để cho đại lão được hời. Thẩm Việt im lặng nhận lấy đồ, nhanh chóng giấu vào hành lý dưới chân. Anh cảm thấy, anh có lẽ đã biết cô sắp làm gì rồi. Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền rất nhanh đã quay lại, chỗ ngồi của họ không bị ai cướp mất. Trên ghế, có đặt hành lý, Tống Hướng Tiền là bệnh nhân, chỉ cần có người đến cướp chỗ, Lâm Vãn Tinh và hai nữ thanh niên trí thức cùng ngồi với cô đều sẽ giải thích. Tên trộm đó đã bị bắt, những người bị mất trộm khác trong toa xe đều đã lấy lại được tài sản của mình. Chỉ có Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền là ngoại lệ. Hai người mặt mày khổ sở quay lại, không ngừng chửi bới, không chỉ chửi tên trộm, mà còn chửi cả hành khách và cảnh sát. Tên trộm chết tiệt, chắc chắn là lúc nãy bỏ chạy đã làm rơi mất những thứ đó của chúng ta. Cảnh sát trên chuyến tàu này thật quá đáng. Tôi cầu xin họ giúp chúng tôi tìm những hành khách đã nhặt được đồ của chúng tôi để hòa giải. Họ lại từ chối, tại sao họ lại từ chối chứ? Sao họ có thể không nói lý lẽ như vậy? Giữa những lời chửi bới của hai người, Lâm Vãn Tinh lén lút dùng thần thức kiểm kê tài sản của hai người. Phát hiện, Lâm Phinh Đình lại có hơn 1.000 tệ, Tống Hướng Tiền cũng có hơn 800. Phiếu mua hàng của hai người đều rất đầy đủ, không chỉ mỗi người có hơn 50 cân phiếu lương thực toàn quốc, mà còn có phiếu đường, phiếu vải, phiếu thịt, phiếu công nghiệp, phiếu bánh ngọt. Đồng hồ của Tống Hướng Tiền quả thật là chiếc mà cô đã tặng. Lâm Phinh Đình chỉ có 2 món trang sức, một chiếc nhẫn vàng, một đôi hoa tai bạc. Đôi hoa tai bạc là do Lâm Vãn Tinh tặng trước đây, nhưng chiếc nhẫn lại là đồ vật bị mất của nhà Lâm Vãn Tinh 10 năm trước. Điều này khiến Lâm Vãn Tinh vô cùng cạn lời. Nhưng điều cạn lời hơn là, đồ ăn Lâm Phinh Đình mang theo rất đầy đủ, trứng gà luộc có 10 quả, bánh thịt có 20 cái, trứng vịt muối có 20 quả, màn thầu có 20 cái, còn có một túi kẹo sữa Đại Bạch Thỏ chưa mở. Nhưng Tống Hướng Tiền lại không mang theo bất kỳ đồ ăn nào. Cái này là định ăn ké của mình đây mà. Nhưng nhớ lại kiếp trước, Tống Hướng Tiền ban đầu cũng đã lấy ra 10 cái màn thầu, nói là mẹ Tống chuẩn bị cho hai người họ, nhưng vì nhà nghèo, chỉ chuẩn bị được bấy nhiêu. Lâm Phinh Đình thì lấy ra 6 quả trứng gà luộc, nói sức yếu nên không để người nhà chuẩn bị đồ ăn khô, chỉ mang cho 3 người họ 6 quả trứng gà luộc làm bữa sáng, những bữa còn lại định mua trực tiếp trên tàu. Nhà họ quả thật không giàu có bằng cô, nhưng họ đều nhớ đến cô. Lâm Vãn Tinh lúc đó vô cùng cảm động, suốt đường đi đều hầu hạ họ ăn ngon uống tốt. Thôi được, ngay cả khi đến Tiểu Tuyền Hương, cô cũng vẫn luôn hầu hạ họ như tổ tông. Thật ngốc quá đi. Lâm Vãn Tinh lại một lần nữa ôm mặt trong lòng. Tuy nhiên, nhìn vẻ mặt tái mét của hai người đối diện,
Tâm trạng cô lập tức tốt lên. Cô giả vờ quan tâm nói, hai người bị trộm mất những gì vậy nhiều không? Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền lập tức bị hỏi khó. Những món tiền bạc đó của họ đều không thể công khai trước mặt Lâm Vãn Tinh, họ không thể nói bừa nữa. Tuy nhiên, nhiều tiền như vậy, không thể cứ thế mà mất được. Họ trao đổi ánh mắt, lại cùng nhau đi tìm cảnh sát. Lần này họ vừa đi, một phụ nữ mang thai trung niên lập tức thở hổn hển ngồi vào chỗ của họ. Đối phương thái độ rất tốt, để tôi ngồi một lát nhé, họ về tôi đi ngay. Lâm Vãn Tinh, cơ hội tốt đến rồi. Lâm Vãn Tinh kiếp trước có ấn tượng với người phụ nữ mang thai này. Người ta không phải trốn vé, mà là bị một người họ hàng xa cướp mất chỗ ngồi. Cho nên, cô muốn phát huy phong cách tốt đẹp, nhưng chỗ cho người phụ nữ mang thai này, và bản thân cũng có thể tạm thời tránh mặt Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình. Có tiền có thể sai khiến cả ma quỷ, cô không lo lát nữa sẽ không có chỗ ngồi. Chỉ cần bỏ ra đủ tiền, đừng nói là ghế cứng thế này, ghế mềm, giường nằm, thậm chí là giường nằm đơn cũng có thể kiếm được. Kiếp trước ngày thứ hai, cô đã bị Lâm Phinh Đình xúi giục, bỏ ra 15 tệ mua 3 vé giường nằm. Đã quyết định, Lâm Vãn Tinh cười tủm tỉm hỏi người phụ nữ mang thai, chị gái này, chị xuống xe ở đâu ạ? Nếu không quá xa, lát nữa chỗ ngồi của em có thể cho chị ngồi một lát. Người phụ nữ mang thai mặt đầy vẻ cảm kích, vậy thì tốt quá, cảm ơn em gái trước nhé. Nhưng chị chỉ đi 2 trạm nữa là xuống xe, sẽ không chiếm hời của em quá lâu đâu. Vâng, vậy đợi chị họ em đến, chị qua đây ngồi chỗ em nhé. Lâm Vãn Tinh rất hài lòng với kết quả này. Thời gian 2 trạm xe không ngắn, Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền không thể trì hoãn lâu như vậy. Điều cô không ngờ là, cho đến khi người phụ nữ mang thai đó xuống xe, Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền vẫn chưa quay lại có thể dây dưa với cảnh sát hơn 2 tiếng đồng hồ. Hai người này thật lợi hại. Tuy nhiên, cũng có thể hiểu được, dù sao tiền bạc cũng quá nhiều, nếu là cô của kiếp trước vào thời điểm này, cũng không thể chấp nhận được. Hơn nửa tiếng sau, Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình mới vẻ mặt dữ tợn quay lại. Ai cũng có thể nhìn ra, họ đã tay trắng trở về. Một số người không kìm được bàn tán. Tôi nghĩ, tên trộm này chắc có đồng bọn, đồ của họ chắc là bị đồng bọn của tên trộm lấy đi rồi. Đúng, tôi cũng nghĩ vậy, không thì không giải thích được. Chính xác, nếu lúc bỏ chạy làm rơi, người nhìn thấy chắc chắn rất nhiều, người không nhặt được đồ chắc chắn sẽ là ó. Mọi người nói như vậy, có ý an ủi Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền, là để họ biết, cảnh sát không hề qua loa với họ. Nhưng bao nhiêu năm tích góp cứ thế mà mất. Lâm Phinh Đình trong lòng lửa giận khó nguôi, bèn lại dùng cách bắt nạt Lâm Vãn Tinh để xả giận. Tức giận trừng mắt nhìn Lâm Vãn Tinh, mày cười cái gì, mày cũng đang hả hê phải không? Lâm Vãn Tinh, cô quả thật đã cười điên cuồng trong lòng, nhưng cô có thể dùng linh hồn 62 tuổi của mình kiếp trước để thề, trên mặt cô thật sự không hề biểu hiện ra một chút nào. Lâm Phinh Đình đây là cố ý tìm cô xả giận. Lâm Phinh Đình trước đây không ít lần làm những chuyện như vậy, cô đều ngốc nghếch không nhận ra. Cho nên lần này cô cũng giả vờ như không nhận ra vậy. Quầy đồ ăn sáng không gian có nước máy. Lâm Vãn Tinh cúi đầu, che mắt một chút, lập tức nước mắt lưng tròng. Sau đó, ngốc nghếch nói, em không cười, em sợ chị nhìn thấy em đang khóc. Hu hu chị, bây giờ tiền của hai người đều mất hết rồi, mà em chỉ có 7 tệ. Sau này cuộc sống của chúng ta sẽ thế nào đây hu hu. Cô khóc, lại lau mắt, thêm một ít nước máy lên mặt. Trong lúc mọi người kinh ngạc vì sự ngây thơ của cô, Lâm Phinh Đình lại hét lên, sao chỉ còn 7 tệ, hôm qua mày không phải nói có 30 tệ sao? 30 tệ tuy không nhiều, nhưng cũng là lương một tháng của một công nhân bình thường, đủ để trang trải chi phí ban đầu sau khi họ xuống nông thôn. Lâm Vãn Tinh mặt đầy nước mắt, khóc lóc giải thích, tối qua lại có người cầm giấy nợ đến đòi tiền em lại trả 23 tệ, bây giờ chỉ còn 7 tệ hu hu, sau này chúng ta phải làm sao đây? Ngoài Thẩm Việt, không ai nghĩ rằng sự đau buồn của Lâm Vãn Tinh là giả vờ. Tuy nhiên, Thẩm Việt bây giờ thật sự khâm phục Lâm Vãn Tinh, cô gái nhỏ này diễn cũng khá lắm. Nếu không phải hôm qua đã chứng kiến bộ dạng hào phóng của cô, anh cũng đã tin rồi. Hơn nữa, anh không cảm thấy cô làm như vậy có gì sai. Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền ngay cả chuyện lừa hôn cũng làm được. Cô không đánh chết họ đã là nhân từ rồi. Nước mắt của Lâm Vãn Tinh chảy quá nhiều, trước mặt bao nhiêu người, Lâm Phinh Đình không dám tiếp tục nổi giận. Lúc này, một số người thích nói chuyện bắt đầu an ủi họ. Đừng sợ, sau khi xuống nông thôn ban đầu có thể đến công xã vay lương thực 1 tháng, sau này các bạn có thể kiếm công điểm đổi lấy lương thực. Đúng vậy, tuy các bạn bị trộm tiền cũng thảm, nhưng không thảm bằng hai chúng tôi cả người chỉ có 2 hào, anh em tôi cũng chỉ có 5 hào. Câu nói này coi như đã mở đầu cho cuộc trò chuyện của mọi người. Tôi cũng chỉ có 2 tệ, đây là bà ngoại tôi lén cho tôi. Tôi cũng chỉ có 3 tệ rưỡi. Tôi có thể nói tôi chỉ có 1 hào rưỡi không? Lúc này, Thẩm Việt đột nhiên nói với Lâm Phinh Đình, Lâm Phinh Đình, nghe nói các bạn cũng đi Kiết Thành, huyện Mãnh Hổ, đã cùng đường, chúng ta nên giúp đỡ lẫn nhau. Bạn ngồi ở lối đi không tiện, tôi đổi chỗ với bạn nhé.
Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình trước đó không hề phát hiện ra Thẩm Việt. Câu nói đột ngột này của anh khiến hai người suýt nữa sợ vỡ mật. Cho đến khi Thẩm Việt xách túi đứng ở lối đi, họ mới hoàn hồn. Lâm Phinh Đình theo bản năng muốn từ chối, nhưng những hành khách khác đều bảo ả đồng ý. Ánh mắt lạnh lùng của Thẩm Việt cũng khiến ả không nói nên lời từ chối. Sợ giây tiếp theo anh sẽ nhắc đến chuyện hôm đó anh cứu Lâm Vãn Tinh, ả vội vàng đứng dậy, chạy đến chỗ ngồi trước đó của anh. Vé tàu hỏa chuyến đầu tiên xuống nông thôn của thanh niên trí thức là miễn phí, ngoài một số trường hợp đặc biệt, mấy toa xe gần đó đều là thanh niên trí thức sắp xuống nông thôn. Một số người ngẫm lại ý tứ trong lời nói của Thẩm Việt, không kìm được hỏi, bạn vừa nói nơi các bạn đến là Kiết Thành, huyện Mãnh Hổ, 2ZZ, mấy chúng tôi cũng đến đó, chẳng lẽ cả toa xe này đều đến đó sao? Câu nói này nhận được sự hưởng ứng của đa số mọi người. Rất nhanh, mọi người phát hiện, toàn bộ thanh niên trí thức trong toa xe đều đến Kiết Thành, gần một nửa là đến huyện Mãnh Hổ. Điều này khiến mọi người vô cùng phấn khích. Đây đều là duyên phận, nào, mọi người tự giới thiệu đi, đều là đồng hương, sau này gặp nhau ở Kiết Thành, đều giúp đỡ lẫn nhau nhé. Tôi giới thiệu trước, tôi tên là Ngô Phương Quân, năm nay 21 tuổi, người Nam Thành. Tôi tên là Lý Hà, năm nay 17 tuổi, người Nam Thành. Sau một hồi giới thiệu, Lâm Vãn Tinh biết được hai cô gái trẻ gầy gò bên cạnh mình cũng là chị em họ. Một người tên là Triệu Tiểu Nam, năm nay 19 tuổi. Một người tên là Triệu Tiểu Bắc, năm nay 18 tuổi. Họ cũng đến Kiết Thành, huyện Mãnh Hổ, nhưng không phải Tiểu Tuyền thôn, mà là Tú Miêu thôn. Lâm Vãn Tinh biết Tú Miêu thôn và Tiểu Tuyền thôn liền kề nhau, nhưng điều này không thể nói ra. Hơn nữa, hai cô gái nhỏ đều có vẻ không thích nói chuyện, cô vẫn nên ít giao tiếp thì hơn. Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền sắp bị hành hạ đến phát điên rồi. Họ trước đó không hề biết Thẩm Việt sẽ xuống nông thôn, càng không biết anh cũng đến Kiết Thành, huyện Mãnh Hổ, Tiểu Tuyền thôn. Nếu sớm biết, họ nhất định sẽ tìm cách đổi nơi khác, ít nhất là đổi thôn. Tuy nhiên, bây giờ nói gì cũng đã muộn, họ chỉ hy vọng Thẩm Việt sẽ lạnh lùng, không thích nói chuyện như lời đồn. Đáng tiếc là, trong tình huống bình thường người ta càng sợ cái gì, thì cái đó càng đến. Khi mọi người nô nức tự giới thiệu, Thẩm Việt cũng đơn giản nói một câu, tôi tên Thẩm Việt, năm nay 20 tuổi, người Nam Thành. Đợi cơn sốt này qua đi, anh nhẹ nhàng gõ vào cánh tay Tống Hướng Tiền, mang theo vài phần tò mò, khẽ khàng mở lời, Tống Hướng Tiền, tay phải của cậu sao vậy, bị thương thế nào? Mặt Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình đồng loạt tái đi. Tuy nhiên, vì lúc này đã có chuẩn bị, Tống Hướng Tiền lập tức hơi run rẩy đưa ra câu trả lời, bị côn đồ đánh. Hi hi, anh Thẩm đừng hỏi nữa, đây là chuyện xấu hổ, không dám nhớ lại, không dám nhớ lại. Lâm Vãn Tinh cũng bị câu nói bất ngờ này của Thẩm Việt làm cho kinh ngạc. Tuy nhiên, cô luôn cảm thấy, đại lão Thẩm là loại người vừa có đầu óc vừa có uy tín, chắc sẽ không vạch trần Tống Hướng Tiền ngay bây giờ. Anh ta chắc là đang mèo vờn chuột. Cô phối hợp trợn to mắt nhìn Tống Hướng Tiền một cái, sau đó làm một biểu cảm khoa trương, quả nhiên là vậy. Thấy cô như vậy, mà Thẩm Việt cũng không hỏi thêm, trong lòng Tống Hướng Tiền tràn đầy niềm vui sướng vì thoát nạn. Anh ta đưa tay trái lên, lau mồ hôi lạnh trên trán, giả vờ nhắm mắt dưỡng thần. Không ngờ Thẩm Việt đột nhiên lại hỏi, Tống Hướng Tiền, tay của cậu, bao lâu thì khỏi, sau khi xuống nông thôn có làm việc được không, nếu không, cậu thực ra có thể hoãn việc xuống nông thôn. Tôi quen người ở văn phòng thanh niên trí thức, hay là đến trạm tiếp theo, tôi giúp cậu gọi điện hỏi thử, nếu được, cậu trực tiếp từ trạm tiếp theo quay về đi. Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình sắp khóc đến nơi, không phải nói Thẩm Việt lạnh lùng, vô tình, âm trầm, kiêu ngạo sao lại thích xen vào chuyện của người khác như vậy. Không, nếu anh ta không thích xen vào chuyện của người khác, hôm đó đã không cứu Lâm Vãn Tinh. Lời đồn có sai, Thẩm Việt thực ra là một người nhiệt tình. Tống Hướng Tiền gần như sắp sụp đổ, nhưng không dám chậm trễ với Thẩm Việt. Hôm đó Thẩm Việt cứu Lâm Vãn Tinh, anh ta cũng ở gần đó, biết Thẩm Việt võ nghệ cao cường, người như anh ta, Thẩm Việt một cước là có thể đá bay. Anh ta cười khổ liên tục, tôi chỉ cần 5 ngày nữa là có thể khỏi hẳn, không cần quay về. Thấy Lâm Vãn Tinh ném ánh mắt kinh ngạc, anh ta vội vàng giải thích, vốn dĩ các bác sĩ đều nói, tôi cần phải dưỡng 100 ngày, nhưng mẹ tôi hôm kia đã bỏ ra một khoản tiền lớn tìm người mua được một ít rượu thuốc trị chấn thương của Triệu Thần Y. Các người biết đấy, rượu thuốc trị chấn thương của Triệu Thần Y được coi là thần dược, những vết thương thông thường chỉ cần 7 ngày là có thể khỏi. Lâm Vãn Tinh lập tức sáng mắt, trong truyền thuyết, rượu thuốc trị chấn thương của Triệu Thần Y quả thật có công dụng thần kỳ như vậy. Cô kiếp trước chưa từng tận mắt nhìn thấy, nhưng đã nghe rất nhiều. Tuy nhiên, rất đáng tiếc là Triệu Thần Y hình như chính là năm nay qua đời. Rượu thuốc của ông vì thế càng trở nên quý giá. Mà điều cô quan tâm bây giờ là rượu thuốc trị chấn thương của Triệu Thần Y có thể làm mưa làm gió, có phải là biểu thị nước linh tuyền của cô cũng có thể sản xuất được. Kiếp trước, Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền cũng tham gia vào ngành dược, nhưng nhà họ dường như không có loại thuốc nào lợi hại. Chuyện này là sao? Không biết tại sao Lâm Vãn Tinh đột nhiên kích động. Tuy nhiên, đã nhìn thấy trong mắt, Thẩm Việt không ngại giúp cô tìm hiểu sâu hơn một chút.
Anh ta giả vờ kinh ngạc một chút, sau đó, có chút tiếc nuối nói, rượu thuốc đó của cậu không phải cũng bị trộm mất rồi chứ, nếu vậy cậu còn có cách nào mua được một ít không? Nếu có thể mua được, tiền không phải là vấn đề, và tôi có thể đặt cọc ngay bây giờ. Đặt cọc ngay bây giờ? Mắt Tống Hướng Tiền cũng sáng lên, thật sao? Tôi nói cho anh biết, rượu thuốc tôi mang theo lần này quả thật đã bị trộm mất, nhưng tôi thật sự có cách mua được hàng thật của rượu thuốc trị chấn thương. Nếu anh tin tôi, đợi đến Kiết Thành, tôi lập tức gọi điện về nhà bảo họ gửi qua cho tôi. Thẩm Việt lắc đầu, không cần gửi qua, đến lúc đó tôi sẽ cho người đến nhà cậu lấy. Nói đi, cậu có thể mua cho tôi bao nhiêu, cần bao nhiêu tiền đặt cọc? Tống Hướng Tiền do dự một chút, cho 10 tệ đi, vốn dĩ không nên nhận, nhưng anh biết đấy, tiền của tôi vừa bị trộm mất, tôi cũng không còn cách nào khác. Tôi biết, không sao. Thẩm Việt nói xong, từ trong lòng lấy ra một chiếc túi vải nhỏ bằng lòng bàn tay, từ trong đó rút ra một tờ 10 tệ mới tinh đưa cho Tống Hướng Tiền. Mọi người, Lâm Vãn Tinh. Cô sợ đại lão cho Tống Hướng Tiền quá nhiều tiền. Phát hiện chỉ có 10 tệ, cô yên tâm rồi. Còn về việc trách đại lão nhiều chuyện không tồn tại, đại lão chắc là thật sự muốn rượu thuốc trị chấn thương. Sau đó, Thẩm Việt không nói gì nữa, nhưng tim Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình vẫn không thể kiểm soát được mà treo lơ lửng. Cho đến giờ ăn trưa, họ mới bị cơn đói chuyển hướng sự chú ý. Kiếp trước không đợi nhân viên phục vụ đến bán vé ăn, Lâm Vãn Tinh đã vội vàng dâng đồ ăn ngon đến trước mặt Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền. Bây giờ hì hì, Lâm Vãn Tinh chậm chạp không hành động, cho đến khi nhân viên phục vụ đến rồi lại đi. Triệu Tiểu Nam và Triệu Tiểu Bắc mỗi người từ trong túi nhỏ mang theo lấy ra 2 cái bánh màn thầu 3 loại bột. Cô mới lấy ra một chiếc hộp cơm bằng nhung lớn, để lộ những chiếc bánh ngô màu nâu đen bên trong cho Tống Hướng Tiền xem, sau đó cẩn thận hỏi, ăn không? Hỏi xong Tống Hướng Tiền, cô đứng dậy hỏi Lâm Phinh Đình, chị, ăn không? Lâm Phinh Đình đã sớm bị Lâm Vãn Tinh nuôi cho kén ăn, làm sao có thể coi trọng bánh ngô, chưa kể, bánh ngô của Lâm Vãn Tinh vừa nhìn đã biết là làm từ bột thô, không cần nếm cũng biết khó ăn thế nào. Tống Hướng Tiền tuy thời gian tiếp xúc với Lâm Vãn Tinh không dài, nhưng trước đây vẫn luôn được ăn ngon uống tốt, cũng không muốn ăn bánh ngô. Nhưng ba người họ, bây giờ trong tay tổng cộng chỉ có 17 tệ, không thể xa xỉ được. Anh ta cắn răng, chuẩn bị lấy một miếng bánh ngô ăn thử. Lâm Phinh Đình đột nhiên nói, Tinh Tinh, Hướng Tiền là bệnh nhân, không thể ăn uống kém như vậy. Em dùng tiền của em mua cho bọn chị ít cơm hộp trước đi, đợi đến Kiết Thành, chị lập tức bảo bố chị gửi tiền cho chúng ta. Bố ả còn trông cậy vào ả để giết Lâm Vãn Tinh, chắc ít nhiều sẽ đồng ý gửi tiền, không thì ả sẽ dùng đình công để uy hiếp ông ta. Lâm Vãn Tinh biết Lâm Phinh Đình sẽ nói như vậy, cô do dự một chút, lấy ra 7 tệ đưa cho Lâm Phinh Đình. Chị nói đúng nhưng tiền quá ít, những ngày tiếp theo, hai người ăn cơm hộp, em ăn bánh ngô. Tiền giao hết cho chị cầm, cơm hộp cũng phiền chị đi mua kẻo, lúc em mua cơm nhìn thấy đồ ngon lại không kìm được. Lâm Vãn Tinh nói xong, lấy ra một chiếc bánh ngô, cắn mạnh một miếng. Hai ZZ Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền thật không biết hàng. Đây là bánh ngô cô vừa lén lút dùng nước linh tuyền làm, ngon đến mức có thể khiến người ta nuốt cả lưỡi. Tuy nhiên, nếu Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền thật sự muốn ăn, cô tuyệt đối sẽ không cho loại này, cô chỉ cho họ loại đặc biệt khó ăn. Lâm Vãn Tinh vừa nói xong, Lâm Phinh Đình chỉ cần không quá tham ăn hoặc biết xấu hổ sẽ chọn ăn bánh ngô cùng Lâm Vãn Tinh. Đáng tiếc, ả vừa tham ăn vừa không biết xấu hổ. Ả không chút do dự nhận tiền, không nói một lời đi mua cơm. Lúc này, những người khác đều nghĩ ả sẽ mua 3 suất cơm hộp. Đợi ả quay lại, phát hiện ả lại chỉ mua 2 suất, và không phải loại rẻ nhất 5 hào một suất, mà là loại 8 hào một suất có thịt kho tàu. Ả rất tự nhiên đưa cho Tống Hướng Tiền một suất, trực tiếp bắt đầu ăn suất còn lại. Mọi người, cái cô Lâm Phinh Đình này có phải là quá không biết xấu hổ không còn nữa? Lâm Vãn Tinh hình như có chút ngốc. Một số người không chịu nổi, lập tức mắng chửi. Ba người đi cùng nhau, lại chỉ mua 2 suất cơm hộp, đáng nói hơn là tiền cơm lại là của người ta, thế này cũng quá đáng quá rồi. Đúng vậy, đây là cố ý bắt nạt người ta mà. Nhìn cái vẻ đương nhiên kia, chắc là bắt nạt quen rồi. Ngược lại không ai mắng Tống Hướng Tiền, dù sao cơm không phải do anh ta mua, hơn nữa anh ta còn là bệnh nhân. Nhưng đối với Lâm Phinh Đình thì không chút nể tình. Lâm Phinh Đình muộn màng nhận ra, tức đến mức suýt ngã ngửa. Quả thật đã quen bắt nạt Lâm Vãn Tinh như vậy, nhưng trước đây đều là lén lút, như hôm nay ở nơi công cộng vẫn là lần đầu tiên. Tuy nhiên, đối với đây chỉ là chuyện nhỏ. Hít hít mũi, vẻ mặt oan ức nói, không phải như vậy, gần đây sức khỏe tôi không tốt, bác sĩ dặn tôi nhất định phải ăn uống đầy đủ, không thì tôi cũng ăn bánh ngô cùng Tinh Tinh. Hu hu Tinh Tinh, em mau giúp chị giải thích đi. Trước đây mỗi khi gặp khó khăn, Lâm Phinh Đình đều bảo Lâm Vãn Tinh giúp nói dối. Lâm Vãn Tinh chưa bao giờ làm thất vọng, cứ nghĩ bây giờ cũng vậy. Không ngờ, lần này, Lâm Vãn Tinh quả thật đã giúp nói dối, nhưng nói ra còn tệ hơn không nói. Đúng chị họ em quả thật bị bệnh, và bệnh rất nặng, là dù sao cũng bệnh rất nặng.
Lâm Vãn Tinh nói lúc đó vẻ mặt chột dạ, vừa nhìn đã biết là bị ép nói dối. Mọi người vừa thương cảm cho sự ngây thơ của Lâm Vãn Tinh, vừa càng thêm khinh bỉ Lâm Phinh Đình, tiếng chỉ trích càng thêm gay gắt. Lại còn bảo em họ giúp nói dối hử, nói là bị bệnh, lúc nãy cãi nhau với cảnh sát, trông không giống bệnh nhân chút nào. Nhà ai bệnh nhân mà một miếng thịt kho tàu lớn như vậy, chỉ cần nhìn cái khẩu vị này cũng không giống bị bệnh. Dù có bị bệnh, trong tình huống này không mua cơm cho em gái mình là sai. Mặt Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền lúc xanh lúc trắng, đều không dám động đũa nữa. Lúc này, Thẩm Việt đột nhiên đưa một quả trứng gà luộc đến trước mặt Lâm Vãn Tinh, giọng nói ôn hòa, có thể dùng một quả trứng gà luộc đổi lấy một cái bánh ngô của em không, tôi lâu rồi không ăn bánh ngô, đột nhiên muốn nếm thử. Mọi người biết Thẩm Việt đang giúp đỡ Lâm Vãn Tinh, không nói gì, nhưng mọi người đều không giàu có, không ai học theo. Lâm Vãn Tinh sững sờ, có thể đổi nhưng cho loại bánh ngô nào là một vấn đề. Cô do dự 3 giây, đưa ra quyết định, vẫn là cho bánh ngô nước Linh Tuyền đi. Những chiếc bánh ngô khác là cô làm riêng cho Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền, đặc biệt khó ăn, vẫn là không nên hại đại lão Thẩm. Hơn nữa, cô thực ra không cần lo lắng bánh ngô nước Linh Tuyền bị lộ. Mỗi chiếc bên trong chỉ có nửa ngụm nước Linh Tuyền, Thẩm Việt ăn vào, nhiều nhất là đau bụng, hoặc thải ra một ít mồ hôi đen. Cô chớp chớp đôi mắt ngấn lệ, đưa hộp cơm đựng bánh ngô đến trước mặt Thẩm Việt. Thẩm Việt không chút do dự cầm lấy một chiếc bánh ngô và nhanh chóng cắn một miếng. Vị ngon không thể tả nổi khiến anh không kìm được nheo mắt lại. Sau đó, anh nhanh chóng cầm thêm 2 chiếc nữa, nghiêm túc nói với Lâm Vãn Tinh, vị cũng không tệ, tôi đổi thêm mấy chiếc nữa, vẫn là một quả trứng đổi một chiếc. Lâm Vãn Tinh, cái này không thể ăn nhiều được. Cô nhanh chóng thu lại hộp cơm, trực tiếp nhét vào túi du lịch. Thẩm Việt, Lâm Vãn Tinh thật là thú vị, anh chưa từng gặp ai thú vị hơn cô, anh suýt nữa bật cười. Tuy nhiên, không muốn dọa cô, anh nhanh chóng lấy ra 3 quả trứng gà luộc đưa cho cô, vô cùng áy náy nói, trứng gà quả thật không no bằng bánh ngô, thế này, tôi cho em thêm một quả trứng. Lâm Vãn Tinh thấy vậy, thở phào nhẹ nhõm, nhận lấy 3 quả trứng đó, bỏ vào túi du lịch, tiếp tục gặm bánh ngô. Lâm Vãn Tinh có trứng gà luộc ăn rồi, Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền cảm thấy bớt xấu hổ, vội vàng ăn cơm. Thẩm Việt từ từ thưởng thức xong chiếc bánh ngô đó, không ăn chiếc thứ hai. Anh nhớ đến túi đồ ăn mà Lâm Vãn Tinh đã đưa cho anh trước đó, do dự một chút, lấy ra xem, phát hiện bên trong chỉ có trứng gà luộc, màn thầu bột mì trắng và bánh bao nhân thịt, không có bánh ngô. Anh vừa buồn cười vừa nghi ngờ, đang định lấy một chiếc màn thầu ra nếm thử, đột nhiên trong bụng đau quặn thắt, là cảm giác muốn đi vệ sinh. Anh mím môi, đặt chiếc túi du lịch dưới chân trước mặt Lâm Vãn Tinh, nhỏ giọng nói, giữ giúp tôi đi có chút việc. Lâm Vãn Tinh lúc này đã quên mất chuyện Thẩm Việt có thể bị đau bụng. Không gian hôm nay đặc biệt hữu ích, tầng 1 của trung tâm thương mại luôn trong trạng thái mở cửa hoàn toàn. Chỉ cần có thể, cô sẽ chìm thần thức vào trong đó để chọn hàng. Đợi cô phản ứng lại, anh đã không thấy đâu nữa. Vẻ mặt ngơ ngác của cô khiến mọi người nghĩ, cô thực ra và Thẩm Việt không hề quen thân. Đối với việc anh nhờ cô giữ hành lý, vô cùng bất ngờ. Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình lén lút thở phào nhẹ nhõm, nhưng cũng rất buồn rầu. Thẩm Việt hình như có hứng thú với Lâm Vãn Tinh, nếu là như vậy thì cũng rất tệ. Họ phải tìm cách ngăn chặn tất cả những điều này. Lâm Vãn Tinh lo lắng cho Thẩm Việt nửa phút, tiếp tục chìm thần thức vào không gian chọn hàng. Không sao, không gian lại bị trục trặc rồi. Thật là buồn bực. Cô thở dài một hơi, quyết định thử lại, phát hiện lại được rồi. Cái này không gian rốt cuộc đang giở trò gì? Cô vừa buồn bực vừa chọn hàng, đột nhiên nghe thấy có người kinh ngạc kêu lên. Cô nghe tiếng nhìn qua, thấy Thẩm Việt và một thanh niên đẹp trai mặc đồng phục cảnh sát đang khoác vai nhau nói chuyện. Mọi người trong toa xe đang bàn tán xôn xao. Cảnh sát này lại là anh họ của Thẩm Việt, có phải là nói, sau này chúng ta muốn về nhà, có thể nhờ anh ta giúp đặt vé không? Chắc là được chứ, tôi thấy quan hệ của họ khá tốt, chuyện nhỏ như đặt vé, chắc không có vấn đề gì. Lát nữa hỏi thử xem. Lâm Vãn Tinh thấy vậy hoàn toàn yên tâm, xem ra Thẩm Việt chỉ bị đau bụng nhẹ. Cô kéo sự chú ý trở lại, chuẩn bị tiếp tục chọn hàng, phát hiện không gian lại bị trục trặc. Ngẩng đầu nhìn về phía Thẩm Việt, phát hiện anh và anh họ cảnh sát của anh đều không thấy đâu nữa. Lâm Vãn Tinh lúc này vẫn chưa nghĩ nhiều, cô vừa nghe mọi người tán gẫu, vừa đặt tay phải vào túi áo, không ngừng lẩm bẩm lấy một miếng bánh kem. Như vậy bị trục trặc một khắc, đợi Thẩm Việt thay một bộ quần áo khác, mang theo mùi hương xà phòng quay lại, không gian lại khôi phục trạng thái mở cửa. Lâm Vãn Tinh đột nhiên có một suy đoán, không phải không gian này có bị trục trặc hay không, chẳng lẽ có liên quan đến Thẩm Việt. Gần anh thì mở cửa hoàn toàn, xa anh thì bị trục trặc. Không thể nào, không thể nào. Không, cô phải đi thử ngay lập tức. Cô không chút do dự đứng dậy, chen ra khỏi chỗ ngồi, nhanh chóng chạy về phía Thẩm Việt vừa đi. Mọi người, cô ấy bị đau bụng sao? Thẩm Việt vừa nãy chạy nhanh như vậy chắc cũng vậy. Vậy là bánh ngô của cô có vấn đề, hay là trứng gà của Thẩm Việt có vấn đề?
Lâm Vãn Tinh không đi vệ sinh. Cô nhanh chóng đi qua 3 toa xe rồi dừng lại, thử lấy bánh kem từ một quầy bánh kem nhỏ trong không gian, phát hiện lại bị trục trặc rồi. Thế là cô từ từ đi ngược lại, đi một bước thử một lần. Quả nhiên, ở khoảng cách dưới 10 mét so với Thẩm Việt, tầng 1 của không gian ở trạng thái mở cửa hoàn toàn. Vượt quá 10 mét lập tức bị trục trặc. Đổi hướng đi, cũng vẫn vậy. Chỉ cần khoảng cách giữa cô và Thẩm Việt vượt quá 10 mét, không gian sẽ bị trục trặc. Ngược lại, tầng 1 của trung tâm thương mại không gian tùy cô tung hoành. Xác định được điều này, Lâm Vãn Tinh lập tức buồn bực không gian của cô tại sao lại có mối quan hệ không thể nói thành lời này với Thẩm Việt chứ? Chẳng lẽ chiếc vòng tay này có duyên nợ gì với anh ta? Lâm Vãn Tinh suy nghĩ lung tung trở về chỗ ngồi của mình, im lặng ngẩn ngơ. Cô vừa nãy ở các toa xe gần đó lượn lờ qua lại, mọi người đều nghĩ cô làm rơi mất thứ gì đó, nên đang tìm kiếm. Lúc này buồn bực như vậy là vì không tìm thấy. Mọi người đều rất đồng cảm với cô, nhưng những điểm đáng đồng cảm của cô quá nhiều, mọi người không biết nói gì, đều im lặng. Buổi chiều, mọi người đều không nói chuyện nhiều, đều nhắm mắt ngủ thật hoặc giả vờ ngủ. Cho đến khi nhân viên phục vụ đến bán vé ăn tối. Buổi tối người mua cơm khá đông, đa số là thanh niên trí thức nam, hoặc là những nữ thanh niên trí thức có vẻ ngoài gia đình khá giả. Triệu Tiểu Nam và Triệu Tiểu Bắc không mua cơm, vẫn ăn màn thầu. Thẩm Việt cũng không đi mua cơm, anh ăn một chiếc bánh ngô trước, sau đó lấy ra chiếc màn thầu mà Lâm Vãn Tinh đã lén đưa cho anh buổi sáng để gặm. Quả nhiên, không bằng 1/10 vị của bánh ngô, nhưng cũng ngon hơn rất nhiều so với đồ ăn của người bình thường. Cô gái nhỏ trước đây ở ngay bên cạnh anh, tuy hai nhà không có giao thiệp gì, nhưng anh đứng bên cửa sổ phòng mình, thường xuyên có thể nghe thấy cô và bố mẹ cô nói chuyện. Bố mẹ cô đều là những người tốt có tam quan cực chính, cô là tâm can bảo bối của họ. Họ rất yêu thương cô, nhưng không phải là kiểu nuông chiều mù quáng. Sự giáo dục của họ đối với cô cũng rất nghiêm khắc. Cô không chỉ là một người giỏi việc nhà, có tài nấu ăn ngon, mà còn biết may vá, biết trung y, cầm kỳ thi họa hình như cũng biết một chút. Tóm lại, là một người rất may mắn và cũng rất tốt đẹp. Anh cứ nghĩ cô sẽ sống một cuộc đời bình yên, tốt đẹp như vậy, không ngờ bố mẹ cô lại lần lượt qua đời. Sau này, nghe nói cô đã có đối tượng, anh thở phào nhẹ nhõm cho cô. Nhưng không ngờ, cô lại bị lừa hôn, trong đó còn có nguyên nhân của anh. Đáng nói hơn là, sau khi phát hiện bị lừa hôn, tuy buồn bã, nhưng cô vẫn nhớ đến việc báo đáp ơn của anh, ra tay chính là một củ nhân sâm giá trên trời. Điều này khiến anh không kìm được mà có một phần trách nhiệm với cô, cảm thấy ít nhất phải nhìn cô thuận lợi hủy bỏ hôn ước với Tống Hướng Tiền. Nhưng không ngờ, tài nấu ăn của cô lại ngon đến mức anh chưa từng thấy trong đời. Anh hình như đột nhiên nổi lòng tham rồi. Lâm Vãn Tinh hình như đã buồn lòng vì hành động không mua cơm cho cô của Lâm Phinh Đình vào buổi trưa. Lần này, cô trực tiếp lấy ra một chiếc bánh ngô bắt đầu gặm. Có cảnh tượng buổi trưa, Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền không dám ăn cơm hộp nữa, dù là loại rẻ nhất Nam Hào, cũng không dám, sợ bị chỉ trích, nhưng lại đói. Hai người bất lực nhìn nhau, Lâm Phinh Đình đứng dậy gõ nhẹ vào vai Lâm Vãn Tinh, ôn hòa nói, Tinh Tinh, cho chị và Hướng Tiền mỗi người 2 cái bánh ngô đi. Lâm Vãn Tinh giả vờ sững sờ một chút, cắn môi, lấy ra một chiếc hộp cơm đưa cho Lâm Phinh Đình. Lâm Phinh Đình cười tủm tỉm lấy 2 chiếc bánh ngô, rồi truyền tay chiếc hộp cơm cho Tống Hướng Tiền. Tống Hướng Tiền cầm lấy một chiếc bánh ngô đang chuẩn bị ăn, phát hiện ánh mắt của Thẩm Việt đang dừng lại trên những chiếc bánh ngô đó, vội vàng đưa chiếc hộp cơm qua, anh Thẩm, mời anh ăn. Thẩm Việt đã nhìn ra những chiếc bánh ngô này khác với những chiếc Lâm Vãn Tinh đã đưa cho anh trước đó, lại thấy Tống Hướng Tiền cắn một miếng, mặt nhăn lại thành một cục, dứt khoát lắc đầu, tôi ăn màn thầu là được rồi. Bánh ngô lần này Lâm Vãn Tinh làm khó ăn như vậy, Thẩm Việt thích ăn mới lạ. Tống Hướng Tiền hiểu ra, cầm lại chiếc hộp cơm, ồ, được được. Lúc này, Lâm Phinh Đình đã nếm gia vị, không thể tin nổi hỏi Lâm Vãn Tinh, Tinh Tinh, bánh ngô lần này em làm sao lại khó ăn như vậy, bên trong đã cho những gì? Lâm Vãn Tinh cười khổ một tiếng, em không làm bánh ngô, những thứ này đều là hàng xóm láng giềng tặng, có cái ngon, có cái khó ăn, nếu chị cảm thấy cái đó không ngon, có thể đổi cái khác. Lâm Phinh Đình tin là thật, lấy đi chiếc hộp cơm, bẻ một miếng trên mỗi chiếc bánh ngô, nếm thử từng cái, phát hiện tất cả đều rất khó ăn. Tuy nhiên, Lâm Vãn Tinh nói không sai, vị của những chiếc bánh ngô này không hoàn toàn giống nhau, quả thật không giống như do cùng một người làm. Mọi người thấy bộ dạng ích kỷ, vô giáo dục này của Lâm Phinh Đình, trong lòng lại một trận xì xào, nhưng đều ngầm hiểu không chỉ trích ả nữa. Nhưng những người cùng đi huyện Mãnh Hổ đều thầm quyết định, sau này sẽ tránh xa ả một chút. Có lẽ là do đã được nước linh tuyền tẩy kinh phạt tủy, Lâm Vãn Tinh ngồi khô một đêm, phát hiện trên người mình không có một chỗ nào khó chịu. Thế là, cô hủy bỏ kế hoạch lén lút đi kiếm một chiếc giường nằm để nghỉ ngơi thoải mái, cô phải chịu đựng đến chết Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền. Và thời gian tiếp theo, Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền quả thật đã bị hại thảm.
Hai người cũng đã từng nghĩ đến việc tránh mặt Lâm Vãn Tinh lén lút đến nhà ăn để ăn ngon. Đáng tiếc, mỗi khi họ ra ngoài, đều có một hai thanh niên trí thức cùng toa xe đi theo đến nhà ăn. Họ không tiện giở trò, lại không nỡ mua cơm cho Lâm Vãn Tinh, đành phải mua màn thầu để lấp bụng, và mỗi lần đều mang về cho Lâm Vãn Tinh một cái, nhưng cũng chỉ mang một cái. Khó khăn lắm mới cố gắng đến trưa ngày hôm sau, họ cuối cùng cũng đến huyện Mãnh Hổ. Mọi người lúc này mới biết, anh họ của Thẩm Việt lại là đội trưởng cảnh sát trên chuyến tàu này. Đối với việc sau này giúp mọi người đặt vé trước, đối phương đã đồng ý ngay. Hành lý của Thẩm Việt trước đó đều để ở chỗ anh họ anh. Lúc xuống xe, anh họ anh đã đích thân giúp anh mang hành lý xuống xe. Thẩm Việt chỉ nhẹ nhàng xách một chiếc túi du lịch nhỏ. Mọi người đều nghĩ anh sẽ xách hành lý cho Lâm Vãn Tinh. Kết quả, anh cứ thế mà đứng nhìn. Mọi người, sau khi xuống xe, Lâm Vãn Tinh vì không cam lòng, lại một lần nữa tiến hành thí nghiệm khoảng cách giữa không gian và Thẩm Việt. Nhưng vẫn là kết quả trước đó. Cô vì buồn bực, tỏ ra đặc biệt lơ đãng. Thấy Thẩm Việt không quan tâm đến cô nhiều, cô cũng vậy. Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền đã hoàn toàn yên tâm. Cũng giống như kiếp trước, người đến đón ở Tiểu Tuyền thôn là ông lão Điền lái xe, đội trưởng Lưu Vĩnh Vượng và con trai lớn của ông ta là Lưu Phúc. Ông lão Điền là một người tốt thật sự, Lưu Vĩnh Vượng là một kẻ đạo đức giả. Họ nhìn thấy mọi người đều nở nụ cười,